Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Kiều An Hảo, không ngờ cô còn có bản lĩnh thừa nước đục thả câu này sao? Nhân lúc tôi uống say, chủ động nhào vào lòng tôi, leo lên giường của tôi. Nếu tôi nhớ không lầm thì ngay đêm tân hôn cô đã dùng dáng vẻ trong trắng thanh cao, nói với tôi câu đầu tiên chính là bảo tôi đừng động vào cô. Sao nào, chỉ mới kết hôn cũng 2 tháng mà cô đã đổi ý, gấp rút bỏ lên giường tôi rồi sao? Hay là vốn dĩ ngay từ đầu cô đã luôn muốn lên giường với tôi? Tôi muốn có một vai trong bộ phim truyền hình Địa Lão Thiên Hoang. Anh biết đấy, tôi đã bước vào giới giải trí đã hơn nửa năm rồi, nhưng vẫn chưa có vai diễn nào ra hồn cả. Trong giới này, anh cứ để một tay che trời, chỉ cần anh lên tiếng thì chắc chắn tôi sẽ có một suất. Còn đêm hôm qua chính là sự đền đáp của tôi. Kiều An Hảo, cô đang chơi quy tắc ngầm với tôi sao? Được lắm Kiều An Hảo, cô muốn chơi với tôi, vậy được, tôi sẽ chơi với cô đến cùng. Em nào có vì muốn diễn bộ phim đó mà lên giường của anh chứ. Chỉ là em không dám để anh biết em yêu anh. Lục Cẩn Niên, em đã yêu thầm anh 13 năm nay. Công ty truyền thông Hoàng Ảnh. Anh Lục, phim của Roma ngày kia bấm máy, anh muốn đặt máy bay sáng mai hay là tối mai? Hôm nay. Anh nói bây giờ đi sao? Đúng vậy, ngay lập tức. Gọi cho đạo diễn Địa Lão Thiên Hoang, tôi muốn sắp xếp một người mới vào đoàn làm phim. Vâng. 3 tháng sau. Kiều Kiều nhanh lên. Đây là lần đầu tiên chúng ta tham gia tiệc đóng máy của Chính Kinh 800 đó. Tôi không thể nói là quan trọng cỡ nào, nhưng so với những vai trước đây của em còn tốt hơn gấp mấy ngàn lần. Cũng không biết là ý của anh ấy hay là đạo diễn sắp xếp. Kiều Kiều, chị nói này em là vợ của anh ấy thừa khả năng giúp em trở thành minh tinh, nhưng lại chỉ cho em một vai phụ nhỏ. Shit, em và anh ấy kết hôn phải giữ bí mật. Hơn nữa chị cũng biết em và anh ấy là vì bất đắc dĩ mới kết hôn, bọn em không có tình cảm. Kiều Kiều, em xem em tiểu thư cành vàng lá ngọc không làm, lại chạy vào giới showbiz phức tạp này làm gì? Nếu em nói vì không thể là một cặp đôi ngoài đời thực, cuối cùng muốn cùng anh ấy là một cặp đôi màn ảnh cũng không tệ. Chị có cười em không? Kiều Kiều, chị nhớ hồi cấp 2, cấp 3 anh ấy vẫn rất tốt với em. Tại sao sau khi lên đại học hai người lại xa lại như người xa lạ như vậy? Em không biết, em chỉ biết khi đó chính miệng anh ấy nói với em, dù người tôi thích là ai cũng sẽ không bao giờ là cô. Mấy năm nay em còn muốn biết rốt cuộc năm đó đã xảy ra chuyện gì. Lục Cẩn Niên, không phải anh ấy đang đóng phim ở Roma sao? Lục Cẩn Niên, chào anh Lục Ánh Đế. Lục Cẩn Niên đúng là một huyền thoại trong giới showbiz. Anh ấy bắt đầu từ con số 0 ở trong ngành giải trí 4 năm mới bứt phá, sau đó liên tiếp 6 năm nhận giải Ánh Đế. 10 bộ phim kinh điển được bình chọn trên mạng thì có 6 bộ là anh ấy đóng vai chính, 2 bộ là vai phụ. 3 năm trước anh ấy mua lại công ty truyền thông Hoàng Ảnh, lúc sắp đóng cửa, lúc đó ai cũng nghĩ là anh ấy sẽ phá sản. Ai ngờ chỉ trong 3 năm ngắn ngủi anh ấy đã phát triển Hoàng Ảnh thành công ty truyền hình lớn nhất trong nước. Lục tổng vừa đẹp trai vừa có tài, diễn xuất thì miễn chê, chả trách mọi người đều gọi anh ấy là ông xã quốc dân. Từ sau khi anh ấy ra mắt đến nay đã tròn 10 năm, không tin đồn không scandal. Đúng là thần thoại, theo lý thì cũng không kết hôn, cũng nên có bạn gái chứ, sao lại chẳng có thông tin gì. Đúng vậy, thật sự không biết ông xã quốc dân này cuối cùng sẽ lấy ai. Anh ấy về Bắc Kinh mà không gọi điện báo với em sao? Tiểu thư Kiều An Hảo, rốt cuộc em có phải là vợ của anh ấy không? Em không biết, lần cuối cùng em nói chuyện với anh ấy là hôm đó. Kiều An Hảo, cô đang chơi quy tắc ngầm với tôi sao? Vậy được, tôi sẽ chơi với cô đến cùng. Lục tổng, sao anh lại đến đây? Anh đến cũng không nói trước một tiếng để tôi cho người đi đón anh. Em đi vệ sinh. Chào, Lục tiên sinh. Lục tiên sinh, anh đã xong việc rồi à? Hôm nay anh thật có nhã hứng, còn đến tham gia tiệc đóng máy.
Đột nhiên nó muốn tới ăn cơm, sao vừa mới đi vào quay ra tâm trạng còn tệ hơn rồi. Anh Lục, còn 4 tiếng nữa mới bay, bây giờ chúng ta đến sân bay sao? Ồ, mưa rồi. Đẹp nhất không phải là ngày mưa, mà là mái hiên từng cùng anh trú mưa. Dừng xe. Anh Lục, sao thế? Anh Lục, chúng ta đã đặt chuyến bay lúc 12 giờ đêm đến Roma rồi, không đến 2 tiếng nữa là đến giờ cất cánh rồi. Hôm nay không đi Roma nữa, đỡ sang sáng sớm mày. Mưa lớn quá. Tối nay cha anh ấy không về đâu. Lần đầu tiên gặp anh ấy cũng là một ngày mưa như hôm nay. Đó là lần đầu tiên mình biết thích một người. Anh về rồi à? Để tránh lại xảy ra chuyện đó, em đã mua cái này. Anh ấy đang hút thuốc sao? Mình nhớ Lục Cẩn Niên cũng hút thuốc mà. Anh ấy bắt đầu hút thuốc từ khi nào chứ? Lại muốn nhận lúc tôi ngủ say dụ dỗ tôi. Thế nào? Vừa mới đóng xong một bộ phim, bây giờ lại muốn lấy thân để đổi lấy bộ phim thứ hai sao? Em không có ý đó. Không có. Thật không ngờ cô Kiều đây, ngay cả bản lĩnh nói dối cũng là số 1. Không biết là ai nhân lúc tôi uống say vò lên giường của tôi. Nếu tôi nhớ không lầm, đêm đó là cô chủ động. Miệng còn sống chết van xin tôi ngủ với cô. Em thực sự không có ý muốn dụ dỗ anh. Lúc nãy chỉ là em ngủ say, không biết tại sao lại đụng trúng anh. Tốt nhất là như cô nói, nhưng nói cho cô biết, tuy trò chơi là cô bắt đầu, nhưng tiếp theo chơi thế nào là do tôi quyết định. Cô dùng thân xác đúng là có thể kiếm lợi từ tôi, nhưng còn phải xem tôi có hứng thú ngủ với cô không. Nếu tôi không có hứng thú, dù cô có sống chết van xin tôi như lần trước, tôi cũng sẽ không động vào cô dù chỉ một ngón tay. Trên giường vẫn còn hơi ấm của anh ấy, là mùi của anh ấy. Dù anh ấy từng nói với mình bao nhiêu lời tàn nhẫn, mình vẫn cố chấp thích anh ấy. Tại sao chứ? Tại sao chúng ta lại thành ra thế này? Khi mới bắt đầu, tất cả không phải như vậy mà. Gia Mộc, Hứa Gia Mộc. Kiều An Hạ, em lúc nào cũng sôi nổi như vậy nhỉ? Anh Gia Mộc, vẫn là An Hảo của chúng ta dịu dàng đáng yêu. Để anh giới thiệu, đây là anh của anh, Lục Cẩn Niên. Chào anh. Anh, đây là Đại Kiều và Tiểu Kiều mà mọi người thường hay nhắc tới. Từ giờ chúng ta sẽ học chung một trường cấp 3. Lục Cẩn Niên. Thì ra anh ấy là anh của Hứa Gia Mộc, nhưng hình như anh ấy không còn nhớ chuyện hôm đó nữa. Lục Cẩn Niên, thì ra anh ấy tên là Lục Cẩn Niên. Kiều Kiều, em chọn khối tự nhiên hay xã hội? Đương nhiên là khối tự nhiên rồi. Hả? Chị không nghe lầm chứ, em chọn học tự nhiên sao? Hi hi, em sẽ chăm học mà. Chị chọn khối xã hội. Đó là vì anh Sa Mộc nói Lục Cẩn Niên chọn khối tự nhiên, sau khi phân khối xong sẽ chia lại lớp, cho nên tiếp theo chỉ cần khi tốt, em sẽ có thể học cùng lớp với Lục Cẩn Niên. Đi cùng em ra đến sân vận động chạy bộ nào. Em thích vận động từ khi nào vậy? Từ giờ mỗi lần tan học xong em sẽ đến đây chạy bộ. Hả? Em chạy bộ một mình đi, chị không chạy cùng em đâu. Anh, sao thế? Không có gì. Bình chọn hoa khôi của trường, bây giờ bắt đầu bỏ phiếu. Mấy trò nhảm nhí này không có hứng tham gia, đúng không anh? Bỏ phiếu rồi sao? Anh chọn ai vậy? Kiều An Hảo. Còn nửa tiếng là đến giờ nộp bài, các em tranh thủ thời gian kiểm tra kỹ lại bài. Lớp 1 Hứa Gia Mộc, Kiều An Hảo, Diệp Phi Dạ. Lớp 2 Vương Lý Thi, Lưu Mộng Kỳ, Bình Bình Quân. Wow,
Kiều, Kiều, lần này em gặp may rồi. An Hảo, chúc mừng em, kỳ này học chung lớp với anh rồi. Anh Gia Mộc, Lục Cẩn Niên đâu? Điểm thi lần này của anh ấy không tốt lắm, bị xếp vào lớp 3 rồi. Cùng lớp với em? Hả? Wow, Lục Cẩn Niên, bạn học Lục Cẩn Niên. Xui xẻo, sao lần này tới tháng lại đau vậy chứ? Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên. Cô ấy là ai? Vậy lần sau em lại đến tìm anh nha. Bạn nữ lúc nãy là bạn gái anh sao? Thôi xong, sao mình lại hỏi chuyện này chứ? Anh ấy có nghĩ mình là một đứa nhiều chuyện không? Không phải. Gần đây lớp anh có một hoạt động, anh và cô ấy cùng phụ trách. Lục Cẩn Niên, hôm nay rất cảm ơn anh. Tiền thuốc lúc nãy trả cho anh. Ê, Lục Cẩn Niên, sau này đừng nói chuyện với tôi nữa. Người kiểu gì vậy? Là cậu ta, đứa con hoang đó. Suy tôi có nhắc đến người đàn bà đó, bà chủ nghe thấy lại mắng cho. Cô Minh Tinh đó không phải chết rồi sao? Ông Hứa cũng không nhận cậu ta sao? Cô thì biết gì chứ. Ông Hứa vốn dĩ không có tình cảm gì với cô Minh Tinh đó cả, chẳng qua là do uống say nên mới. Đứa trẻ đó là vết nhơ trong cuộc đời ông ấy, là hậu quả để lại của lần đó. Ông ấy không hề mong muốn sự tồn tại của cậu ấy trên đời này. Nếu không phải lão già lớn tuổi muốn có cháu, thì làm gì có chuyện lễ Tết năm nào cũng cho người ta đón cậu ta về ăn cơm. Anh, ba, anh đến rồi. Ba. Câm miệng, ai cho cậu gọi là ba? Từ đầu mẹ cậu đã hứa không cho cậu bước chân vào cửa nhà Hứa gia, không nhận Tố Hy Tông, không kế thừa sản nghiệp Hứa gia. Tôi mới ký tên đồng ý cho gia tộc Giang Mộc cứu mạng cậu. Một đứa con riêng không danh chính ngôn thuận, cậu tưởng cậu là ai? Lục Cẩn Niên, nghe nói em được những người tìm kiếm ngôi sao để ý. Showbiz đúng là hào quang chói lọi, sức hấp dẫn đó, nhưng nó sẽ ảnh hưởng đến việc học của em. Thầy nhớ nguyện vọng của em là thi đậu đại học. Bình thường đi làm thêm để chiếm mất rất nhiều thời gian học tập của em rồi, em vẫn muốn vào showbiz sao? Em cần tiền. Cẩn Niên, cháu tan học rồi à? Dạo này cháu đều về muộn, có phải lại làm thêm bên ngoài không? Bà có hầm chút canh, cháu đi uống đi cho nóng. Cảm ơn bà. Tiền mẹ cháu để lại cháu cũng đủ dùng mấy năm đúng không? Sao lúc nào cũng thấy cháu vất vả vậy chứ? Nếu cháu cần ở đây bà còn một ít tiền tiết kiệm. Dạ không cần đâu ạ, cháu sẽ tự nghĩ cách. Nếu không phải lúc đầu cháu cứ quyết học ngôi trường đắt đỏ đó. Cảm ơn anh, nếu tiệc sinh nhật hôm nay không có bánh gato thiên nga đen, Kiều An Hạ chắc sẽ gào lật trời mất. Thẻ của em đây, tiện thể mua thêm chút quà là được rồi. Của anh đây, anh đi thông thả. Ế, anh không quẹt bằng thẻ của em sao? Giá của chiếc bánh kem này 5 con số lận. Trước đây những dịp này có hô hào anh cũng không đến, hôm nay sao lại có hứng thú vậy? Kiều, sau này em dự định thi trường gì? Không biết nữa, chắc là ở Hàng Châu, một thành phố xinh đẹp. Em thì thích Thượng Hải. Hứa Gia Mộc, anh có biết Lục Cẩn Ngôn muốn học trường nào không? Đại học A thì phải, anh nhớ anh ấy từng nói sẽ thi đại học A giống anh. Hả? Mẹ ơi, sao lại là đại học A chứ? Trường tốt một cả nước không hề dễ như thi chia lớp đâu. Kiều An Hảo, từ hôm nay ngoài ăn với ngủ ra thì sẽ là học. Mày phải biết ước mơ thành động lực. Chỉ cần có thể tiếp cận anh ấy, bằng giá nào mình cũng không từ bỏ. Có kết quả thi đại học rồi. Wow, Kiều, em đúng là khiến người khác phải khâm phục. Chỉ kém anh một điểm. Lục Cẩn Niên thì sao? Anh ấy đương nhiên là giỏi rồi, hơn anh cả mười mấy điểm. Quá tốt rồi, nó đủ điểm vào đại học A rồi, tuyệt quá. Kiều vui đến vậy sao? Ước mơ của em cuối cùng cũng thành hiện thực rồi. Anh Gia Mộc, Lục Cẩn Niên đâu, không đi đăng ký cùng anh sao? Anh ấy không học đại học A, anh ấy đi Hàng Châu rồi. Cái gì? Ga Hàng Châu. Em nói sao? Kiều An Hảo thi đại học A. Đúng vậy, cùng trường với em. Sao anh lại chọn Hàng Châu? Không phải anh nói muốn học đại học A sao? Hàng Châu ở gần Hoàng Điếm, tiện cho việc đi quay. Kỳ nghỉ hè được những người tìm kiếm ngôi sao để ý đến Hoàng Điếm
đóng một số vai nhỏ, học đại học ở đó sẽ đỡ vất vả, anh ấy nói vậy. Bạn có biết cảm giác sấm sét giữa trời quang không? Có lẽ tôi và Lục Cẩn Ngôn chính là hai người không có duyên với nhau. An hả? Học đại học ở Thượng Hải cảm giác thế nào? Ồ, sống Bắc Kinh, thành phố lớn chẳng có gì vui cả. Đúng rồi, hay là nghỉ hè chúng ta đi Hàng Châu đi. Hứa Sa Mộc hẹn anh ấy đi. Không phải Lục Cẩn Niên ở đó sao? Ok. Tuyệt quá, sắp được gặp lại Lục Cẩn Niên rồi. Mấy khi được đến đây, hôm nay chúng ta phải chặt đẹp Hứa Sa Mộc mới được. Dù gì thì thứ anh ấy có cũng là tiền. Vài đống thế lần trước cậu nói tôi sẽ nhận. Bộ phim này rất nguy hiểm, cậu suy nghĩ cho kỹ. Chúng ta kết bạn nhé, sau này tiện liên lạc. Sau này bọn em lại đến Hàng Châu, anh mời bọn em ăn cơm nhé. Ok. Cứ như vậy 4 năm đại học từ Bắc Kinh đến Thượng Hải, rồi từ Thượng Hải đến Hàng Châu, có bao nhiêu tấm vé thì đó là số lần họ gặp mặt. Cho đến lần cuối cùng. Hả? Cậu đi Pháp rồi sao? Hay cậu đến mà không báo trước gì cả, hôm nay tớ có hẹn mất rồi. Làm sao đây, ở Thượng Hải tớ không quen ai cả. Hay là cậu tự đi Hàng Châu tìm Lục Cẩn Niên đi. Tìm lý do gì để gặp anh ấy đây? Ví tiền, mất rồi. May quá, cả đời này mình chưa từng may mắn khi mất ví tiền như vậy. Bây giờ em đang ở đâu? Bến xe. Em ở yên đó, đừng đi đâu. Anh tới tìm em ngay. Người trộm ví tiền của tôi, cảm ơn anh, làm tốt lắm. Lục Cẩn Niên. Anh, có phải anh đang đóng phim sao? Anh đưa em về chỗ ở trước. Chứng minh thư của em cũng mất rồi, không ở khách sạn được. Vậy thì đến chỗ anh vậy. Em đi tắm đi, anh về ngay. Ăn cơm nào. Tối nay anh về ký túc xá ngủ. Em sợ một mình. Đây là lần đầu tiên anh cùng em ở chung một phòng. Kiều An Hảo, em không biết anh yêu em nhiều thế nào đâu. Anh nhất định sẽ chăm sóc em. Cậu nói anh ấy có ý với mình sao? Đương nhiên, bình thường con trai và con gái ở chung một đêm mà không xảy ra chuyện gì thì hoặc là do quá yêu nên không nỡ cướp mất sự chín chắn của người con gái đó, hoặc là không phải trai thẳng. Lẽ nào Lục Cẩn Niên thực sự thích mình sao? Nếu không thì sao lại vứt bỏ công việc đến tìm mình, còn quan tâm chăm sóc mình như vậy? Quyết định rồi, mình sẽ viết một bức thư tỏ tình với anh ấy. Kiều Kiều cố lên. Nhưng nói đến viết thư tình, hồi cấp 3 từng tận mắt nhìn thấy Lục Cẩn Niên ném thư tình người khác gửi cho anh ấy vào thùng rác. Thư của mình sẽ không bị như vậy chứ. Đúng rồi, có thể đưa cho Hứa Sa Mộc xem, nhờ anh ấy góp ý. Ê, cái gì? Sao này con phải cưới Hứa Sa Mộc sao? An Hạ, Kiều gia chúng ta có hôn ước với Hứa Sa. Hứa Sa vừa giàu có, Hứa Sa Mộc lại là con một, thật sự là hiếm có khó tìm. Con luôn xem Hứa Sa Mộc là bạn, không có tình cảm nam nữ gì cả. Ba mẹ sẽ không ép mình cưới Hứa Sa Mộc chứ. Có nên trốn ra nước ngoài du học 10 mấy năm rồi về không? Anh Sa Mộc, em muốn nhờ anh một việc, nhưng anh nhất định phải giúp em giữ bí mật. Em đã viết một bức thư tình nhưng không biết viết thế nào. Anh Sa Mộc giúp em xem con trai các anh có thích kiểu bày tỏ như vậy không? Em không có mong ước to lớn gì, chỉ mong được ở bên cạnh anh. Em cũng không có tài viết lách, em chỉ muốn nói em muốn sau 50 năm nữa vẫn có thể yêu anh như bây giờ. Em nghĩ cái đời này sẽ không có một người nào có thể khiến em yêu sâu đậm như anh. Anh biết không, từ ngày gặp anh tất cả những gì em làm đều là vì để đến gần anh. Em từng mơ rất nhiều giấc mơ, trong mỗi giấc mơ đều có anh. Em có rất nhiều ước muốn, mỗi lần đều ước được ở bên cạnh anh. Em từng ước nguyện rất nhiều lần, mỗi ước nguyện đều là hy vọng anh sẽ yêu em. Cuộc đời này người em yêu nhất là anh, Kiều An Hảo. Wow, rốt cuộc bạn trai may mắn nào lại được An Hảo chúng ta yêu nhiều như vậy thế? Anh đừng hỏi nữa, mau nói cho em biết, em viết thế nào đi. Câu cuối cùng, cả đời này em chỉ yêu mình anh. Wow, đúng là hay hơn thật. Nếu không anh ấy lại tưởng em từng yêu người khác. Anh Sa Mộc cảm ơn anh. Wow, không ngờ Kiều Kiều viết thư lại tình cảm như vậy. Không biết người con bé thích là ai. Quên tắt âm điện thoại rồi. Có rồi, từ từ tạm thời xin lỗi em. Đoạn ghi âm này của em có thể cứu được cuộc đời chị rồi. Anh Sa Mộc, cả đời này người em yêu nhất là anh. Cả đời này em chỉ yêu mình anh. Đây chính xác là giọng nói của con trai mình và Kiều An Hảo. Bác hứa, bác tuyệt đối đừng cho Sa Mộc và Kiều Kiều biết cháu cho bác nghe đoạn ghi âm này. Bác biết chuyện hai người đó yêu nhau là được. Họ từng nói với cháu bảo cháu giữ bí mật. Nếu con tôi đã thích Kiều An Hảo, vậy thì tôi sẽ nói với bà tôi, không hỏi cưới cô nữa. Được cứu rồi, nhưng mình mong muốn. Kiều Kiều xin lỗi vì chị đã bán đứng em, nhưng sau này chị sẽ tốt với em gấp nhiều lần.
Đây là hoa tôi vừa gửi máy bay từ Pháp về sáng nay. Wow, hoa này chắc bằng cả thù lao đóng mấy tập phim của anh nhỉ. Cậu cứ đưa hoa và bánh kem qua cho cô Kiều ăn hảo chứ. Kết thúc buổi lễ trao giải tôi sẽ qua đó. Bởi vì hôm nay là sinh nhật của cô ấy. Phấn đấu 4 năm nay cũng chỉ là vì ngày hôm nay. Sinh nhật vui vẻ nhé An Hảo. Tối nay mình đã đoạt giải nam diễn viên được yêu thích nhất, cũng đã gọi là có chút công thành danh toại. Tất cả đều vì muốn phấn đấu cho bản thân được tốt hơn, có năng lực hơn để có thể dành cho cô ấy những gì tốt đẹp nhất. Kiều An Hảo. Phiền anh đi theo tôi, phu nhân muốn gặp anh. Phu nhân nói có chuyện liên quan đến tiểu thư An Hảo muốn nói cho anh biết. Cậu thích Kiều An Hảo đúng không? Tôi khuyên cậu nên từ bỏ, vì có một chuyện có thể cậu không biết. Kiều Kiều là vợ sắp cưới của Gia Mộc, sau này sẽ kết hôn với Gia Mộc. Hứa Gia chúng tôi và Kiều Gia đã có hôn ước từ trước, vả lại có lẽ cậu không biết, hai người họ bây giờ đang yêu nhau. Hơn nữa đứa con riêng chẳng có gì như cậu có tư cách gì để yêu Kiều Kiều. Cậu đừng quên Kiều Kiều là con gái của Kiều Gia. Cho dù ba mẹ của cô ấy đã mất cũng không thay đổi được sự thật cô ấy là thiên kim nhà giàu. Cô ấy có tài sản và cổ phần của Kiều Thị. Cả đời này cậu cũng không kiếm nổi. Gia Mộc nhà chúng tôi thì khác. Người thừa kế sau này của Hứa Gia và Kiều Kiều là trai tài gái sắc, trời sinh một cặp. Tối nay tôi tìm cậu đến là để nói cho cậu biết, đừng có mơ tưởng đến Kiều Kiều nữa. Tôi nghĩ có lẽ mẹ cậu từng nói với cậu làm người phải biết ơn. Cậu đừng quên, cậu có thể sống được tới bây giờ là do Gia Mộc con trai tôi hiến tủy cho cậu, cứu mạng cậu. Nếu không nhờ đó có con tôi, cậu đã chết lâu rồi. Phu nhân cứu con tôi với. Ông hứa, nó thực sự là con ruột của ông mà. Câm miệng, Hứa Gia chúng tôi chỉ có một đứa con trai là Gia Mộc. Tôi thề sẽ không để Cẩn Niên nhận tổ uy tâm, tuyệt đối không cùng các người phân chia tài sản Hứa Gia, chỉ cần các người chịu cứu nó, cứu con tôi. Phu nhân, tốt nhất hãy nhớ lấy lời cô nói. Anh, xem được chân mới của em nè. Hứa thiếu gia chúc mừng năm mới. Nào chú cho con một cái lì xì lớn. Sao anh con không có? Anh con không có, con cũng không cần. Cẩn thận. Hứa thiếu gia cậu sao vậy? Ây da ông tổ, con của tôi ơi, sao lại không cẩn thận vậy? Sao cậu không trông chừng em trai mình cho tốt? Anh... Mấy năm nay Gia Mộc đối với cậu thế nào trong lòng cậu tự biết rõ. Lẽ nào cách cậu định đáp người có ơn cứu mạng cậu là cướp người yêu của người đó sao? Mẹ cậu là người thứ ba, tôi không hy vọng bản thân cậu cũng làm người thứ ba như bà ta. Kiều Kiều, em uống nhiều rồi. Tiếc là hôm nay Lục Cẩn Niên không tới. Anh ấy đang tham gia lễ trao giải điện ảnh Kim Tượng mà. Đúng vậy, vừa nãy thấy anh ấy lên một nhận giải trên TV quá đẹp trai. Về phải bắt anh ấy khao mới được. Đúng rồi đó. Ha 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 ha. Từ trước tới nay, mình chỉ muốn cố gắng để bản thân được tốt hơn, sau đó có thể yêu cô ấy, nhưng lại chưa từng nghĩ xem cô ấy có yêu mình không. Bây giờ nghĩ lại thì đa Kiều An Hảo lúc đầu từ lớp 3 thi vào lớp 1, rồi ban đầu nói đi Hàng Châu xong lại đi Bắc Kinh, thì đa cô ấy đều là vì Hứa Gia Mộc. Mình sẽ xác định từ đầu đứa em trai Gia Mộc này, nếu là người em ấy thích, mình... Từ hôm đó, nếu có người hỏi tôi, Kiều An Hảo là ai của tôi chỉ có thể trả lời rằng, cô ấy là tình yêu mà tôi không thể yêu. Kỳ lạ, Triệu Mạnh, sao tôi có cảm giác gần đây Lục Cẩn Niên đang cố ý tránh mặt tớ? Sao có thể chứ, không phải vẫn đang tiến triển rất tốt sao? Giác quan thứ 6 của phụ nữ rất chính xác. Anh ấy từ chối gặp mặt tớ, còn nó phải chuyên tâm quay phim không cho tớ đi. Nói thẳng ra Lục Cẩn Niên gần đây cũng bắt đầu nổi tiếng rồi. Ngay cả một số nữ sinh ở ký túc xá chúng ta cũng si mê anh ấy. Thôi xong, chắc chắn anh ấy thích người con gái khác rồi. Anh ấy thích mình, anh ấy không thích mình. Anh ấy thích mình, anh ấy không thích mình. Thiếu gia của Hứa Gia không phải đang ở event ở Bắc Kinh sao? Tới lúc đó chắc chắn Lục Cẩn Niên sẽ đi. Cậu phải đi hỏi rõ anh ấy thôi. Nghe nói Hứa Gia và Kiều Gia sẽ kết hôn gia đúng không? Em biết hôn nhân của mình đã được định sẵn là một cuộc giao dịch không liên quan đến tình yêu, chỉ cần có thể mang lại lợi ích cho Hứa Gia, lấy ai cũng không quan trọng. Đại Kiều hay là Tiểu Kiều? Đương nhiên là Kiều Kiều. An Hảo quá ồn ào điềm tĩnh hơn nhiều. Anh muốn hỏi em thiên về ai hơn đúng không? Nhưng đáng tiếc hình như Kiều Kiều có người mình thích rồi, không phải em. Ế, anh Gia Mộc. Kiều Kiều, Lục Cẩn Niên đâu? Anh gặp anh ấy chưa? Vừa nãy còn ở đây mà, hình như sang bên kia uống rượu rồi. Lục Cẩn Niên. Kiều An Hảo cố lên, đây là cơ hội.
Xin hỏi anh đã thích ai chưa? Dù người tôi thích là ai thì cũng không phải là cô. Anh tỉnh rồi à? Tối qua anh rất say. Đúng rồi, hôm qua Kiều An Hảo đến tìm anh. Cô ấy tìm anh có chuyện gì vậy? Kiều An Hảo đến đây? Vâng, anh đã nói gì với cô ấy vậy? Lúc cô ấy đi hình như không được vui cho lắm. Mình đã nói gì? Anh không nhớ nữa. Kiều Kiều thì anh ấy thực sự ghét mình. May mà chưa tỏ tình, bằng không là phải tìm cái chỗ nào đó lui, một cái chỗ lỗ nào đó lui chui xuống rồi. Cứ như vậy những bức thư tình chưa gửi bị khóa vào trong chiếc hộp tình yêu của thời thanh xuân đã kết thúc như vậy. Cứ nghĩ rằng kể từ đây chúng ta sẽ không còn liên quan gì nữa. Vậy mà Anh Gia Mộc sao lại như vậy? Người kế thừa doanh nghiệp Hứa Thị Hứa Gia Mộc lái xe sau khi uống rượu, hội đồng quản trị đồng loạt rút vốn, cổ phiếu Hứa Gia đối mặt với sự sụp đổ hoàn toàn. An Hảo, có một chuyện bác muốn nói với cháu. Bác Hứa, đi theo bác. Sao, anh Gia Mộc thì ra anh chưa chết. Em còn nghĩ anh sẽ không tỉnh lại nữa. Anh không sao, thật tốt quá. Sao, Lục Cẩn Niên. Rất tốt, xem ra ngay cả An Hảo cũng không nhận ra. Bác Hứa, chuyện này là sao? Đúng là Gia Mộc vẫn chưa chết, nhưng bác sĩ nó không biết khi nào nó mới tỉnh lại. Nhưng Gia Mộc là người kế thừa duy nhất của Hứa Gia. Tai nạn lần này đã làm cho rất nhiều người của hội đồng quản trị muốn rút vốn, cho nên kết hôn là cách duy nhất để ổn định tình hình hiện tại. Kết hôn? Lục Cẩn Niên và Gia Mộc là anh em cùng cha khác mẹ, tuy không phải sinh đôi nhưng cũng có 7-8 phần giống nhau. Chúng tôi sẽ tung tin là Gia Mộc đã tỉnh, chỉ là tai nạn đã làm ảnh hưởng đến gương mặt, sau đó để Lục Cẩn Niên dán sẹo lên là có thể đóng giả. Có điều các tiểu thư con nhà danh giá khác sẽ không đồng ý lấy một người mặt mũi bị biến dạng như Gia Mộc, cho nên đành phải nhờ cháu giúp. Cháu? Kiều An Hảo, bác muốn cháu và Lục Cẩn Niên đóng giả kết hôn. Anh yên tâm, em sẽ không can thiệp đến cuộc sống của anh, cũng sẽ không ảnh hưởng đến anh, càng không để bất cứ ai biết quan hệ của em và anh. Em biết chúng ta chỉ đóng giả cho nên sẽ không có chuyện vợ chồng xảy ra. Tốt nhất cô hãy nhớ lấy lời cô nói. Thật ra mình biết bản thân đã bắt đầu mất đạo đức, biết rõ mình chẳng qua chỉ là một vật thay thế. Đến khi Gia Mộc tỉnh lại mình sẽ rút lui. Không ai ép cậu giúp chuyện này, là bản thân cậu cam tâm tình nguyện. Hàng như nó không sai, diễn vai vợ chồng với Kiều An Hảo, để mình có lý do xuất hiện bên cạnh cô ấy một lần nữa, là ông trời đã ưu ái mình. Mặc dù mình biết người trong nhà đó rất ghét mình, nhưng không vì điều gì khác. Chỉ vì 3 chữ Kiều An Hảo, dù phải chịu nhiều thiệt thòi và ghét bỏ cũng xứng đáng. Mình có nằm mơ cũng muốn cưới Lục Cẩn Niên, muốn làm vợ anh. Mặc dù công khai với bên ngoài là Hứa Gia Mộc, nhưng đây là cơ hội duy nhất để có thể tiếp cận anh. Em không muốn phải buông tay anh mãi mãi. Em cảm thấy ông trời đang đặt ở trước mặt em một chiếc bánh, chỉ cần em nhặt lên, em và anh sẽ không còn là người lạ nữa. Nhưng sau đêm đó em mới hiểu, tất cả chỉ là em đang nằm mơ giữa ban ngày. Bởi vì anh từng nói, dù người tôi thích là ai thì cũng không thể nào là cô. Tớ nói này Kiều Kiều, tớ cứ nghĩ cậu và Lục Cẩn Niên đang diễn kịch để che đậy hôn nhân, nhưng bây giờ xem ra không phải vậy đúng không? Bình thường thì cậu sống với anh ấy như thế nào? Cũng không nói chuyện gì, từ khi kết hôn tới bây giờ là 5 tháng rồi, mới nói không quá 3 lần. Ai là cậu lại đi tìm anh ấy xin một vai diễn đi, vớt vát được chút lợi ích từ anh ấy thì tận dụng triệt để đi. Ba mẹ cậu cũng chỉ để lại cho cậu chừng đó tài sản, không đủ để cậu tiêu xài đâu. Để nào cậu muốn sau khi không còn liên quan với anh ấy, lại về nhà chú cậu sống như ngày tháng ăn nhỡ đậu sao? Làm vợ như cậu còn không bằng làm tình nhân chỉ cần ngủ với đại sao một đêm là moi được bao nhiêu tài sản rồi. Anh ấy đang quay phim ở Roma, tớ không thể chạy tới Roma ngủ với anh ấy được. Cậu không biết gì sao? Hôm kia Lục Cẩn Niên đã từ Roma về rồi, lẽ nào anh ấy chưa về nhà sao? Chúng tớ đã nói rõ là không ai được can thiệp chuyện của ai rồi. Nhưng nghe nói anh ấy vừa về đã sốt cao 40 độ, đang ở trong bệnh viện. Anh ấy sốt cao như vậy để có chết được không nhỉ? Sao lại? Nghe một nhân vật cấp cao của truyền thông Hoàng Ảnh nói Lục Cẩn Niên đang họp ở công ty thì đột nhiên ngất xỉu, đưa đến bệnh viện thì sống chết không cho kiểm tra, nặng nặc đòi xuất viện, cuối cùng một mình rời khỏi bệnh viện. Tên Lục Cẩn Niên đó thật lắm tật xấu, sốt đến nông nổi đó mà vẫn không chịu khám bệnh. Kiều Kiều, trước đây Hứa Gia Mộc từng nói, nơi Lục Cẩn Niên ghét nhất là bệnh viện, anh ấy bệnh cũng không chịu đi bệnh viện.
một mình trốn lên biệt thự ở Nghi Sơn hoang vu. Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên, số cao quá. Không đút được thuốc, phải làm sao đây? Nơi hoang vu hẻo lánh này lại là nửa đêm, đi về bệnh viện phải mất, gần nhất cũng phải mất mấy tiếng, cứ sốt như này sẽ có chuyện mất thôi. Là cảm giác từng có trong ký ức. Kiều An Hảo không biết bắt đầu từ khi nào đã quen với cuộc sống một mình, bị bệnh bị thương không được ai quan tâm rồi, cũng không muốn để cho người khác biết. Đêm đó 5 năm trước, mình cũng vậy, tự nhốt mình trong phòng, sốt cao đến mức không biết gì. 7 ngày 7 đêm mới tỉnh lại. Tất cả cuộc gọi trong điện thoại đều là công ty gọi đến, và một tin nhắn của Kiều An Hảo. Em xem TV thấy anh đạt giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất, chúc mừng anh. Nhưng lòng mình lại vô cùng ảm đạm. Không biết bao nhiêu lần em xuất hiện trong ảo giác của anh. Anh biết rõ là mình đang mộng tưởng. Nếu đây cũng là một giấc mơ thì anh mong rằng mình mãi không bao giờ tỉnh dậy. Nhưng không thể cưỡng lại được những giấc mơ đó. Lục Cẩn Niên. Chỉ trong những lúc mơ hồ anh mới động vào em. Rõ ràng anh khinh thường chuyện ngủ với em. Sau khi anh tỉnh dậy, tất cả sẽ lại trở lại như trước. Lục Cẩn Niên, anh biết không, chỉ trong giấc mơ của mình em mới dám nói em yêu anh. Nghĩ là thật khó tin. Từ hồi 13 tuổi ngây thơ cho đến bây giờ 26 tuổi, những năm tháng đẹp nhất của thời con gái em đã trao hết cho anh. Rõ ràng chỉ cần đưa tay là em có thể chạm vào anh, nhưng lại cảm thấy giữa em và anh có một khoảng cách rất xa. Cái đời này cũng không thể đến gần nhau. Chuyện ngoài ý muốn lần này, có lẽ chỉ khi em một mình thì em mới có thể tự lừa dối bản thân mình rằng anh thật lòng ôm em ngủ. Ai cho phép cô vào đây? Tối qua chúng ta... Em nghe nói anh ốm nên đến xem rồi cho anh uống thuốc, chứ em không hề muốn làm chuyện đó với anh. Cô muốn gì? Lần trước vì vai diễn của địa lão Thiên Hoang mà cô chủ động nhào vào lòng tôi cầu xin tôi ngủ với cô. Lần này cô lại muốn gì đây? Sao cô không nói gì? Cô cố tình thăm dò để biết được tôi có một biệt thự ở đây, biết tôi bị bệnh chạy từ xa đến đây để đưa thuốc cho tôi, còn chăm sóc tôi cả một đêm. Những gì cô làm lẽ nào không phải để có được thứ gì đó từ tôi sao? Lẽ nào cô đến đây mà không cần đền đáp gì sao? 2 hôm trước em đi thử vai phim Thời Khắc Khuynh Thành, bộ phim chủ lực của truyền thông hoàn ảnh trong năm nay, nhưng không thành công. Vì diễn viên của bộ phim đó rất nổi tiếng, vẫn chưa quay mà bộ phim đó đã rất được chú ý. Vì vai nữ chính đã chốt, nên nếu anh thực sự muốn đền đáp cho tôi thì hãy cho tôi vai nữ phụ của bộ phim đó. Lục Cẩn Niên, rốt cuộc mày muốn nằm mơ tới bao giờ? Mày biết rõ, mày chẳng qua chỉ là vật trái thân của Hứa Gia Mộc. Alo, chào anh, xin hỏi anh là... Tuần sau chính thức gia nhập đoàn làm phim Thời Khắc Khuynh Thành, vai nữ phụ. Lục Cẩn Niên, tại sao anh ấy là đích thân gọi điện đến? Tôi biết rồi, cảm ơn anh Lục. Anh Lục. Cướp máy rồi sao? Đây là cô Kiều dùng thân mình để đổi, không cần cảm ơn tôi. Nhưng cơ thể cô Kiều cũng đáng tiền lắm, có thể đổi được bộ phim Thời Khắc Khuynh Thành. Trên thế giới này chắc chỉ có một người con gái như mình ngủ với người ta rồi còn bị ghét bỏ. Cũng như chỉ có một người vợ như mình kết hôn với chồng gần nửa năm mới biết số điện thoại của chồng. Bộ phim Thời Khắc Khuynh Thành được đầu tư 200 tỷ, mời đội ngũ chế tác hậu kỳ hiện đầu quốc tế, đội ngũ biên kịch cũng là nổi tiếng thế giới. Nhưng lễ khởi quay hôm 3 nam phụ không xuất hiện, hình như là bảo mật sẽ không biết là ai. Tôn tổng, lâu rồi không gặp, hy vọng lần này hợp tác vui vẻ. Kiều, cậu xem kìa, cô ta làm thăm thi ý, vốn dĩ là nữ phụ của bộ phim này, nhưng vì cậu đột nhiên chen chân vào nên cô ta trở thành nữ phụ thứ hai. Cô ta luôn thích ghi thù, cậu cẩn thận một chút. An Hảo, lâu rồi không gặp. Đến rồi. Cô ta rất giỏi giả vờ, ngoài mặt thì luôn tỏ ra thân thiện. Chắc bây giờ cô ta đã căm ghét mình lắm rồi. Đúng là cô cũng làm khó cô ta thật. Chị thi ý, lâu rồi không gặp, chị xinh đẹp hơn rồi. Tống Tương Tư, ảnh hậu, nữ hoàng giải trí, nữ chính, ngôi sao nam hàng đầu, trình dạng nam chính. Wow, đạo diễn nam chính, nữ chính đều đến cả rồi, nam phụ vẫn chưa đến, rốt cuộc là ai nhỉ? Lá bài lớn về sao? Đúng vậy, đến bây giờ tôi vẫn chưa biết người đóng cặp với tớ trong phim là ai.
Anh Lục, cuối cùng anh cũng đến, mời ngồi. Oh my god, không phải chứ, nam phụ là Ánh Đế Lục ư? Chẳng trách mãi vẫn không thấy tiết lộ thông tin, chắc chắn sẽ là tin hot đây, có lẽ lại sắp chấn động lần nữa. Chẳng trách nhà sản xuất và đạo diễn đều phải ngồi yên đợi. Hay Kiều Kiều, sao lại nghe người đó vậy? Nhà sản xuất Tôn gọi cậu kia. Các vị ở đây ít nhiều cũng từng hợp tác với nhau, công thân cũng có quen biết, cho nên tôi muốn giới thiệu với mọi người một người mới, chính là nữ phụ trong phim. Chào mọi người, tôi là Kiều An Hảo, rất vui được hợp tác với mọi người. Cảm ơn. Anh Lục, trong phim An Hảo sẽ đóng cặp với anh. An Hảo, cậu đứng ngay ra đó làm gì? Mau chào hỏi anh Lục đi, sau này hai người sẽ đóng cặp với đó. Sẽ đóng cặp đó. Anh Lục, rất vui được biết anh, hy vọng sau này chúng ta hợp tác vui vẻ. Em đã cố gắng giả vờ như không quen anh ở trước mặt người khác, bất đắc dĩ em mới mở miệng nói chuyện với anh. Lẽ nào dù như vậy anh cũng không để ý em chút nào sao? An Hảo là người mới mà được hợp tác với anh Lục cũng may mắn thật đấy. Được đóng phim chung với Ánh Đế Lục là mơ ước của tất cả các sao nữ đấy. Tôi ở trong ngành giải trí lâu như vậy rồi mà vẫn chưa có được may mắn đó. Mọi người nói có đúng không? Có người nói vai diễn này của cô ấy có được không chính đáng. Người mới trong được nhận vai nó không có quy tắc ngầm thì ai tin? Cô Lâm, trong ngành giải trí có một câu cô không biết sao, may mắn cũng là một biểu hiện của năng lực. Tôi còn rất nhiều thứ phải học hỏi các anh chị đi trước, mong là khi đóng phim sẽ không làm vướng chân mọi người. Tại sao Lục Cẩn Niên đột nhiên lại lên tiếng giả vây giúp mình? Anh ấy chịu giúp mình về có phải là anh ấy thực ra không ghét mình đến mức không còn thuốc chữa nữa không? Tiểu Kiều tốt nghiệp trường đại học nào vậy? Đại học A. Đó là một ngôi trường tốt, sinh viên ưu tú. Chúng ta lưu số điện thoại của nhau đi, sau này có gì cần hợp tác cũng tiện liên hệ. Vâng, cảm ơn Tôn Tổng. Lúc nãy cảm ơn anh đã giúp tôi. Cô nghĩ quá nhiều rồi. Không phải tôi đang giúp cô, tôi chỉ sợ gây thêm phiền phức cho mình. Cô được đóng vai nữ phụ vốn dĩ đã khiến người khác dị nghị, lại còn đóng cặp với tôi. Cô không sợ bị người khác nói ăn nằm để được nhận vai sao? Tôi không cần ra tin đồn không cần thiết đó. Kiều Kiều, xong việc rồi, chúng ta về thôi. Lúc nãy may nhờ có Lục Cẩn Niên, tất thật không ngờ anh ấy lại nói đỡ giúp cậu. Xem ra Lục Cẩn Niên cũng không phải không niệm tình cũ, tốt xấu gì hai người cũng quen biết nhiều năm như vậy, ít nhiều cũng phải có chút tình cảm chứ. Tình cảm gì chứ? Chẳng qua anh ấy sợ tin đồn giữa mình và anh ấy là một giao dịch không ai biết, là tự mình đa tình. Anh ấy lên tiếng giúp mình là cứ như trúng được giải thưởng lớn, vui mừng trong lòng. Sao mình lại quên mất anh ấy đã từng dùng giọng nói vừa lạnh nhạt vừa chắc chắn nói với mình, dù người tôi thích là ai cũng không bao giờ là cô. Tốt, đẹp lắm, tiếp tục. Cắt, trang điểm cho diễn viên. Tiểu Kiều, đến đây ngồi thảo luận một chút về những vấn đề ngày mai quay đi. Ngày mai quay phân đạn của em thuộc loạt thoại hết chưa? Rồi à? Vẫn chưa ăn cơm đúng không? Nào cho ăn hẳn một suất cơm bào ngư sườn bò. Tiểu Kiều, gần đây ngoài đóng phim ra em còn việc gì khác không? Không ạ. Tốt quá, anh có một người bạn, anh ấy phụ trách một hãng mỹ phẩm lớn của châu Âu bán tại châu Á, đang tìm người đại diện. Anh thấy em về thần thái hay ngoại hình đều cũng rất là ổn, nên anh chuẩn bị đề cử em. À, anh Lục. Tôn Tổng, tôi có chút chuyện muốn bàn với anh, không biết anh có thời gian không? Hả? Có, đương nhiên có. Tiểu Kiều à, em ngồi chơi nhé, anh và anh Lục đi trước. Kiều An Hảo, kịch bản của cậu bị rớt à? Hả? Đây không phải kịch bản của mình. Thời các Khuynh Thành, Lục Cẩn Niên. Là của Lục Cẩn Niên. Chuyện gì? Kịch bản của anh chưa? 1001, số phòng tổ sản xuất chuẩn bị cho diễn viên sao? Có ý gì? Ý bảo mình đem kịch bản đến đó sao? Lúc nãy tôi đến phòng 1001 đưa cà phê mà sợ cấm mình. Sao anh Đế Lục lại nóng nảy vậy nhỉ? Bắt bẻ đủ thứ về bộ phim họ quay lần này. Nhà sản xuất đưa nước nóng cho anh ta vung tay làm phỏng cả nhà sản xuất. Tóm lại tối nay phòng 1001 cần phục vụ gì tôi cũng không dám đi. Cửa không đóng. Kịch bản của anh tôi để ở đây. Chào anh. Muốn làm người đại diện đúng không? Chỉ cần có lợi dùng quy tắc ngầm với ai cũng được đúng không? Tại sao mình và anh ấy từng gần gũi da thịt 2 lần? Tuy đều không phải anh ấy cam tâm tình nguyện, nhưng động tác của anh ấy đều rất dịu dàng. Nhưng lần này lại không như vậy.
Anh ấy như chiếm hữu lại như giày vò. Đau quá, không đẹp đẽ, không rung động. Có chăng chỉ là sự giày vò vô cùng vô tận. Mình không nên tự dâng mình đến cửa. Biết rõ anh ấy không thích mình, thậm chí còn biết rõ anh ấy ghét mình. Mình không nên đến tìm anh ấy khi anh ấy vừa nổi nóng, để làm vật phát tiết cho anh ấy. 2 lần trước mình cảm thấy đẹp đẽ bởi vì một lần là anh ấy say, một lần là anh ấy sốt đến mê man. Sao mình có thể quên anh ấy từng nói với mình: Kiều An Hảo, cô muốn chơi với tôi, vậy thì tôi sẽ chơi với cô đến cùng. Cho nên khi anh ấy tỉnh táo, sao có thể cho mình sự dịu dàng? Kiều Kiều, cậu chạy đi đâu rồi? Cậu đừng hỏi nhiều nữa, mang quần áo đến phòng 1001 trước đi. Là Lục Cẩn Niên sao? Cậu không kinh động những người khác trong đoàn nào chứ? Kiều Kiều, tớ không sao, không còn sớm nữa, chúng ta về ngủ thôi. Quả nhiên, bị cảm rồi. Hay là gọi điện cho đạo diễn lùi phần quay của cậu lại một chút, cảm như vậy tinh thần chắc chắn không tốt, làm sao còn quay được chứ? Thôi đi, vai nữ phụ của tớ vốn dĩ để làm người ta không phục. Hôm nay là cảnh quay đầu tiên, nếu tớ lùi giờ quay lúc nào không biết mọi người sẽ nghĩ thế nào về tớ. Hơn nữa tớ là người mới, cũng không có gì để làm giá, không nên để cho cả đoàn phim có ý kiến với tớ. Kiều Kiều, cậu chắc chắn có thể sao? Tớ cảm thấy bây giờ cậu rất không ổn. Hay là đi tìm đạo diễn nói đi, rồi chúng ta đi gặp bác sĩ. Không cần, tớ không sao. Kiều Kiều, đúng là như cậu nói, hôm nay dù có quay hay không, diễn viên của cả đoàn phim đều đến rồi. Bọn họ đều muốn xem cậu có thực sự có năng lực đè Lâm Thi Ý xuống để có được vai nữ phụ không? Lục Cẩn Niên không đến thăm cậu sao? Vừa đến đã đi tìm đạo diễn. Cô Kiều xin lỗi, đạo diễn bảo tôi thông báo với cô hôm nay không quay nữa. Vì anh Lục đột nhiên có chút việc gấp phải về thành phố, nên hôm nay uổng công cô trang điểm rồi. Vậy khi nào có thể quay? Chắc phải đợi 4-5 ngày, thời gian cụ thể sẽ thông báo cho cô sau. Thật sự rất xin lỗi cô Kiều. May quá, có việc sao không báo sớm, để người ta trang điểm xong, chờ cả nửa ngày mới đến nó không quay nữa. Tối hôm đó, Kiều An Hảo nằm mơ một giấc mơ rất dài. Mơ thấy mình khi 10 tuổi có một hạnh phúc đơn thuần. Mơ thấy bà mẹ bị tai nạn xe mất đi, sau đó cô ấy được gửi đến nhà chị họ. Mơ thấy chàng trai cùng trú mưu mà cô ấy yêu thầm suốt 1 năm trung học, 3 năm cao học, 4 năm đại học. Bác Trần, cô chủ cô tỉnh rồi sao? Chuyện này là sao hả? Cậu Lục nói dạo này cô cậu đều bận quay phim, không có ở nhà nên bảo tôi đến trông. Bữa sáng đã chuẩn bị xong rồi, mời cô dùng bữa. Sao đột nhiên lại gọi bác Trần đến trong nhà? Đúng là không thể đoán được anh ấy đang nghĩ gì. Cậu Lục, cô ấy đã đỡ hơn chút nào chưa? Đỡ hơn nhiều rồi à, chắc sẽ mau khỏi thôi. Bác chuẩn bị thêm ít đồ để vào tủ lạnh, đừng để cô ấy ăn sữa cảo đông lạnh mãi. Vâng, tôi đã hầm canh tẩm bổ rồi. Người đại diện cho Âu Phù Nhã xé ủy quyền. Ký tên vào đây. Hợp đồng quảng cáo này là cho tôi sao? Đây là nhãn hàng xa xỉ nổi tiếng thế giới, trước giờ chỉ chọn những ngôi sao hạng A làm người đại diện. Lục Cẩn Niên sao lại dành vị trí này cho mình chứ? Sao vậy? Không phải là cô rất thích làm đại diện cho hãng mỹ phẩm sao? Cái này cũng xứng đáng với cô thôi. Đền đáp lại cho đêm hôm đó. Một lý do buộc miệng nói ra lại biến thành sự lăng mạ đến tận cùng thế này. Trong mắt anh em đã biến thành người đàn bà thế này rồi sao? Nếu biết trước kết cục hôm nay sẽ thế này, ngay lần đầu tiên em chắc chắn sẽ không mở miệng xin anh vai diễn trong Địa Lão Thiên Hoang. Sao? Không hài lòng với sự đền đáp này? Lục Cẩn Niên, em yêu anh 13 năm rồi, mà lại cứ phải cố hết sức che giấu rằng em yêu anh. Khoảng cách xa nhất trong cuộc đời của một người không phải là em ở ngay trước mắt anh, và anh không biết rằng em yêu anh, mà là em ở ngay trước mặt anh, lại không dám để anh biết rằng em yêu anh. Tất cả diễn viên vào vị trí, chuẩn bị quay. Kiều Kiều cuối cùng hôm nay cũng có thể quay đoạn của cô rồi, hơn nữa cô cũng hồi phục rồi, tinh thật rất tốt. Hôm nay là cảnh đầu tiên mình đã quay riêng với Lục Cẩn Niên. Trong bộ phim này, diễn viên nữ thứ luôn thầm yêu trọng nhớ nam thứ, không chịu đựng được liền nghĩ kế hại nam thứ, chia cắt nam thứ và nữ chính. Đoạn phim hôm nay là cảnh bạn gái của nam thứ ra nước ngoài, nam thứ uống say, nữ thứ đến bên an ủi nam thứ. Lục Ảnh Đế quả nhiên là Lục Ảnh Đế, mặc cho tính cách ngoài đời có lạnh lùng khó gần đến đâu, nhưng mỗi khi anh ta nhập vào vai diễn thì giống như biến thành một con người hoàn toàn khác vậy. Đúng vậy, một biểu cảm ngẫu hứng thôi đã làm cho cả bộ phim trở nên có hồn rồi. Cô Kiều, tôi nghĩ chắc cô sẽ không phụ công anh Lục diễn tốt như vậy. Tiếp cảnh 10 phân vẹn 10 đâu nhỉ? Anh đừng uống nữa. Lục Cẩn Niên, em yêu anh đến vậy mà trong đời thực lại không dám thể hiện ra dù chỉ là một chút. Nhưng hiện tại là đang là trong phim thì em có thể.
Tại sao người mà anh yêu lại không phải là em chứ? Lục Cẩn Niên, cũng chỉ có lúc này em mới dám dũng cảm đến gần anh như vậy. Đạo diễn, đến lúc hô cắt rồi. Cắt. Đoạn vừa rồi là tôi nhất thời phát huy, vậy không kịp bàn bạc trước với anh, tôi xin lỗi. Mình lại một lần nữa mơ mộng hão huyền rồi. Rõ ràng biết là lần nào cũng là tự mình mơ mộng hão huyền, vậy mà vẫn tự chuốc lấy tủi nhục để chứng minh. Tiểu Kiều, đang vừa rồi cô diễn rất tốt, không tiếp được đoạn diễn đơn với cậu Lục là chuyện bình thường. Vậy mà cô chỉ cần một lần diễn đã diễn tốt như vậy, lại còn biết nhất thời phát huy như vậy là rất tốt, tốt lắm. Diễn vai cũng chính bản thân mình, sao mà diễn không tốt được chứ. Thật không ngờ người mới như Kiều An diễn xuất lại tốt đến vậy. Chẳng trách lần trước Lục Ánh đến nói rằng cô ấy dựa vào thực lực nhận được vai này. Đúng thế thật. Hả? Một người mới nhỏ bé không có tí kinh nghiệm nào. Tôi khổ cực từng đấy năm, cô lại dám ngán đường tôi nhất định sẽ không chịu để yên đâu. Cảnh sao là đoạn mà cô phải tranh cãi với Lục Ảnh Đế. Cô đi dép cao gót, lúc diễn cảnh ngã phải cẩn thận đi nhé. Bắt đầu quay. Anh nghe em giải thích. Đủ rồi, tôi không muốn nhìn thấy mặt cô nữa. Kiều Kiều, cô ấy không biết bơi. Cô ấy ngã xuống nước rồi. Là vì em thích anh nên mới làm những chuyện như vậy. Em bảo đảm sau này sẽ không như vậy nữa đâu. Anh có thể tha thứ cho em không? Đừng dừng lại, tiếp tục quay, tiếp tục quay. Khi nãy là em đang diễn kịch, không phải là vô tình. Chỉ vì đóng phim mà em liều mình đến vậy sao? Em đâu có biết bơi. Nếu ban nãy anh không kịp thời cứu em lên. Tốt, rất tốt. Kiều An, phát huy nhất thời của cô quá là tốt. Kiều Kiều, cô làm tôi hết hồn. Nhất thời phát huy nhất thời cũng không được mang mạng sống của mình đã làm trò đùa chứ. Không phải là tôi muốn ngã xuống bể bơi, là do đế giày bị bung ra. Tôi bị mất thăng bằng mới ngã xuống bể bơi đó. Sao đây yên đang lành, đế giày lại bị bung ra. Đến đầu là bị người khác sờ mó vào. Phải rồi Kiều Kiều, lúc nãy cô ngã xuống nước chắc không biết. Tôi thấy Lục Cẩn Niên đối với cô không phải là không quan tâm đâu. Lúc cô ngã xuống nước, nếu như người bình thường là phản ứng đầu tiên sẽ gây ra, còn cậu ta không chút do dự lao theo cô xuống nước luôn. Thật sao, anh ấy đối với mình. Cô Kiều, hy vọng lần sau cô thêm kịch thì hãy bàn bạc với tôi một tiếng trước. Đoàn làm phim không phải là nơi để cô chơi đồ hàng. Không phải người nào lần nào cũng có thể nói tiếp được những suy nghĩ ngẫu hứng của cô đâu. Còn nữa, dù là cô muốn chết cũng đừng chết ở trong phim trường. Truyền thông hoàn ảnh không muốn nổi lên những tin xấu như việc quay phim mà có diễn viên chết đuối đâu. Cậu Lục, không phải là Kiều Kiều muốn ngã xuống nước, giày cao gót của cô ấy bị ai đó sờ mó vào mới bung ra. Cô ấy sợ những phần trước phải quay lại nên mới nhất thời diễn như vậy. Thái độ gì thế không biết. Bạn hết những thước quay hôm nay tới đây. Vâng cậu Lục, đoàn làm phim tổ chức đến KTV. Thật ngại quá cậu Lục bình thường không tham gia. Đúng vậy, cô Lâm Thi Ý, các cô cứ chơi vui vẻ. Nói là một lúc nữa tôi sẽ tới. Đúng là mặt trợn một đàn tay rồi. Có điều cậu trái này đâu có giống vui chơi cùng mọi người chứ. Nói thẳng ra là đến phá hỏng bầu không khí mới đúng. Cậu Lục, đừng ngồi một mình ở đó nữa. Lại đây hát với chúng tôi một bài đi. Cô thích quyến rũ đàn ông đến vậy thì đến thẳng hộp đêm đi. Đừng có làm trong ngành giải trí nữa. Đạo diễn, sau này mời diễn viên thì mời người bình thường một chút. Đừng có mời những người không đâu. Những người làm gái đầu óc suy nghĩ vớ vẩn, kéo thấp cả bộ phim. Kiều Kiều, hôm nay đoàn làm phim tổ chức đi KTV, cô không đến chơi sao? Tôi không đến đâu. Nhà sản xuất Tôn nó ông ấy đang chuẩn bị đầu tư nữa, cuối năm quay phim mới. Muốn hỏi cô có hứng thú không? Đó không phải là Lâm Thi Ý sao? Có chuyện gì vậy? Đúng rồi, chiều nay lúc cô đến phòng thay giày, tôi nhìn thấy trợ lý của cô ta từ phòng thay đồ đi ra. Tôi cũng đoán trước được là cô ta rồi. Không chịu được tức đến vậy cơ đấy. Mới ngày bay đầu tiên thôi mà đã động tay động chân rồi. Yên tâm đi, tôi sẽ không ngồi chờ chết đâu. Tuy mình dấn thân vào ngành diễn viên không phải là vì muốn làm lên điều gì, tất cả đều là vì Lục Cẩn Niên, nhưng không có nghĩa là mình sẽ phải chịu đựng bất cứ ai bắt nạt. Lục Ánh Đế thì không tôn trọng người khác, là Ánh Đế thì muốn làm gì thì làm hay sao? Trong phòng nhiều người như vậy, cậu ta nói Thi Ý là gái, đúng là không coi người khác ra gì. Cô không thấy hôm nay Lục Ánh Đế rất lạ sao? Trước đây những hoạt động hát họ thế này cậu ta không bao giờ đến. Hơn nữa những hoạt động nào có mặt người khác nói chuyện với cậu ta, sợ lắm thì cậu ta làm ngơ. Hôm nay nói vậy đúng là thật sốc. Không biết vì lý do gì mà tâm trạng lại tồi đến vậy. Giày cao gót của tôi là cô động tay động chân vào phải không?
Đúng vậy, cô cũng thành thật đấy. Khả năng diễn xuất của cô Kiều cũng làm cho người ta ngạc nhiên thật. Thế nào, muốn trả đũa tôi hay sao? Cô Lâm, cô nghĩ nhiều quá rồi đấy. Tôi không muốn trả thù cô, bởi vì nếu không phải là cô kêu gọi bao nhiêu người như vậy đến xem tôi đóng phim thì tôi cũng không thể nhất minh kinh nhân làm mọi người tín phục được. Nếu không phải là cô sò mó đế dạy của tôi cũng không thể tương kế tụ kế làm cho đạo diễn tưởng đó là nhất thời phát huy của tôi được. Vậy nên cô Lâm mà, tôi phải cảm ơn cô mới đúng. Cảm ơn cô đã làm cho mọi người thay đổi cách nhìn về tôi. Khỏi cần khách khí, cô Kiều. Chẳng qua là nhờ vào cách nên xử với đàn ông mới có xuất trong phim này. Cậu Lục, hãy uống chút trà gừng. Hôm nay ngã xuống nước phải làm cho người nóng lên kiểu lại cảm lạnh mất. Mang một cốc đến cho phòng 5231, còn không? Mang cho cô Kiều sao? Tôi đi gót ngay đây. Nói rằng đoàn làm phim bảo cậu mang đến. Vâng, có điều lúc này chắc cô Kiều không có trong phòng. Tôi nghe nói Tôn Tổng tìm cô ấy bàn bạc vai diễn trong phim mới. Cảm ơn ý tốt của Tôn Tổng, chỉ là hiện tại tạm thời chưa muốn quay phim mới. Mang kịch bản lên phòng cho tôi một lát. Sao đột nhiên đã tìm mình? Từ khi kết hôn đến giờ anh ấy chưa bao giờ chủ động tìm mình. Đây là lần đầu tiên. Anh ấy sẽ không giống như lần trước. Làm mình... Cậu Lục, cậu báo tôi mang kịch bản lên đây có chuyện gì sao? Tôi không tìm thấy kịch bản của mình, lấy bản của cô photo một bản. Đây, tôi để kịch bản ở đây nhé, tôi xin phép. Ngồi đó đợi đi. Cảm ơn cậu. Có muốn uống nữa không? Không cần đâu. Tôi đi xem đã photo xong chưa? Căng thẳng chết mất. Lại từ chối mình như vậy. Ngay cả việc ngồi cùng nhau thôi cũng không được sao? Em không muốn ở cùng tôi đến mức đó cơ. Người kêu thích là Hứa Gia Mộc. Hơn nữa hai đứa nó đã đính hôn rồi. Một thằng con đi như cậu đừng có nằm mơ nữa. Một thằng con rơi cái gì cũng không có. Điều gì mà muốn yêu Kiều Kiều? Cách mà cậu hồi đáp Hứa Gia Mộc chính là làm kẻ thứ ba cướp đi người mà nó yêu thương sao? Đây là Lục Cẩn Niên đắp cho mình sao? Cậu Lục. Tôi gõ cửa rồi, cậu không lên tiếng nên tôi mới tự vào. Mùi thuốc trong phòng nồng nặc quá. Tôi mở cửa sổ gió lạnh, sợ cậu bị cảm. Kịch bản của cô. Cảm ơn cậu. Khoảng 6 năm rồi đó. Chúng ta chưa từng có khi nào nói một câu tử tế thế này với nhau thế này. Cậu đừng khách sáo. Còn một chuyện nữa. Gần đây truyền thông Hải Ánh đang đầu tư một bộ phim cổ trang. Tôi tính để cô đóng vai nữ chính. Cô hãy sắp xếp thời gian. Cô Kiều, rốt cuộc thì cô đã làm thế nào lên giường với đàn cơ hội hợp tác với Lục Ảnh Đế vậy? Cô dạy tôi một vài chiêu nhé. 3 lần trước, anh ấy được xem là giao dịch. Hôm nay đưa cho mình vai nữ chính này có khi nào dụng ý là muốn nói rằng lần giao dịch thứ 4 sắp bắt đầu. Sau này sẽ còn có lần thứ 5, thứ 6, thứ 7. Cứ như vậy mãi, biết đến khi nào mới đến tận cùng đây. Không lẽ Kiều An em ở trong tim anh ấy mãi mãi là loại người nhờ vào xác thịt để leo lên hay sao? Tôi không muốn nhận bộ phim này. Tại sao? Tôi không muốn tiếp tục giao dịch như vậy với anh nữa. Giao dịch? Ám chỉ việc ngủ với mình nhận lại cơ hội sao? Lúc đầu chủ động đề cập đến chuyện giao dịch với tôi là em. Bây giờ người mở lời nó không giao dịch nữa cũng là em. Ngày đêm hôm nay, lúc nhà sản xuất Tôn tìm em bàn bạc phim mới. Kiều An Hảo, trong mắt cô tôi là gì vậy? Tôi hỏi cô, rốt cuộc trong mắt cô tôi là gì vậy? Công cụ để bước chân vào làng giải trí hay là bàn đạp để lực cô leo lên? Bây giờ có người chủ động mời cô đóng phim nên cô muốn hất cẳng tôi có phải không? Hay là leo lên giường tôi 3 lần rồi, chán rồi, muốn leo lên giường người khác? Kiều An Hảo, cô đã từng nghe thấy bán thân rồi còn muốn lên giọng chưa? Chuyện giữa hai chúng ta lúc nào đến lượt cô quyết định chưa? Kiều An Hảo, đừng tưởng cô đóng 2 bộ phim đã đủ lông đủ cánh rồi. Tôi cho cô biết trong tớ này, tôi có thể đưa cô lên cao cũng có thể làm cô biến mất. Bộ phim tiếp theo cô muốn đóng, tôi cũng để cô đóng. Không muốn đóng cũng phải đóng. Tôi không muốn phải dựa vào người khác nữa. Tôi chỉ nghĩ rằng từ giờ về sau dựa vào thực lực của bản thân. Cậu đừng hy vọng hão huyền nữa. Dù bá của Kiều đã qua đời rồi, con bé vẫn là con gái út của Kiều gia. Con bé là thiên kim nhà có tiếng, Sa Mộc là người kế thừa thứ Hứa gia. Hai đứa chúng nó mới là trai tài gái sắc, duyên trời tác hợp. Đúng vậy, trước giờ cô ấy không phải điều thế này sao? Nếu không có chuyện gì đó tuyệt đối sẽ không liên lạc. Nghĩ mọi cách để tránh mình, cách xa mình.
Thậm chí khi chỉ có hai người, em cũng gắng sức không nhìn vào mắt anh, không dựa vào người khác, chỉ dựa vào thực lực của bản thân. Là vì anh không còn giá trị lợi dụng nữa, nên em muốn làm rõ mối quan hệ này rồi. Kiều An Hảo, tôi cảnh cáo cô, giao dịch giữa chúng ta, tôi nói bắt đầu là bắt đầu, tôi nói kết thúc là kết thúc, không đến được cô chỉ tay năm ngón. Cô cũng không phải lo lắng, sẽ không kéo dài cả đời đâu. Để tôi chơi chán rồi, cô cứ cầu xin tôi cũng không giữ cô lại đâu. Kiều Kiều, tình khốn Lục Cẩn Niên đó lại dạy vào cô nữa sao? Triệu Manh, cô có biết không? Tôi đã giành được vai nữ chính của bộ phim cổ trang tiếp theo mà truyền thông hoàn ảnh trọng điểm gây dựng rồi. Nữ chính đấy, tôi sắp nổi đình nổi đám rồi. Kiều Kiều, Kiều Kiều, tại sao ngươi nhất định phải dấn thân vào giới giải trí? Một thiên kim đại tiểu thư như ngươi lại đi chịu khổ đến này để làm gì? Cô và chú giống như bố mẹ ruột của ngươi, không nỡ để ngươi chịu tủi nhục đâu. Mình dấn thân vào ngành này chỉ là vì anh ấy. Vì một người hiện tại chỉ xem mình như một món đồ chơi không hơn không kém. Vì một người mà không biết lúc nào sẽ chán mình. 13 năm, mình yêu anh ấy 13 năm. Nhưng mà thực sự không biết bản thân rốt cuộc sẽ cố gắng yêu anh ấy như thế này được bao lâu. Hôm nay là sinh nhật chị Tương Tư của chúng ta. Tối nay mọi người hãy đến tham dự tiệc sinh nhật của chị ấy nhé. Chúc chị Tương Tư sinh nhật vui vẻ nhé. Cảm ơn. Chị Tương Tư mãi mãi tươi trẻ xinh đẹp nhé. Chắc Lục Cẩn Niên sẽ đến. Vậy thì mình... Chị Tương Tư, tối nay tôi có chút chuyện, có lẽ không đến tham dự tiệc sinh nhật của chị được, thật ngại quá. Giờ vẫn còn sớm, một lát nữa là chúng ta xuất phát rồi, cô đến đi. Có việc thì về sớm một chút cũng được mà. Tống Tương Tư, tôi không biết là trước giờ cô có sở thích miễn cưỡng người khác đấy. Cậu luôn. Chị Tương Tư, tôi đi trước đây. Lục đã Ánh Đế, dạo gần đây tâm trạng của cậu hình như là vì người phụ nữ nào đó không được ổn định cho lắm. Người phụ nữ đó chính là cô Kiều An Hảo. Cô An Hảo ngã xuống nước, Lục Ánh Đế không một giây do dự mà nhảy xuống theo luôn. Tôi quen biết Lục Ánh Đế nhiều năm vậy rồi, chưa từng nhìn thấy cô Lục Đại Ánh Đế có lòng thương đến vậy. Lúc quay phim, Lục Ánh Đế nhìn thì giống như đang rất ung dung tự tại, ngồi ở vị trí của mình, nhưng ánh sáng lại sáng quắc, cứ liếc mãi góc phía trên bên phải. Tại sao vậy nhỉ? Vì cô Kiều An Hảo ngồi góc phải phía trước chứ sao? Góc phải phía trước. Tống Tương Tư, cô không biết. Tôi không biết cô lại lắm chuyện như vậy đấy. Lắm chuyện là thiên tính của phụ nữ mà. Lục Đại Ánh Đế, cậu thế này có được tính là thẹn quá hóa giận không? Tống Tương Tư, ấy, Lục Đại Ánh Đế không vui rồi sao? Lúc cô Kiều An Hảo nói chuyện với tôi chẳng thèm nhìn cậu một cái, sau đó thì cậu hất cửa mạnh như vậy. Hơn nữa có phải là người ta đang cố ý tránh mặt cậu không, nên mới không đến dự tiệc sinh nhật của tôi? Chực chực. Vậy mà tôi lại không phát hiện ra cậu cũng có lúc đáng yêu như thế đấy, ghen cả với phụ nữ. Nhạt nhẽo. Cắt. Lục Ánh Đế, biểu cảm của cậu không được đạt lắm, quay lại. Cắt. Lục Ánh Đế, tư thế hôn của cậu không đúng. Cắt. Lục Ánh Đế, lúc cậu hôn Tiểu Kiều cậu không nhìn cô ấy. Cắt. Từ trước tới giờ đây là lần đầu tiên Lục Cẩn Niên quay phim dính NG đó. Hôm nay Lục Ánh Đế sao thế không biết. Tạm nghỉ 10 phút. Cậu thử tìm cảm giác xem sao. Hóa ra trang điểm thêm cho cậu ấy nào. Một lát nữa cảnh hôn, không hôn giả vờ nữa. Trước giờ Lục Ánh Đế quay phim chưa từng hôn thật. Trước đây từng có nhà sản xuất yêu cầu Lục Cẩn Niên hôn thật, sau đó cậu ấy đã hủy bộ phim đó, bồi thường rất nhiều tiền phá hợp đồng. Trời ạ, Kiều An Hảo đúng là phúc tu 8 đời, được đóng cảnh hôn thật với Lục Ánh Đế. Lục Cẩn Niên muốn quay cảnh hôn thật, tin thế này mà tung ra ngoài chắc chắn sẽ gây lên chấn động vô cùng lớn. Tiểu Kiều, rèn luyện cơ bản nhất của một diễn viên chính là sự chuyên nghiệp, đừng căng thẳng, hôn một cái thôi, không có gì đâu. Lần đầu tiên nhìn thấy người sổ sàng như vậy, lại còn giả bộ rất quyết tâm nữa chứ, như kiểu bản thân chịu an ủi lắm không bằng. Lục Ánh Đế, cậu giỏi lắm. Lát nữa sau khi bắt đầu quay, lúc tôi nhìn thẳng vào mặt cô nhớ là phải hồi đáp lại tôi. Trong kịch bản viết rõ ràng là hai người nhìn thẳng vào mắt nhau. Action. Trong ấn tượng của mình thì tuy rằng đã hôn anh ấy mấy lần rồi, nhưng đều không phải là cảm giác này. Trong mắt anh ấy có một nét tâm tư gì đó khác biệt, làm mình đột nhiên tê dại đến tận trái tim, như thể là có một luồng điện chạy qua vậy. Đây chính là diễn xuất của ảnh đế sao? Rõ ràng mình nhìn thấy sau trong mắt anh ấy là tình yêu và đau đớn sâu sắc lại mãnh liệt. Kiều An Hảo, chỉ có ở trong phim anh mới dám thế này, bộc lộ toàn bộ tình yêu của anh dành cho em, dùng toàn bộ sức lực để yêu em. Em biết không, những năm tháng tươi đẹp của em ở bên mới bình yên. Đây là lời thoại của phát huy nhất thời sao? Tiếp tục quay. Thế nên đừng bao giờ rời xa anh nữa được không em?
Được không em? An Hảo. Hay quá, thật là hay quá. Cảnh này đóng quá tuyệt vời. Lục Ảnh Đế, ban nãy diễn xuất của cậu rất đột phá. Đúng vậy, diễn xuất của Lục Ảnh Đế có thể lấy giả loạn thật rồi. Kiều Kiều, tẩy trang thôi nè. Vâng. Suýt nữa thì không tỉnh táo lại được. Lúc nãy chẳng qua chỉ là một giấc mộng đẹp thôi. Sự dịu dàng cũng như tình cảm của anh ấy chỉ là yêu cầu lúc quay phim, không phải là dành cho mình. Trời mưa rồi hả? Lên xe. Không phải là cậu đến tham gia tiệc sinh nhật của chị Tương Tư sao? Một lúc nữa có việc nên về rồi. Ồ, phía trước có trạm tàu điện ngầm, tôi đi tàu điện ngầm về là nhà là được. Cậu có việc gì thì đi giải quyết đi. Bất kể là ở quá khứ hay hiện tại, coi như lúc có thể nói thêm vài câu với Kiều An Hảo vài câu, Lục Cẩn Niên được cảm thấy đó là hạnh phúc trộm lại vậy. Cậu ta không phải là không biết, Kiều An Hảo dấn thân vào ngành diễn viên, chỉ đơn giản là chơi vậy. Cô ấy muốn trở thành nữ chính, chẳng việc gì phải đem lần đầu tiên quý báu nhất của một người con gái là đánh đổi. Vì thế đêm đầu tiên đó, vụ giao dịch đó chắc chắn không phải là ý định ban đầu của cô ấy. Thế nhưng cậu ta cứ tự lừa bản thân cho rằng đó là sự thật, tóm lấy điểm này, hết lần này đến lần khác muốn có chút gì đó với cô ấy. Sau đó lại an ủi bản thân, không phải là cậu ta phản bội anh em Hứa Gia Mộc của mình, là do Kiều An Hảo dụ dỗ cậu ấy. Đẹp nhất không phải là ngày mưa rơi, mà là mái hiên nơi từng trú mưa cùng em. Đây là bài gì vậy? Bí mật không để nói, của Châu Kiệt Luân, bài này từ mấy năm trước rồi. Cô cũng thích trời mưa sao? Thích. Cậu cũng thích trời mưa sao? Tôi cũng thích. Thực ra ban đầu tôi không thích mưa, sau đó vì một câu chuyện nên mới thích trời mưa. Chuyện gì đã làm cậu thích trời mưa vậy? Bỏ đi, cũng chẳng có gì để kể cả. Tôi về trước đây. Cậu đêm nay có về nhà không? Em có hy vọng anh về nhà không? Hôm nay tôi không có nhu cầu. Mình làm những chuyện như vậy với cô ấy, sao có thể mộng tưởng xa xỉ rằng cô ấy hy vọng mình về nhà cơ chứ? Cô chủ, tôi đã chuẩn bị cơm tối rồi, cô có muốn ăn một chút không? Không cần đâu ạ, tôi hơi mệt một chút, tôi lên lầu đây. Cậu Lục, cô ấy lên lầu nghỉ ngơi rồi ạ. Hãy nấu chút canh gừng xả hàng mang lên cho vợ tôi. Nhớ là bật điều hòa nhiệt độ cao một chút, hôm nay vợ tôi dính nước mưa tránh bị cảm lạnh. Tôi biết rồi cậu Lục, đừng nói với vợ tôi là tôi bảo cô làm những chuyện này. Cậu Lục này lạ thật đấy, rõ ràng là quan tâm vợ, sao lại nghĩ mọi cách để che giấu cơ chứ? Có những tình yêu, dù thế nào cũng chẳng thể nói ra được, bởi vì nói ra chính là mất đi. Với Lục Cẩn Niên mà nói, đã mất nhiều đến nỗi không còn gì để mất nữa rồi. Vì vậy chỉ có thể dốc sức duy trì trạng thái của hiện tại. Lời nói trên môi là sự yêu thích, giấu kín trong tim là tình yêu sâu đậm. Kiều Kiều, có nhớ chị không đấy? Chị về nước khi nào thế ạ? Đi ăn cơm cùng chị chơi gặp một người. Ai thế ạ? Một người mà rất có thể sẽ trở thành bạn trai của chị. Bạn trai của chị cứ như là đèn kéo quân ấy, 2 tháng lại đổ một người. Lần này lại là người thừa kế tập đoàn nào đó, công tử nổi tiếng nào đó hả? Cẩn Niên cậu đến rồi à? Hả? Cẩn Niên cậu chọn món đi. Tôi thế nào cũng được, các cô chọn đi. Chị biết hàng này chị cũng là do Cẩn Niên dẫn chị tới đó. Nếu nhớ không nhầm thì khi mà tôi và Sa Mộc ở gần đây tình cờ gặp cô, Sa Mộc mới đề xuất đến nhà hàng này ăn. Phải rồi, Kiều Kiều, Hứa Sa Mộc đối với em có tốt không? Cuộc sống sau khi kết hôn thế nào rồi? Chị không biết rằng người mà mình kết hôn cùng đang ngồi ngay cạnh chị ấy. Chị nói người mà có khả năng trở thành bạn trai chị chính là Lục Cẩn Niên sao? Chuyện này kể đã có chút phức tạp. Em biết hồi trung học nữ sinh ai cũng thích Lục Cẩn Niên, chị cũng có theo đuổi cậu ấy, sau đó bị cậu ấy nghiêm khắc từ chối, đúng không? Nhưng mấy năm nay thi thoảng mỗi lúc gặp mặt cậu ấy đều tìm chị nói chuyện. Kiều Kiều em cũng biết đó, Lục Cẩn Niên cao ngạo lắm, chẳng có người phụ nữ lọt được vào mắt xanh của cậu ta. Cậu ấy nói chuyện với chị một lần chị cũng không dám nghĩ nhiều, nhưng cũng liên tiếp mấy năm rồi, nên chị cảm thấy cậu ta có chút tình ý với chị thì phải. Kiều An hả? Cẩn Niên, cô lại đây. Tôi không nhớ là kể từ khi nào tôi đã cho cô ảo giác làm cô nghĩ rằng tôi có tình ý với cô. Nếu thực sự có, vậy thì tại đây tôi muốn nói với cô một câu xin lỗi. Hy vọng cô rút lại những suy nghĩ lầm tưởng đó, đừng chạy khắp nơi nói lung tung. Tại sao vậy? Bởi vì cậu thích người phụ nữ đó phải không?
Bao nhiêu năm trôi qua rồi, cậu vẫn một mình. Chỉ đơn giản là cậu không thể đến với người mà cậu yêu. Đã hơn 10 năm rồi. Hơn 10 năm rồi chẳng lẽ cậu vẫn chưa bỏ cuộc sao? Tôi chưa hề nghĩ rằng mình sẽ từ bỏ cô ấy. Hơn nữa cho dù tôi có bỏ cuộc đi chăng nữa, tôi cũng sẽ không thích cô. Rốt cuộc thì người con gái đó là người như thế nào mà lại làm cho cậu ta một lòng một dạ đến vậy? 10 năm như một vì người con gái đó mà kiên quyết chờ đợi. Lục Cẩn Niên, người con gái mà cậu thích rốt cuộc là ai? Cô không xứng để biết cô ấy là ai. Cậu Lục, cô không có gì muốn hỏi tôi hay sao? Hỏi gì cơ? Kiều An Hạ hẹn tôi ăn cơm tối, cô không có gì muốn hỏi tôi hay sao? Chị tôi là người tốt, xinh đẹp, lý lịch tốt, cái gì cũng tốt. Kiều An Hảo, cô leo lên sự của tôi, trở thành người của tôi, cô vẫn có thể khen chị tôi trước mặt tôi là sao? Cô muốn học theo Triệu Phi Yến và Triệu Hợp Đức, hai chị em cùng lấy một chồng. Cô cho tôi cho cô biết, tôi thấy ghê tởm. Tôi đã ngủ với cô rồi, tôi sẽ không động vào một sợi lông của Kiều An Hạ. Cô cũng chẳng việc gì phải khen Kiều An Hạ trước mặt tôi. Tôi không thích cô ta một chút nào, cho dù cô ta có ý gì đi nữa, thì cũng chỉ là một mình cô ta tự nguyện thôi. Đêm nay đến phòng tôi. Cái gì? Còn có thể là chuyện gì nữa? Giữa tôi và cô chỉ có nhu cầu về thể xác, lên giường với cô, giao dịch với cô. Nếu cô muốn có thông cáo nào thì gửi tin nhắn cho tôi. Nếu không có, tôi sẽ xem xét gần đây có thông cáo gì rồi sắp xếp cho cô một cái. Tại sao? Tối nay mình đã nói gì không đúng để anh ấy phẫn nộ đến vậy? Thật muốn bỏ chạy khỏi toàn bộ chuyện này. Nhưng mình đã đồng ý với Hạng Như Sơ. Nếu như mình đột ngột tháo thân, hứa ra sẽ có đại loạn. Kiều An Hảo, muộn thế này rồi từ phòng Lục Cẩn Niên đi ra, không lẽ... Bản tin Sư Lãng, nữ thú phim thời kỳ Khuynh Thành, nửa đêm ra vào phòng của anh chồng quốc dân Lục Ảnh Đế, xem thêm nội tình linh liên kết trang mạng. Tôi đã nói từ lâu rồi, không phải là cô ta dựa vào thực lực mà có được vai diễn đó đâu, lại còn tranh mất vị trí nữ thứ của người khác nữa chứ. Tôi thấy nhà sản xuất Tôn đối với cô ta cũng không tệ, có khi những người có tiếng nói trong đoàn làm phim của cô đã đều lên giường cùng rồi cũng nên. Trông thì cũng hiền lành xinh xắn, thật ra xấu từ trong máu rồi. Hay, bao năm nay Lục Ánh Đế không có tin đồn bậy nào, thế mà tin đồn đầu tiên lại là với cô ta. Kiều Kiều, không thì tìm người xóa bài đăng trên Weibo đi. Xóa rồi thì chuyện này sẽ qua sao? Chuyện này rõ ràng là có người đứng sau thêm mắm thêm muối đổ dầu vào lửa. Cậu Lục, bây giờ ai cũng đều đang chửi cô Kiều, có cần tìm phía quản lý chính thức bên Weibo xóa tin nó đi không? Cậu ra ngoài đi, chuyện này tôi sẽ giải quyết. Tống Tương Tư, giúp tôi một chuyện. Tôi sẽ đáp ứng bất kỳ chuyện gì cô muốn. Chuyện gì cũng được, lên giường với tôi. Cậu nằm mơ đi. Gì, cậu tưởng tôi ham hố lắm đây. Vậy tôi muốn 10% cổ phần của truyền thông Hoàn Ảnh, cậu đồng ý chứ? Đồng ý. Lục Đại Ánh Đế, cậu cũng chỉ nắm trong tay 55% cổ phần của truyền thông Hoàn Ảnh thôi. Cậu bán cho tôi, rất có khả năng thì phải thay tổn sấm đất. Đây là cơ nghiệp bao năm nay của cậu đấy, cậu chắc chứ? Cô nhiều lời như thế làm gì? Một câu thôi giúp hay không giúp? Lục Cẩn Niên nhớ năm xưa lần đầu tiên gặp cậu, có một ông chủ sống chết muốn làm khó cậu. Lúc quay phim rõ ràng là mượn cớ ra tay đánh cậu, kết quả là càng đánh càng mạnh, đến mức cậu nằm biệt hơn nửa tháng. Từ lúc gia nhập giới giải trí, cậu chưa từng xin ai giúp đỡ. Tôi đang nghĩ một người cao ngạo như cậu thì rốt cuộc phải như thế nào mới có thể làm cậu cúi đầu. Không ngờ vì cô ấy, cái gì cô cũng có thể cho đi. Lục Cẩn Niên, tôi thật không ngờ được cậu, một kẻ máu lạnh kiên nhiệt huyết nên để có thể bá đạo đến vậy. Tống Tương Tư, cô không phải kiểu nhiều là bình thường đâu. Được rồi, tôi chỉ muốn cậu trả lời tôi một câu hỏi. Cậu trả lời là làm tôi mãn nguyện thì tôi sẽ giúp cậu. Cô muốn hỏi gì? Cậu có yêu Kiều An Hảo hay không? Mà không, tôi nên hỏi thế này mới đúng. Rốt cuộc thì cậu yêu Kiều An Hảo tới mức nào? Rất yêu. Yêu đến mức mà nhiều lúc tôi còn đố kỵ cả với tôi của trước đây. Tên nghèo kiết xác Lục Cẩn Niên năm đó. Cái tên Lục Cẩn Niên dẫu biết rằng không xứng với cô ấy, nhưng vẫn dốc hết tiền trong túi trả tiền giúp cô ấy. Kiều Kiều, mau xem này, chị Tương Tư chia sẻ Weibo. Tống Tương Tư, các người có chắc đêm qua cô Kiều An Hảo nấp trong phòng của Lục Đại Ánh Đế, chứ không phải tôi à. Rõ ràng đêm qua tôi cũng ở trong phòng của Lục Đại Ánh Đế, sao không chụp tôi mà lại chỉ chụp có mỗi cô Kiều An Hảo? Chê tôi hay sao? Chỉ là trao đổi kịch bản, thế mà cũng có tin xấu, nhanh đến đóng phim rồi. Chuyện này... Nè, tôi giúp cô ấy rửa sạch tội rồi, lần này Kiều An Hảo mà cậu yêu không những rửa sạch tên tuổi mà còn phất lên đấy. Tôi thấy ngôi vị ảnh hậu của mình sớm muộn gì cũng không xử được, chán không muốn nhắc nữa. Chuyện mà tôi vừa nói với cô tốt nhất là cô sống để bụng chết mang theo, không được để người thứ ba biết được, nếu không... Hả? Vừa nãy con đã nói gì à? Kiều An Hảo gọi điện cho tôi này. Chị Tương Tư, chị sẽ chia sẻ Weibo, tôi nhìn thấy rồi, cảm ơn chị đã giúp đỡ. Thật ra cô không cần phải cảm ơn tôi, cô nên cảm ơn
Cô Kiều không cần cách sáo đâu, chút chuyện nhỏ này không đáng là gì. Được rồi, tạm biệt. Lục Đại Ánh Đế, cậu còn chuyện gì sai bảo nữa không? Cô ấy sao rồi? Không sao cả, nghe giọng thì hình như là khóc rồi. Hả? Ha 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 ha. Lừa cậu đấy, nghe giọng cô ấy thì có vẻ là không tồi, chắc là không có chuyện gì đâu. Bệnh tâm thật. Hai, có vẻ có kẻ tốn công rồi, khổ cực chụp trộm đăng Weibo, bỏ bao công sức để lên tin hot vậy mà lại bị người khác hủy hoại mất. Chật. Tổng Tương Tư, tôi ghét nhất loại người đó. Quay phim thì quay chưa tốt đi, rảnh rỗi đi phao tin đồn nhảm có gì hay ho chứ. Loại người đó đáng ghê tởm nhất, cứ phát hiện ra một lần là phải cho một trận đa hồn. Đáng chết. Chị Tương Tư chẳng thân quen gì với chúng ta, sao lần này để ra mặt giúp đỡ không biết. Thật ra không cần phải cảm ơn tôi, cô nên cảm ơn chắc là Lục Cẩn Niên rồi. Nhưng mà Kiều An Hảo, ngươi đừng suy nghĩ ảo tưởng nữa. Lục Cẩn Niên chỉ muốn loại bỏ những tin đồn không hay về anh ấy thôi, không phải là đối với ngươi có thế nào đâu. Không phải đâu. Đây là hợp đồng của Đại Ít, ký tên đi. Hình như đây là chương trình thực tế đang hot và vốn dĩ Lâm Thi Ý là khách mời. Đại sự định đáp khi đêm qua sao? Kiều Kiều, cô nói xem cái kẻ tung tin xấu đó chúng ta phải cảm ơn như thế nào nhỉ? Nếu không phải là cô ta thì cô cũng không hot, không nổi đến mức phim chưa ra mắt đã lên bảng tin hot được tìm kiếm rồi. Mình vốn nghĩ có thể làm cho Kiều An Hảo ngã không thể gượng dậy được, đang đâu lại mọc ra Tống Tương Tư đó. Không những không giảm chết được Kiều An Hảo mà còn lan xê cho cô ta. Hôm nay là nhận được điện thoại nói chương trình thực tế thay đổi khách mời, lại còn giữ bí mật nữa. Giờ nhìn thấy cô ta mặt cười tươi rói, tức chết mất. Làm thì ý, cô lượm Kiều An Hảo làm cái gì? Cô phải lượm Tống Tương Tư mới đúng. Bộ phim này đối với mình không quan trọng, càng như thế này lại càng phải làm cho cô ta không được thuận lợi. Chỉ có thế này mới làm cô ta xấu mặt được. Uống chút nước đi. Đây là do cô chụp, ảnh là do cô chụp, Weibo cũng là do cô đăng đúng không? Cảm ơn. Lâm thì ý, chương trình thực tế mà cô luôn muốn làm khách mời ấy, hủy quay với cô rồi hả? Sao cô lại biết? Bởi vì chương trình thực tế đó đổi thành mời tôi rồi. Thật ngại quá, tôi này cướp mất thông cáo của cô rồi. Xung quanh bao nhiêu người đang nhìn đó. Cô phải cố lên nhé. Cô phải cố nén giận nhé, đừng để người khác cười vào mặt. Lục Đại Ánh Đế, tình yêu sâu đậm nhỏ bé của cậu đang xích mích với Lâm Thi Ý ở trường quay đó. Lục tổng bao năm nay chưa bao giờ đến họp chậm một phút, đây là lần đầu tiên. Ấy, cậu Lục, cậu chạy vội đến mức tóc tay đó bù lên được kìa, cậu chạy bộ tới đây đó hả? Tổng Tương Tư, cô đừng có chơi tôi. Đâu có, đúng là cô ấy có tranh cãi với người ta thật, nhưng theo quan sát của tôi thì có vẻ như cô ấy áp đảo người đó. Có điều lát nữa có bị người kia phản công hay không thì tôi không biết đâu. Có mỗi cảnh đơn giản như vậy mà diễn mãi không xong. Thôi, diễn miễn cưỡng cho qua đi. Tôn Chính, ông hạ thấp yêu cầu trong làm phim từ khi nào thế? Cô Lâm Thi Ý diễn tệ như vậy mà ông cũng cho qua. Tôi đốt bao nhiêu tiền cho bộ phim này không phải là để ông lừa bịp khán giả. Còn đứng nó làm gì, mau chuẩn bị quay lại. Mình chưa từng thảm hại như hôm nay. Kiều An Hảo tất cả đều là tại cô. Buộc chặt một chút, lát nữa chị An Hảo có cảnh quay ở đây đấy. Kiều An Hảo, 2 lần trước cô đã thoát, lần này cậu Lục, cô ấy đang trốn tránh cậu kìa. Chắc là thấy cậu đứng ở đây nên cô ấy không dám qua. Ngay cả đồ đạc cũng bảo trợ lý lấy giúp. Cảnh này chỉ quay một mình cô phải thể hiện được cảm giác đau khổ của người khi yêu mà không được đáp lại. Vâng. Mấy cậu lại đây để xích đu cao thêm chút nữa. Không đâu. Là Lục Cẩn Niên. Cậu có bị thương không? Kiều An Hảo, cậu ngồi đây lấy làm gì? Mau chuẩn bị xe đưa cô ấy đến bệnh viện. Cậu Lục, thuốc đây rồi. Đây là thuốc đông y cổ, vết thương nặng đến mấy bôi vào cũng sẽ không để lại sẹo. Có điều chỉ còn mỗi một lọ, cô Kiều dùng rồi thì sau này cậu bị thương sẽ không cần thuốc mà dùng nữa. Chống để lại sẹo? Bác sĩ nói sẽ không để lại sẹo đâu. Nhỡ để lại sẹo thì ai chịu trách nhiệm? Cô đừng quên bản thân là một diễn viên, gương mặt là quan trọng nhất đó. Phiền cô hãy tôn trọng nghề nghiệp một chút. Cho tôi một lời giải thích hợp lý. Xích đu đang lạnh, tại sao lại bị đứt? Đã điều tra rồi, tổ đạo cụ đã sơ suất không phát hiện ra một sợi dây đó bị hỏng. Cậu xem chuyện này phải xử lý thế nào? Có thật là như thế không? Tôi đã mắng họ một trận rồi, hay là cho bọn họ thôi việc, cậu xem có được không? Tùy ông, tôi hy vọng chuyện này sẽ không lặp lại lần thứ hai. Cậu đi điều tra thêm chuyện xích đu bị đứt đi. Đạo diễn nói rồi mà, là do nhân viên sơ suất. Nếu tôi tin đợi ông ta nói thì còn bảo cậu điều tra làm gì? Tôi hiểu rồi, tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Cậu Lục, lưng cậu có máu. Cậu Lục, cậu bị thương mà sao không nói một tiếng? Tôi không sao, đừng để ai biết là tôi bị thương.
Cô hãy trả tiền cho những nhân viên đó rồi bảo họ đi ngay đi, không để đêm dài lắm mộng. Nếu bị cậu Lục phát hiện, không chỉ tôi mà cả cô, không chỉ cô mà cả tôi và Tôn tổng cũng sẽ gặp phiền phức. Lần này rất cảm ơn anh đạo diễn. Lần này là nể mặt Tôn tổng, tuyệt đối không có lần thứ hai nữa đâu. Cậu Lục, cậu Trịnh dạng giành giải rồi đấy, tối nay mời cả đoàn làm phim đi ăn. Nhưng cậu đừng đến, lưng cậu đang bị thương, không uống rượu được đâu. Không sao. Để mọi người chờ lâu rồi, giới thiệu với mọi người đây là bạn gái của tôi, Kiều An Hạ. Chuyện gì thế này, mấy hôm trước An Hạ vẫn còn thích Lục Cẩn Niên, sao chớp mắt lại đến với Trình Dạng rồi. Cậu tìm họ hàng của thành viên trong đoàn làm bạn gái à? Các bạn có thể gọi tôi là Đại Kiều, gọi em gái tôi là Tiểu Kiều. Đại Kiều, Tiểu Kiều đúng là một cặp chị em xinh đẹp. Chị rốt cuộc là bị sao thế, sao lại yêu Trình Dạng? Dạo trước không phải chị nói thích Lục Cẩn Niên sao? Cậu ta nói có người thương rồi, hoa rơi hữu ý, nước chảy vô tình, chị việc gì phải lãng phí thời gian cho cậu ta. Anh ấy có người thương, chị có biết là ai không? Không biết, không có hứng thú. Cô Kiều, đây là Lâm Thi Ý. Có chuyện gì sao? Cô Kiều, có muốn biết người mà Lục Cẩn Niên thích là ai không? Có liên quan gì đến cô sao? Cô không biết đợt vừa rồi có đọc tin trên mạng không? Em gái cô và Lục Cẩn Niên lên hẳn top tin hot đấy. Cô không nghĩ người Lục Cẩn Niên thích chính là em gái cô sao? Cô Lâm, tuy tôi không hiểu về giới giải trí, nhưng nói đến em gái tôi thì tôi hiểu rõ hơn là cô đấy. Cô đừng nghĩ sẽ chia rẽ được tình cảm của chị em tôi. An Hảo là vợ của Hứa Sa Mộc, Lục Cẩn Niên là anh của Hứa Sa Mộc. Lục Cẩn Niên đối tốt với nó là chuyện đương nhiên. Kiều Kiều là đứa em gái quan trọng nhất trên thế giới này của tôi. Lần này tôi không muốn tính toán với cô, nếu còn có lần sau, tôi sẽ khiến cô phải biến mất khỏi giới giải trí chỉ trong tích tắc. Tiểu Kiều, chọn đi, nói thật lòng hay là chịu phạt. Người thua cuộc phải uống 3 ly rượu, sau đó thì chọn nói thật, hoặc là chịu hình phạt. Nếu chọn nói thật thì phải kể lần đầu tiên là với ai, nếu chọn hình phạt thì phải đi ra ngoài và hôn người đàn ông là đầu tiên bắt gặp. Cái nào cũng không ổn. Tôi cũng muốn tham gia. Lục tổng cũng muốn chơi sao? Bắt đầu đi. Nếu là chơi ẩn thù tiền thì mình biết bí mật của anh ấy. Hồi còn học cấp 3, mỗi khi ẩn tù tì Lục Cẩn Niên luôn ra thêm một thứ tự: bao, kéo, búa. Không biết bây giờ anh ấy có còn giữ thói quen đó không? Quả thật, Lục đã anh đế thua rồi nhé. 3 ly uống cạn nào. Không ngờ bao năm rồi mà anh ấy vẫn giữ thói quen này. Mọi người mau nghĩ xem nên hỏi Lục đại anh đế câu gì. Nếu anh ấy không trả lời thì phải anh ấy làm gì được. Anh Lục, anh đã thích ai chưa? Thích từ khi nào? Tôi để ý đến cô ấy lúc vừa bắt đầu vào lớp 9. Lớp 9? Mình cũng là lớp 9. Khi sắp tốt nghiệp thì gặp anh ấy. Suốt 13 năm anh ấy thích người con gái đó 13 năm rồi đấy. Thật không ngờ anh ấy cũng giống mình, đều là kẻ cố chấp trong chuyện tình cảm. Cô gái đó thật hạnh phúc, được Lục anh đế thương của chúng ta thương nhớ đến tận bây giờ. Anh Lục, thế bây giờ anh có còn thích cô ấy nữa không? Còn. Thế anh và cô gái đó đã ở bên nhau bao giờ chưa? Chưa. Anh Lục, anh định yêu thầm người ta mãi như vậy sao? Chưa từng nghĩ tới chuyện tỏ tình sao? Tôi tỏ tình rồi nhưng bị từ chối. Trời ạ, không phải chứ. Cô gái nào mà lại ngốc nghếch như vậy? Cô gái đó đúng là không có mắt nhìn người. Anh Lục, cô gái đó là ai vậy? Nhất định là mắt có vấn đề rồi. Người chồng quốc dân như này có nằm mơ cũng không có được. Bao, kéo, búa. 5. Không. 2. Không. Đây chính là cách tỏ tình đẹp nhất dành cho cô ấy. Chỉ là cô ấy chưa từng hiểu điều đó. Để tôi hát tặng mọi người một bài. Lãng quên, muốn lãng quên đâu phải là chuyện dễ. Không trách em là anh không đủ dũng cảm làm điều đó. Vì em, anh chịu mọi oan ức. Khổ đau này vì em, anh thậm chí bằng lòng. Tình cảm của anh sâu tận nơi đáy biển. Yêu thật lòng chẳng thể ai so bì. Anh vẫn luôn làm ngơ nụ cười của ai kia. Đổi lại cuộc tình không chắc chắn là em. Thật đáng tiếc, cuối cùng anh cũng đánh mất em. Xin lỗi em, anh đã gắng hết sức rồi. Thật ra nơi trái tim anh rất muốn nói rằng đừng rời xa anh em nhé. Hình như đây là bài hát trong bộ phim mà anh ấy đóng 4 năm trước. Đúng rồi, khi đó tôi mới bước chân vào làng giải trí, đóng phim cùng Lục Ánh Đế. Có một đêm thức giấc tôi thấy Lục Ánh Đế vẫn chưa ngủ, một mình ngồi đó không biết là đang nghĩ gì. Lúc anh ấy rời đi tôi thấy 4 chữ viết trên cát: chúc mừng sinh nhật. Hôm đó tôi thấy khóe mắt Lục Ánh Đế hơi đỏ, như là vừa khóc xong. Chắc hôm đó là ngày sinh nhật của cô gái kia. Ngày thường lạnh lùng này thế, thật không ngờ anh ấy lại có thể thích một người lâu đến vậy. Lúc trước Lục Ánh Đế không hút thuốc đâu, chắc là do tỏ tình thất bại nên mới bắt đầu hút. Cô gái đó còn là tình đầu của anh ấy nữa chứ. Tôi còn sắp quên mất tình đầu của tôi là ai rồi đấy. Tôi chỉ còn nhớ lần đầu tiên của tôi thôi. Ha ha ha. Kiều An Hảo, tình đầu của cô thì sao? Kể cho chúng tôi nghe đi.
Tình đầu của tôi không được ngộ nghĩnh như đáng yêu như của mọi người. Tôi thầm yêu trộm nhớ anh chàng đó nhiều năm. Vì anh ấy mà tôi cố gắng học tốt, thi vào lớp chọn. Sau đó vì anh ấy mà còn phấn đấu suốt lớp 12, thi vào trường hạng A. Cậu Lục, thật không ngờ đấy, Tiểu Kiều trước đây học giỏi thế. Năm đó vì cô ấy mà mình để trống một trang trong kỳ thi toán đến Hạng Châu xa xôi lạ lắm. Còn cô ấy lại nỗ lực phấn đấu vì người khác, vì Hứa Gia Mộc. Cậu Lục, anh ấy về rồi à? Vâng, hôm nay anh ấy uống hơi nhiều. Lục Cẩn Niên, mau đi tắm đi cho dễ chịu. Tôi đi chuẩn bị nước cho anh tắm nhé. Sao lại không phải là anh? Tại sao người em yêu lại không phải là anh? Những lời này của anh là dành cho cô ấy phải không? Anh đang xem em là cô ấy, nên mới đối xử với em dịu dàng thế này, phải không? Em nhớ chỉ có duy nhất một lần xong chuyện rồi anh ôm em ngủ. Bây giờ em mới hiểu. Có lẽ đêm hôm đó cũng giống như đêm nay, anh đang tưởng tượng em là cô ấy. Alo, Kiều Kiều, cô quên là chiều nay có cảnh quay rồi sao? Mau lên đừng có đến muộn. À vâng. Sao lại nhiều máu thế này? Không phải là máu của mình, là của Lục Cẩn Niên. Cậu Lục vẫn chưa tới, tôi đã tìm tiếng khắp nơi, gọi điện thoại cũng không nghe máy. Lục Cẩn Niên bị thương rồi đúng không? Cô Kiều, tôi biết anh ấy bị thương rồi. Cô Kiều, hôm qua lúc tụ tập với mọi người cậu Lục có uống nhiều rượu không? Vì mình biết trước anh ấy sẽ ra cái gì, nên anh ấy đã thua rất nhiều lần và bị phạt uống rượu. Lần cậu ấy bị thương, uống rượu vào sẽ khiến vết thương nặng hơn. Tôi thực sự không hiểu cậu ấy đang nghĩ gì nữa. Bị thương, bị ốm, toàn trốn mất tâm. Ngay cả việc chăm sóc bản thân đơn giản nhất cũng không biết. Lần trước quay phim cũng vậy, bị chẹo chân mà cậu ấy cũng không nói cho ai. Mãi đến 4 hôm sau, đi không vững, ngã lăn ra đất tôi mới biết là cậu ấy bị thương. Anh ấy chắc chắn lại trốn ở đây. Ai cho cô tới đây? Bỏ ra khỏi biệt thự của tôi. Lưng anh bị thương rồi phải không? Hả? Cô nằm yên. Có phải là do cứu mình hôm đó mà bị thương không? Lục Cẩn Niên, có phải tận sâu trong trái tim anh cũng quan tâm đến em đúng không? Nếu không thì tại sao anh lại 5 lần 7 lượt điều mình cứu em? Nếu như cô bị làm sao lúc đóng phim của tôi không biết phải ăn nói thế nào với Gia Mộc thế nào. Em biết là anh sẽ nói như vậy mà. Đau lắm phải không? Đau lắm phải không? Không sao đâu, đừng sợ ngoan nào. Bố ơi, con không muốn tìm đâu. Mẹ ơi. Bố, ai cho mẹ đến đây, mau đi đi. Anh bị thương sao không nói? Dù là không muốn người khác biết thì cũng phải đi bệnh viện chứ. Anh biết mình bị thương mà còn đi uống rượu. Anh lớn vậy rồi phải biết cách chăm sóc bản thân chứ. Anh vậy uống thuốc đi, như thế vết thương mới mau khỏi được. Ngủ rồi hả? Về rồi sao? Anh tỉnh rồi à? Mau rửa tay rồi ăn cơm thôi. Cô vào đây bằng cách nào vậy? Tôi trèo vào từ cửa sổ phía sau. 281906. Đây là mật mã của biệt thự. Đây là thuốc tiêu viêm, anh nhớ về uống đấy. Uống 4 viên, không còn sớm nữa tôi về trước đây. Bảo vệ đóng cổng rồi đi đâu đó khoảng 30 phút. Vâng, cảm ơn. Cổng biệt thự bị khóa rồi, không có ai trực đó đó. Anh có thể ra vào không? À, tôi vừa nhớ ra 2 hôm trước tôi đã quên chìa khóa trong khách sạn mất rồi. Thế tôi phải làm sao giờ? Nếu đã như vậy thì cô ở lại đây đi, một tối đi. Hay lắm sao? Khuynh Nước Khuynh Thành là bộ phim đầu tiên mà anh giành được ngôi vị ánh đế, phim kinh điển đó. Nhất là cảnh anh và vị Tương Tư hôn nhau, đẹp đến phát điên. Mấy cảnh đó đều là chọn sai góc quay, có gì mà đẹp. Hả? Mấy cảnh hôn này đều chọn sai góc quay sao? Đám mây, thiên đường cũng thế sao? Cả trong phim say đắm nữa, có cả ảnh trên giường. Sao cô ấy hiểu rõ mấy bộ phim mình đóng thế nhỉ? Cảnh trên giường là diễn viên đóng thế. Thì ra chỉ là đóng thế, làm năm đó mình buồn rầu ghen tị suốt một thời gian. Hình như cô rất quan tâm đến những bộ phim tôi đóng. Những bộ phim anh đóng đều rất ăn khách, tôi cũng như mọi người đều rất thích xem mà. Thật ra tôi cũng là fan của anh đấy. Vậy trong tất cả các phim tôi từng đóng, cô thích nhất nhân vật nào? Trường Tương Tư. Tuy anh chỉ là diễn vai nam phụ nhưng xuất sắc hơn nam chính rất nhiều. Anh đã thể hiện rất tinh tế và trọn vẹn cảm giác đau khổ chi phải chịu đựng và kiềm chế bản thân khi yêu mà không thể nói cho nữ chính biết.
Đó là lần đầu tiên mình giành được giải diễn viên nam phụ xuất sắc nhất. Đêm hôm đó, đó cũng là bộ phim mà tôi thích nhất, và cũng là phim mà tôi ghét nhất. Hả? Bởi vì sau bộ phim đó tôi có được vinh hoa phú quý, nhưng lại mất đi người quan trọng nhất đối với tôi. Sau khi quay xong Trường Tương Tư, cậu đã tỏ tình với người mà cậu thích nhưng thất bại sao? Gần như vậy. Vậy sau đó cậu và cô gái đó còn giữ liên lạc với nhau không? Có một khoảng thời gian không liên lạc, số điều sau này đã liên lạc lại rồi. Trong tiểu thuyết và phim, thường thì biệt hậu tương phùng đều là những cái kết viên mãn. Cậu và cô ấy có lẽ cũng sẽ được ở bên nhau hạnh phúc mãi mãi nhỉ? Cô ấy đã kết hôn rồi. Nếu như Hứa Gia Mộc không bị tai nạn thì anh đâu có cơ hội và tư cách đỡ bên em như thế này. Cuộc hôn nhân này tuy anh và em ở bên nhau, nhưng xét cho cùng, anh cũng chỉ là một kẻ thế thân thay thế cho Hứa Gia Mộc mà thôi. Vậy cô ấy đã kết hôn rồi, cậu vẫn thích cô ấy mãi sao? Đúng vậy. Nhưng cô ấy đã kết hôn rồi, cậu không thể cứ thích này cả đời được. Tôi biết, nhưng tôi không làm được. Tôi cũng muốn yêu cô ấy nữa, nhưng lại chẳng thể thuyết phục bản thân buông tay. Cậu Lục, chuyện dây Dubai đã điều tra ra rồi. Là Lâm Thi Ý, có điều cô ta đã trả tiền rồi đấy, rồi đẩy người của tổ đạo cụ đi rồi. Chưa chắc chúng ta có được bằng chứng. Không có bằng chứng thì hãy đối phó với cô ta bằng cách không có bằng chứng. Cậu có cái chăn thường được không? Tôi ngủ ở sofa, lưng cậu bị thương, tôi ngủ lẹ hay xoay đi xoay lại? Uống chút sữa đi, sẽ dễ ngủ hơn. Hả? Cô ngủ trên giường đi. Nhưng mà cậu đang bị thương. Sống hệt như 5 năm trước vậy. Đêm hôm đó ở Hàng Châu không khác tẹo nào. Vết thương của Lục Cẩn Niên mãi mới đến ngày thứ tư mới khỏi. Trong 4 ngày ấy chúng tôi nói chuyện với nhau còn nhiều hơn so với 13 năm qua. Tôi dường như còn nghĩ rằng chúng tôi có thể cứ thế này mà phát triển tiếp. Kia không phải là xe của Kiều Kiều sao? Lục Cẩn Niên không phải là không có xe sao này để Kiều An Hảo đưa cô ta đến công ty? Mình nhớ rõ này là con bé và Lục Cẩn Niên trước giờ cũng không thân thiết lắm. Từ khi nào mà hai bọn họ lại hòa hợp với nhau như vậy nhỉ? Mọi người đừng về vội nhé. Hôm nay Lục đã anh đến mà mọi người ăn đêm. Wow, tôm hùm con. Ai da, Kiều Kiều có Lộc ăn quá đây. Chẳng phải là món tôm hùm con mà em thích ăn nhất sao? Cảm ơn Lục Ánh Đế. Có cần anh bóc cho em không? Chắc là do mình nghĩ linh tinh mà thôi. Kiều Kiều của chúng ta thích ăn nhất là tôm hùm con. Chắc chắn là chưa ăn đủ đâu, nên mới nhìn chằm chằm người khác thế này. Đâu có đâu. Nếu đã thích thì hãy ăn cả chỗ này đi. Tôi không thích ăn món này. Cô không ăn thì lát nữa cũng vứt đi. Khi nãy tôi không có gì chơi nên mới ngồi bóc ra như vậy. Bóc tôm hùm con chắc là vui lắm phải không Lục Ánh Đế? Anh giúp tôi bóc hết chỗ này nữa nhé. Chơi thêm chút nữa. Tống Tương Tư, cô muốn chết hả? Chật, trò hay như vậy mà tôi vẫn chưa chơi bao giờ nè. Lục Cẩn Niên, cậu ta ngay từ đầu đã ngồi bóc tôm cho Kiều An Hảo ăn. Cô chắc chắn là người mà Lục Cẩn Niên thích, không phải là Kiều An Hảo. Không để cậu ta thực sự có tình cảm với Kiều Kiều. Không thể nào, Kiều Kiều đã kết hôn với Hứa Gia Mộc rồi, mà con bé sẽ không phản bội Gia Mộc đâu. Kiều Kiều sẽ không làm chuyện như vậy. Con bé là người thân nhất của mình trên thế giới này, sao mình lại có thể nghi ngờ nó chứ? Cậu Lục, bộ phim thời kỳ Huynh Thành e rằng tạm thời có cách nào thay đổi nhân vật. Vậy thì hãy tìm biên kịch cắt bỏ cảnh diễn của cô ta hết mức có thể. Ý cậu là để cho cô Lâm Thi Ý tạm thời nghỉ một thời gian. Không phải là tạm thời, mà là nghỉ hẳn luôn. Vâng, cậu Lục. Cái gì? Bị tai nạn? Em và Kiều An Hảo đi cùng nhau. Có bị thương ở đâu không? Đâm có nghiêm trọng lắm không? Được rồi, bây giờ anh đến luôn đây. Xảy ra tai nạn giao thông rồi sao? Vâng, đúng vậy, cậu Lục. Chắc là không có vấn đề gì to tát đâu. Thế nào gọi là không có vấn đề gì to tát đâu? Bị tai nạn ở đâu? Tôi có chút việc phải vào nội thành một chuyến. Cậu tiện đường cho tôi đi nhờ một đoạn. Hút vào đua xe trước rồi. Sao chị lái xe nóng nóng quá? Chẳng để ý gì hết vậy. Chị sốt ruột cũng không phải là việc cô và Lục Cẩn Niên. Trinh Giang. Lục Cẩn Niên, sao vậy là cậu? Xe của cậu Lục bị trợ lý lái về mất rồi. Cậu ấy có việc phải vào trung tâm thành phố. Anh nhân tiện chở cậu ấy đi cùng. Cậu Lục, nếu cậu có việc gì, chị cứ lấy xe của tôi đi trước cũng được. Đợi xử lý xong việc ở đây, tôi đưa hai cô ấy về chỗ đoàn làm phim sau. Không cần đâu, tôi tự bắt taxi. Lục Cẩn Niên, có thật là cậu ta có việc phải vào thành phố, chỉ đi nhờ một đoạn thôi không? Kiều Kiều, cảnh hôm nay có cảnh cô khiêu vũ đó. May mà lúc trước học lớp vũ đạo vẫn chưa quên. Lát nữa lúc cậu nhìn quấy khiêu vũ, cậu phải tỏ ra không để ý chút nào. Sau đó nhận được tin nhắn của người mà cậu từng yêu say đắm là nhân vật nữ chính. Để đến khi cô ấy nhảy đến đoạn xuất sắc nhất thì cậu quay người bước đi.
Được rồi, bắt đầu. Ai da ngại quá, tôi không được chú ý cho lắm, quay lại một lần đi ạ. Lục Đại Anh Đế, tuy là động tác vũ đạo của cô Kỳ An Hảo đẹp thật, nhưng mong cậu nhớ rõ, bây giờ cậu đang đóng phim, chẳng lẽ cậu muốn để cho cả đoàn làm phim này biết là cậu có ý với cô Kỳ An Hảo hay sao? Bao năm qua mình cứ nghĩ là bản thân có thể che giấu thật kỹ, nhưng bây giờ mới phát hiện ra rằng là mình đã đánh giá quá cao bản thân, bản năng tự khống chế của bản thân, hay là phải nói là đối với người phụ nữ tên Kiều An Hảo này, trước giờ mình đều không thể kháng cự được. Lục Cẩn Niên cậu, chị giúp em lấy gói giấy ở trong túi một chút. Đây là... Mình nhớ đây là thuốc của Lục Cẩn Niên, lúc đó là mình mua được của một vị thuốc xà. Lúc đó nó là mua được của một vị thầy thuốc xà đến từ Vân Nam, cả Bắc Kinh này chỉ có ông ta có. Mình có nói thế nào cũng không cho mình dùng một chút. Là trợ lý của Lục Cẩn Niên. Tại sao lúc chiều cậu lại lấy xe của Lục Cẩn Niên đi mất? Dạ đâu có đâu, cả ngày hôm nay tôi đều ở với đoàn làm phim, không đi đâu cả mà. Cậu hóa trang xong rồi à? Diễn viên nam hóa trang rất nhanh. Có điều cậu điển trai thế này dù là không hóa trang lên đi nữa, lên hình cũng vượt xa so với người khác. Có vẻ như dạo này giữa mình và Lục Cẩn Niên không còn cứng nhắc, lạnh lùng như trước nữa. Gặp nhau cũng có thể nói đôi ba câu. Thế này thật là tốt biết bao. Cô không sao chứ? Hả? Tai nạn xe lúc chiều. À không sao, chỉ là hút vào đuôi xe đằng trước thôi. Cậu thì sao? Sao? Vết thương ở lưng của cậu ấy đã khỏi hẳn chưa? Khỏi rồi. Cảm ơn cậu nhé. Không có gì, chuẩn bị bắt đầu quay rồi, đi thôi. Trên con đường gạch đá uốn lượn, tác lên một vẻ tuyệt đẹp của sự rung động trái tim. Gió đêm dịu dàng, ánh đèn lung linh, cao một bầu trời yên tĩnh. Lục Cẩn Niên thì đang người làm anh vương vấn bao năm nay, tình yêu sâu đậm mà từ đầu đến cuối chưa bao giờ nghĩ rằng sẽ từ bỏ, lại đúng là Kiều An Hảo. Tại sao? Tại sao? Toàn bộ hợp đồng gần đây đều bị hủy bỏ, đám phóng viên sân tin đồn cũng không thấy tăm hơi đâu. Lâm Thi Ý ta vật lộn trong làng giải trí bao năm nay cũng gọi là có chút danh tiếng. Đây là lần đầu tiên rơi vào cảnh gọi trời trời không đáp, gỡ đất đất không thưa thế này. Kiều An Hảo, Tôn tổng, tôi muốn tặng ông một món quà lớn, chính là người mà ông vẫn luôn thèm muốn. Kiều An Hảo. Thoải mái quá. Chị Tương Tư vòng một của chị đẹp quá đi. Ôi, còn được mời uống rượu nữa sao? Hay hôm nay tôi đến tháng không thể ngâm nước được, mọi người cứ tiếp tục đi. Nóng quá. Cô ngâm lâu quá rồi đấy. Tôi đi nhà vệ sinh một chút. Sao mặt mình lại đỏ thế này chứ? Chị Tương Tư, không thấy Kiều Kiều đâu cả. Cô ấy bảo là vào nhà vệ sinh, sau đó thì không thấy quay ra nữa. Quần áo của cô ấy vẫn để ở trong tủ đồ. Đến phòng giám sát xem sao. Lại Lâm Thi Ý. Không xong rồi, tôi phải báo công an. Cô lấy lý do gì để báo công an? Lâm Thi Ý chỉ dìu Kiều An Hảo đi thôi, không phải là trói đi. Công an dựa vào điều gì mà tin rằng Kiều An Hảo đang gặp nguy hiểm? Sợ là đợi được đến lúc họ đến giải quyết, Kiều An Hảo cũng xong đời rồi. Vậy thì phải làm sao đây? Đi tìm Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên, cậu nghĩ rằng cậu luôn lạnh lùng bình tĩnh thế này chỉ có thể có giấu nhẹm được mọi chuyện hay sao? Tôi đã biết hết rồi, thật ra người mà cậu thích chính là Lục Đại Anh Đế. Khoảng 1 tiếng trước Kiều An Hảo bị Lâm Thi Ý đưa đi đâu đó rồi. Kể từ lúc Kiều An Hảo biến mất đến giờ đã là 1 tiếng rồi. Đi từ suối nước nóng đến khách sạn đoàn làm phim ở cũng chỉ mất nửa tiếng. Nghĩa là cậu luôn. Kiều An Hảo đâu rồi? Chắc là cô Kiều đang ở trong phòng của cô ấy thôi. Nói láo, cô tưởng tôi không biết sao? Cô đưa em gái tôi đi đâu rồi? Đừng có ở đây giả ngu nữa. Tôi không hiểu cô đang nói gì cả. Không biết, tôi sẽ cho cô biết thế nào là không biết. Tôi cho cô 3 giây. Nếu cô không nói cho tôi biết em gái tôi đang ở đâu, thì tôi sẽ hủy hoại khuôn mặt này của cô. Ở trong phòng của Tôn tổng. Sản xuất Tôn, hắn ép buộc dụ dỗ không biết bao nhiêu nữ minh tinh lên giường với hắn. Kiều An Hảo đã ở trong phòng hắn 1 tiếng đồng hồ. Gọi điện thoại cho giám đốc khách sạn ngay, bảo ông ta mang chìa khóa phòng sản xuất Tôn đến đây. Ai, đây là đâu? Mình bị sao thế này? Buông tôi ra. Lục Cẩn Niên. Ai cho mày động vào cô ấy? Ai cho phép mày động vào cô ấy hả thằng khốn? Mày dám động vào người của tao, hôm nay tao sẽ cho mày chết. Cậu Lục, đừng sẽ đã án mạng mất. Nếu cậu nhỏ tay đánh chết hắn thì cả cậu cũng sẽ xong đời mất.
Cậu Lục, cô Kiều vẫn đang hôn mê bất tỉnh, phải nhanh chóng đưa cô ấy đến bệnh viện tránh để xảy ra sai sót gì. Từ trước tới giờ, chưa bao giờ nhìn thấy Lục Cẩn Niên điên cuồng phẫn nộ như đốt thế này. Kiều Kiều, thế nào rồi? Hiện tại thì không sao rồi. Anh mau xuống lấy xe đi, chúng ta về thôi. Lục Cẩn Niên đi lấy bộ quần áo sạch đến đây. Vâng. Người khác động vào cô ấy nhất định sẽ thấy dơ giấy. Phải lau sạch trước khi cô ấy tỉnh lại mới được. Mình vốn định tìm cậu ta hỏi cho rõ ràng đáp án. Hỏi cậu ta rằng người con gái mà cậu ta yêu bao năm nay có phải là Kiều An Hảo không? Nhưng vẫn chưa kịp mở miệng hỏi thì đã không còn cần phải hỏi nữa rồi. Có những lúc nếu không nghĩ theo chiều hướng đó thì sẽ không thấy có chuyện gì. Nhưng khi đã nhận thức thấy một vài điều, sau đó quay ngược nhớ lại quá khứ thì mới biết rằng có cái gì đó vẫn luôn tồn tại. Hồi cấp 3 mỗi lần tụ họp chỉ cần Kiều An Hảo đi, Lục Cẩn Niên đều sẽ có mặt. Lên đại học mỗi lần đến Hàng Châu, lần nào Lục Cẩn Niên cũng mời mọi người ăn cơm. Nhưng mấy lần mình đến đó một mình, cậu ta đều nói là rất bận. Hơn nữa mấy năm nay mỗi lần Lục Cẩn Niên chủ động tìm mình nói chuyện đều nhắc đến một người, đó chính là Kiều An Hảo. Tại sao mình lại không phát hiện ra điều này? Mình ngờ nghệch thật. Đêm cắm trại hồi học trung học, cậu ta còn nhân lúc mọi người ngủ hết rồi ngồi đũa mũi cho Kiều An Hảo cả một đêm. Thì ra không phải là cậu bận, mà thời gian của cậu chỉ dành cho một mình Kiều An Hảo mà thôi. Nếu không phải tối nay tận mắt chứng kiến bộ dạng điên cuồng của cậu ta thì mình làm sao biết được hóa ra Lục Cẩn Niên mới yêu say đắm một người đến vậy. Không, phải nói là trên thế giới này chẳng có người nào giống như Lục Cẩn Niên, vừa che giấu lại một mực u mê không tỉnh như vậy đi yêu một người. Cô nhà làm sao vậy à? Bữa sáng nấu chút cháo, đừng nấu dầu mỡ quá. Vâng. Tối qua nếu như mình đến chậm một chút thôi, thật không dám tưởng tượng hậu quả sẽ thế nào. Nếu như em ở trong đoàn làm phim của anh có mệnh hệ dị tật, cả đời này anh cũng không thể tha thứ cho chính mình. Đừng làm phiền vợ tôi, để cho cô ấy nghỉ ngơi. Cháo nấu chín rồi thì nhớ giữ nóng, đừng để đến lúc cô ấy tỉnh dậy là nguội rồi. Chăm sóc chu đáo cho vợ tôi còn có chút việc, tôi đi đây. Tôi rõ rồi cậu Lục. Cô Trần, cô có thấy túi xách của cháu đâu không? Cô chủ, cô tỉnh rồi sao? Sáng nay lúc cậu Lục bế cô về nhà không thấy có túi xách nào cả. Bế cháu về? Thảm rồi, mình chợt nhớ ra rằng có một bản ký ức của tối qua mà mình không nhớ gì cả. Cô chủ, cậu Lục bảo tôi nấu cháo yến mạch để lúc cô tỉnh dậy ăn. Tại sao Lục Cẩn Niên lại bế mình về nhà? Kiều Kiều, Triệu Manh. Mụ đàn bà đê tiện Lâm Thi Ý đó, trước giờ tôi vẫn biết cô ta chẳng tốt đẹp gì, nhưng không ngờ cô ta lại đê tiện đến mức đó. Có điều lần này cô ta cũng dính đòn rồi, mặt bị người ta rạch một vết. Hôm nay đã bị bao nhiêu đài báo đưa tin xấu. Mỹ hết cả Weibo, người nhà đều chửi cô ta. Mấy fan hâm mộ cũng thành anti-fan hết rồi. Hả giận, đúng là hả giận. Nhìn thấy cả trái đất này chửi cô ta là tôi có thể yên tâm rồi. Chuyện đó Lâm Thi Ý lại làm sao rồi? Kiều An Hảo, cô bị ngơ rồi sao? Đêm qua cô suýt nữa thì bị ả ta hại chết. Chỉ thiếu một chút nữa thôi là cô bị tên dơi sòm sản xuất tôm đó cưỡng hiếp rồi. Có điều chuyện đó đã bị phong tỏa rồi, không có mấy người biết đâu. Vậy nên Kiều Kiều cô phải cảm ơn Lục Ánh Đế. Hôm qua là cậu ấy đã cứu cô. Nếu không có cậu ấy chắc chắn tối qua cô đã bị lão sản xuất tôm đó ăn tươi nuốt sống rồi. Lục Cẩn Niên đã cứu mình. Không để đêm qua là anh ấy chăm sóc mình cả đêm ở bệnh viện rồi đến sáng mới đưa mình về nhà. Còn nữa, bộ phim thời kỳ Khuynh Thành sản xuất tôm đút kinh phí rồi. Sao cơ? Nghe nói không phải là sản xuất tôm muốn đút đầu tư đâu, mà là bị Lục Ánh Đế đá rồi đấy. Toàn bộ số tiền đầu tư là 20 tỷ nhân dân tệ đấy, 10 tỷ là của sản xuất tôm, nửa còn lại là của Lục Cẩn Niên. Đúng vậy, nếu như không quay tiếp đến lúc đó 10 tỷ của Lục Cẩn Niên cũng sẽ mất trắng. Cậu ta muốn trừng trị Lâm Thi Ý tôi có thể hiểu được, nhưng không có lẽ gì bắt sản xuất tôm đút vốn đầu tư mà. Lục Cẩn Niên, tại sao anh lại làm như vậy chứ? Kiều Kiều, thứ 6 tuần sau là sinh nhật Hứa Gia Mộc, cháu còn nhớ chứ? Bác Hứa, tiệc sinh nhật của Hứa Gia Mộc nhất định phải tổ chức, nên nhờ cháu chuyển lời cho nó. Anh ấy, rõ ràng là Lục Cẩn Niên có tên có tuổi đàng hoàng, mà tại sao mỗi lần Hàng Như Sơn nhắc đến anh ấy, lúc nào cũng phản phất sự ghét bỏ, không muốn nhắc đến vậy? 10 tỷ tiền đầu tư nói cho rút lịch cho rút thật bá đạo quá. Nghe nói tối qua sản xuất tôm phải đi bệnh viện, chắc là bị Lục Ánh Đế đánh đấy. Lục Cẩn Niên vì cứu mình mà ra tay đánh người thật. Lần đầu tiên vào đoàn làm phim bị Lâm Thi Ý gây khó dễ là một câu nói của anh ấy giúp mình giải vây. Lâm Thi Ý chụp trộm ảnh đăng lên Weibo là anh ấy nhờ Tống Tương Tư giúp.
Dây đu quay bị đứt là anh ấy quên cả bản thân lao đến đỡ lấy mình, lúc rơi xuống nước cũng là anh ấy. Anh ấy giúp đỡ mình bao nhiêu lần như vậy, nhưng chỉ có lần này là mình thật sự bị lay động. Lục Cẩn Niên, có phải anh vẫn luôn bảo vệ em không? Mời vào. Có chuyện gì sao? Bác Hứa vừa gọi điện thoại, nói là thứ 6 tuần sau là sinh nhật của anh Gia Mộc, vậy nên cần cậu. Tôi biết rồi. Chuyện tối hôm qua, Triệu Anh đã nói hết với tôi rồi, cảm ơn cậu. Cả chuyện Lâm Thi Ý và sản xuất tôm, cũng rất cảm ơn cậu. Vậy nếu tối nay anh không bận việc gì, chúng ta về nhà rồi nói tiếp. Cậu Lục lại phải đóng giả cậu Hứa sao? Thứ 6 tuần này cũng là sinh nhật của cậu mà. Thứ 6 tuần này là sinh nhật của cậu Lục Cẩn Niên. Trước đây mình từng hỏi rất nhiều lần sinh nhật của anh ấy, nhưng anh ấy chưa bao giờ nói. Thì ra lại sinh cùng ngày với Hứa Gia Mộc à? Cậu đi đóng giả cậu Hứa tổ chức sinh nhật, còn sinh nhật của cậu thì sao đây? Cũng chẳng có gì đáng chúc mừng cả. Trên thế giới này chẳng có mấy người biết sinh nhật của mình cả. Ngày hôm đó tất cả mọi người đều bận chúc mừng Hứa Gia Mộc, sao có thể nhớ đến mình cơ chứ? Hơn nữa cũng chẳng có ai đón sinh nhật cùng mình. Chẳng trách mỗi lần sinh nhật Hứa Gia Mộc, anh ấy đều xuất hiện, lần nào cũng tặng quà sinh nhật cho Hứa Gia Mộc. Trông thì rất điềm tĩnh, nhưng chẳng có ai biết rằng hôm đó thật ra cũng là sinh nhật của anh ấy. Anh ấy chỉ ngồi bên cạnh nhìn cậu em sinh cùng ngày nhận quà sinh nhật. Còn bản thân cũng sinh cùng ngày đấy, mà ngay cả một câu chúc sinh nhật vui vẻ cũng chưa từng nghe được. Quyết định vậy đi, Kỳ An Hảo phải tổ chức sinh nhật cho Lục Cẩn Niên. Mở party, tao bao nào. 3.000 tiền tỷ đầu tư, cậu định thế nào? Tiền trong mấy cái thẻ này là tiền mà tôi đóng phim mấy nay kiếm được, trừ đi một nửa tiền chia cho Hoàng Ảnh đến tay tôi, cộng gộp cả số lẻ cũng được tầm 2.000 tỷ, mật mã là 123456. Tổng tương tư, tôi vẫn nhớ là quan hệ giữa chúng ta không thân thiết tới mức để cô bé sạch túi giúp đỡ tôi đâu. Sao? Sợ tôi có âm mưu gì đen tối với cậu à? Trên đời này có quá nhiều thằng đàn ông vô tình bạc nghĩa rồi, khó lắm mới có thấy một kẻ si tình như cậu. Coi như là tôi đầu tư vào bộ thời kỳ khuynh thành này đi, để đến lúc kiếm được tiền rồi chia với tôi một ít là được. Tôi vẫn chưa cần phải nhờ vào người khác để bảo vệ người mà tôi muốn bảo vệ. Có chí khí, thế cậu định móc đâu ra 1.000 tỷ? Tôi bán 10% cổ phần ở Hoàng Ánh rồi. Cái gì? Cậu thực sự vì cô ấy mà có thể làm bất cứ điều gì hả? Cậu phải biết 10% cổ phần này bán đi rồi đó, có thể tổng giám đốc của Hoàng Ảnh sẽ không phải là cậu nữa. Công ty cậu dốc hết tâm huyết để thành lập có khả năng sẽ rơi vào tay người khác đấy. Thế thì đã sao? Nếu như Khuynh gia bại sản mà quay lại được ngày tháng trước đây, tôi cũng nguyện Khuynh gia bại sản. Tống tiền này ngay từ đầu cũng là vì cô ấy mà kiếm. Cái này thì sao ạ? Em mua quà cho Hứa Gia Mộc rồi còn gì, vẫn chưa đủ sao lại mua nữa hả? Cái này là để tặng cho người khác. Người khác? Vâng, một người bạn trong đây làm phim, sinh cùng ngày với anh Gia Mộc. Không phải là Lục Cẩn Niên chứ? Kiều Kiều, chị muốn hỏi em điều này. Giúp tôi gói lại, cảm ơn cô. Chuyện gì thế hả? Em có biết Lục Cẩn Niên thích ai không? Em không biết, em từng hỏi anh ấy nói cô gái đó đã kết hôn rồi. Thì ra Kiều An Hảo không biết rằng người mà Lục Cẩn Niên thích chính là nó. Chị, có phải chị biết người mà Lục Cẩn Niên thích là ai rồi phải không? Bao năm nay Lục Cẩn Niên không để cho Kiều An Hảo biết rằng cậu ta thích nó, chắc cũng vì không muốn đập đổ cuộc hôn nhân của em trai mình. Chị, vả lại An Hảo và Gia Mộc hình như cũng rất im ắng. Nếu như mình nói toạc ra sự thật, liệu có ảnh hưởng đến hạnh phúc hiện tại của Kiều Kiều không? Sao mà chị biết được? Dạo này chẳng thấy Gia Mộc đâu cả, cậu ấy vẫn tốt chứ? Gia Mộc thật hiện tại vẫn đang nằm trong bệnh viện, chỉ là người ngoài không biết mà thôi. Ha, vẫn tốt à? Chị cũng biết đấy, sau khi anh Gia Mộc bị thương ở mặt cũng không muốn ra ngoài gặp ai cả. Cũng đúng, nếu như Gia Mộc không bị tai nạn thì hai đứa đúng là một cặp trai tài gái sắc. Đợi chút, em đi vệ sinh đã. Bảo là đừng có uống nhiều nước trái cây như vậy rồi, nhiều thông báo phát hạn thế cơ à. Cũng không phải dịp khuyến mại gì, Kiều Kiều cũng cùng mua online nhỉ. Mua nhiều bóng bay giấy màu thế này hả? Định tạo bất ngờ cho Hứa Gia Mộc sao? Chúc mừng sinh nhật Lục Cẩn Niên. Là chuẩn bị cho Lục Cẩn Niên. Hóa ra Kiều An Hảo không mua những thứ này không phải là cho Hứa Gia Mộc, mà là tổ chức sinh nhật cho Lục Cẩn Niên. Đây là hai bọn họ. Là khi nào đây? Tại sao lại ngủ với nhau thế này? Kiều An Hảo đã lấy Hứa Gia Mộc rồi cơ mà, sao vẫn còn chưa dứt khoát với Lục Cẩn Niên? Nếu Gia Mộc biết được sự việc này thì phải làm sao? Anh em họ sẽ trở mặt thành thù sao? Cuộc hôn nhân này vốn dĩ là sự liên minh giữa Kiều Gia với Hứa Gia, sẽ ra chuyện thế này, mối quan hệ này chắc chắn sẽ đổ vỡ. Kiều An Hảo cũng sẽ bị người ta chửi rủa đến chết mất.
Cậu bé phải làm thế nào mới có thể đối mặt với bạn bè, họ hàng thân thích đây? Kiều Kiều, Hứa Gia Mộc có đối xử với em tốt không? Sao thế chị? Từ sau khi em kết hôn với Hứa Gia Mộc, chị hỏi em câu này nhiều lần lắm rồi đó. Chị lo cho em kết hôn xong mà không hạnh phúc. Em và Lục Cẩn Niên bí mật qua lại với nhau, có phải là do Hứa Gia Mộc đối xử không tốt với em không? Sao có thể chứ, anh Gia Mộc lúc nào cũng đối tốt với em mà, em rất hạnh phúc. Vậy thì tốt. Kiều Kiều, chị thực sự hy vọng sau khi kết hôn em có được một hạnh phúc viên mãn, thế nên lần này chị sẽ giúp em. Cô đi mua quà sinh nhật cho Gia Mộc đó hả? Vâng. Cô mua gì rồi? Một chiếc cà vạt, cái này tặng anh. Chúc mừng sinh nhật. Cô nói gì cơ? Chúc mừng sinh nhật, chúc anh sinh nhật vui vẻ. 4 từ tưởng như đơn giản, nhưng đối với Lục Cẩn Niên mà nói lại vô cùng lạ lẫm. Lần gần đây nhất mà mình được nghe thấy 4 từ này có lẽ là 17-18 năm trước rồi thì phải. Sao cô biết? Hôm nay là sinh nhật của tôi. Em nghe thấy trợ lý của anh nhắc đến, em không cố ý đâu, em vô tình nghe thấy rồi. Là quà gì vậy? Đã là quà thì phải bí mật mới có ý nghĩa chứ, anh mở ra lại biết ngay thôi. Tôi không nhận được quà sinh nhật từ lâu lắm rồi. Cảm ơn. Anh không bao giờ tổ chức sinh nhật sao? Sau khi mẹ tôi mất thì không tổ chức sinh nhật lần nào nữa cả. Bố anh thì sao? Ba ấy không tổ chức sinh nhật cho anh à? So với việc tổ chức sinh nhật cho tôi thì chắc là ông ấy càng hy vọng là tôi không có trên đời này hơn. Có điều tôi cũng chẳng sao, tôi quen rồi. Trước đây không tổ chức sinh nhật cũng không sao hết, sau này anh còn có em mà. Nếu như anh không chơi thì những năm sau này em sẽ cùng anh đón sinh nhật. Đường Đông này, cho anh ôm em một lúc. Chỉ một lúc thôi. Không cần biết người mà em yêu là ai, thì ngày hôm nay hãy cho phép anh được lặng lẽ ôm em một lúc. Thực sự thì anh không lạnh lùng vô tình như mọi người vẫn nghĩ đâu, nhưng chỉ có cách lạnh lùng tuyệt tình mới giúp anh không mềm yếu nhếch nhác. Chúng ta đều đang yêu đối phương bằng cả con tim của mình, nhưng đã quên mất nói với người ấy rằng anh yêu em. Quả nhiên là mua cho cậu ta. Tôi biết, Lục Cẩn Niên, tôi biết cậu yêu Kiều Kiều. Tôi cũng biết quan hệ giữa cậu và Kiều Kiều không bình thường, nhưng Kiều Kiều là vợ của Gia Mộc, nữ chủ nhân tương lai của cơ ngơi của Hứa Gia. Con bé không thể ở bên cậu. Nếu như cậu thật lòng yêu con bé thì xin cậu đừng đeo bám không buông như thế này nữa, cậu có hiểu không? Cậu làm thế này sớm muộn cũng sẽ hại nó. Tôi là chị gái của Kiều Kiều, tôi không thể dương mắt nhìn con bé bị cậu đẩy vào chảo lửa được. Cậu bây giờ có khác gì một kẻ thứ ba, phá hoại gia đình người khác không? Cô nói đủ chưa? Tôi thừa nhận là cậu rất thu hút người khác, nhưng có lẽ đó chỉ là một phút hồ đồ hoặc bồng bột của Kiều Kiều mà thôi. Cậu đừng quên là Kiều Kiều và Gia Mộc từ bé đã lớn lên cùng nhau, tình cảm đến sâu đậm hơn rất nhiều so với cậu đấy. Kiều An Hạ, cô không cần phải nói những thứ nhảm nhí này với tôi. Hơn nữa, Kiều An Hảo tôi không yêu tôi, điều này tôi còn hiểu rõ hơn cô nhiều. Còn cô nói là tôi hại cô ấy, để cô ấy vào chảo lửa, tôi cũng nói rõ cho cô biết, đó là điều không thể. Cho dù tôi có phải hủy hoại chính mình, để chính mình vào chảo lửa, tôi cũng sẽ không để cho cô ấy phải chịu một chút tổn thương nào cả. Vậy nên không cần cô phải bận lòng. Là tôi cam tâm tình nguyện yêu cô ấy. Tôi chưa bao giờ mơ mộng xa vời rằng cô ấy sẽ yêu tôi. Cậu Lục, hôm nay cậu đến sớm vậy? Phải rồi, ban nãy cô Kiều An Hạ có đến đây bảo tôi đưa cái này cho cậu. Kiều Kiều, rốt cuộc em muốn nói chuyện gì với anh vậy? Là giọng của Gia Mộc. Kiều Kiều, em muốn nói gì thì nói mau đi, sao lại phải đóng cửa? Ái chà Kiều Kiều, kể từ khi nào mà em biết chủ động trót nước cho anh thế? Anh Gia Mộc, anh nghiêm túc một chút, em thực sự có chuyện muốn nói với anh. Được, rồi, anh nghiêm túc. Em nói đi, anh đang nghe đây. Mọi người vẫn luôn nói sự tồn tại của mỗi một con người đều là vì sự xuất hiện của một ai đó. Em nghĩ sự xuất hiện của em chính là lý do tồn tại của anh. Em không mơ ước điều gì quá lớn lao, chỉ mong sẽ được ở bên anh. Em cũng không biết nhiều lời lẽ hay ý đẹp. Em chỉ muốn nói rằng 50 năm về sau em vẫn sẽ yêu anh như thế này. Em nghĩ cả đời này sẽ không còn một ai khác yêu em sâu đậm giống như anh. Anh biết không, kể từ ngày đầu tiên gặp anh, tất cả những việc em làm đều là để được ở gần anh. Em nằm mơ rất nhiều, trong mỗi giấc mơ của em đều có anh. Em tưởng tượng rất nhiều, mỗi lần tưởng tượng đều là có thể ở bên anh. Em ước rất nhiều, mỗi lần đều ước điều hy vọng anh sẽ yêu em. Đối với thế giới này mà nói, anh chỉ là một hạt cát bé nhỏ, nhưng đối với em mà nói anh lại là cả thế giới. Người em yêu nhất trời này chính
là anh. Kiều Kiều, trong cuộc đời này em chỉ yêu mình anh. Cậu Lục, chiều nay phải đến tiệc sinh nhật của Hứa Gia, khi nào thì cậu muốn đi ạ? Lát nữa tôi sẽ tự lái xe đi. Vâng cậu Lục. Chúc mừng sinh nhật Lục Cẩn Niên. Trang trí xong hết rồi. Đợi tối nay cho Lục Cẩn Niên một sự bất ngờ. Cô chủ thật là có tâm. Tối nay cậu Lục về nhà sẽ rất vui, chờ xem. Chiều nay cháu phải đến một bữa tiệc. Hôm nay cho cô nghỉ ngơi à? Tôi biết sinh nhật cậu Lục dĩ nhiên là chỉ có 2 người rồi. Tôi sẽ không ở lại làm phiền 2 người đâu. Đi dự tiệc sinh nhật của Hứa Gia Mộc trước đã. Không thể để Lục Cẩn Niên vào nhà được. Anh ấy sẽ phát hiện ra điều bất ngờ của mình mất. Không hổ danh là Đại Anh Đế. Anh hóa trang thế này đến ngay cả em mặc dù lớn lên từ nhỏ cùng anh ấy cũng suýt thì không nhận ra. Cô An Hảo và cậu chủ đến rồi. Bác Hứa, cũng một thời gian không gặp Kiều Kiều rồi, lại xinh đẹp hơn nhiều đấy. Dạo này thế nào, quay phim có mệt không? Dạ không mệt à. Hôm nay là sinh nhật Sa Mộc, cậu hãy để ý một tí, đừng để xảy ra xô xút gì. Không mệt là tốt, nếu mệt thì đừng đóng nữa. Cháu thích đóng phim mà, bác không cần lo lắng cho cháu đâu. Cho dù là Hứa Vạn Lý không thích gì cậu con trai Lục Cẩn Niên này, nhưng cũng đâu đến mức phải ngó lơ người ta chứ. Lục Cẩn Niên là vị hứa xa nhà các người mới phải đóng xả Sa Mộc đấy. Sa Mộc, đây là bạn trai của chị. Chị, Trình Dạng. Chào cậu. Làm khó cho anh ấy rồi, phải giả vờ như mới quen những người đã quen rồi. Ha ha. Có điều, dù anh ấy có cố tình biến mình thành Sa Mộc, thì vẫn có thể nhìn xuyên qua gương mặt đó, thấy được con người thật của anh ấy. Anh ấy không phải là Hứa Sa Mộc, anh ấy là Lục Cẩn Niên, người mà mình yêu say đắm. Lục, à không, Sa Mộc. Anh Sa Mộc. Trên cõi đời này, người em yêu nhất là anh. Lúc cô ấy gọi mình, đều gọi là cậu Lục, nghe sao xa lạ khách khí đến vậy. Nhưng khi gọi là anh Sa Mộc, lại dịu dàng thân thương đến thế. Là bởi vì bây giờ mình đang mang hình hài của Hứa Sa Mộc sao? Chỉ là một lớp hóa trang thôi, cô ấy cũng có thể nhập tâm như vậy. Chẳng trách trên mặt cô ấy lộ rõ sự yêu thương. Trên cõi đời này em chỉ yêu mình anh, thì ra cô ấy coi mình là Hứa Sa Mộc. Các bánh nào? Chúc con sinh nhật vui vẻ. Chúc mừng sinh nhật. Không ai biết đây là lần đầu tiên trong đời của Lục Cẩn Niên nhận quà từ của bố mình. Nhưng món quà này lại không phải là dành cho cậu ấy. Không biết từ lúc nào, hình như lúc ở tiệc sinh nhật Lục Cẩn Niên đã không vui rồi. Sao anh mạnh tay thế, đừng xé nữa, cẩn thận kẻo xước da. Về đến nhà dùng nước tẩy trang tẩy là được mà. Sao, làm cô thất vọng rồi hả? Cô muốn nhìn thấy cậu ta đánh vậy sao? Lục Cẩn Niên, anh đang nói gì thế? Giấc mộng đẹp tan vỡ rồi, thất vọng lắm phải không? Cái gì cơ? Tối nay cô rất vui phải không? Bởi vì cô có thể nhìn thấy cậu ta bằng xương bằng thịt, chứ không phải một người nằm hôn mê bất tỉnh không nói chuyện được. Nhưng tôi không phải là cậu ta. Thừa nhận đi Lục Cẩn Niên, mày đang ghen đúng không? Ghen tị với Hứa Sa Mộc. Biết thừa mình chỉ là vật thế thơ của Hứa Sa Mộc, nhưng khi nghe tận tay từng lời tỏ tình của cô ấy với cậu ta, mày vẫn không thể chịu nói. Lục Cẩn Niên, tôi không phải cậu ta, tôi không phải cậu ta. Tại sao trong mắt cô chỉ có hình ảnh cậu ta, không thể hình ảnh của tôi cơ chứ? Hóa ra khi yêu thật lòng một người, ghen tuông lại chính là một thứ bản năng. Càng yêu bao nhiêu thì càng nhạy cảm bấy nhiêu, không phải muốn kiềm chế là có thể kiềm chế được. Lục Cẩn Niên. Chúc mừng sinh nhật Lục Cẩn Niên. Tại sao? Tại sao? Tại sao lúc sáng vẫn rất bình thường mà tối nay lại biến thành thế này? Lục Đại Anh Đế, muộn thế này rồi sao còn vẫn chưa về nhà? Ăn mạch bánh bao thế, đi tham dự sự tiệc tùng gì hả? Hôm nay cũng là sinh nhật của cô. Không, sinh nhật một người bạn. Hôm nay sinh nhật nhiều người thật đấy. Lục Đại Anh Đế, hôm nay mùi trên người cậu có chút gì đó sai sai, lại làm chuyện gì đó với phụ nữ rồi phải không? Có phải cậu đã lên giường với cô Kiều An Hảo rồi không? Sao đột nhiên tức giận thế? Cô im miệng đi. Không lẽ cô ấy cho cậu vào đời rồi? Thật ra những người trong thì rất bất cần, vô tình, có lẽ lại ẩn giấu cho mình một câu chuyện chua xót. Cô chủ dậy sớm vậy à? Cô cứ để đó để tôi dọn cho. Không sao, cháu tự dọn. Cậu Lục, cậu về rồi à? Cô chủ vừa mới ra ngoài.
Tối qua chắc cậu đã rất vui phải không? Cô chủ đã chuẩn bị bất ngờ đó cả một ngày đấy. Bất ngờ gì cơ? Cô chủ mua rất nhiều dụng cụ làm bánh rồi làm cho cậu một chiếc bánh. Cô ấy nói đây là lần đầu tiên cô ấy làm bánh, lại còn treo bóng bay khắp nhà, dùng đến xếp có một hàng chữ ngoài ban công. Tại sao tối qua mình không về nhà? Chỉ còn tối qua mình về nhà, những thứ này đều sẽ là của mình. Tại sao mình lại không về nhà cơ chứ? Lục Cẩn Niên, tại sao mày lại không về nhà cơ chứ? Họp báo phim Thời kỳ Khuynh Thành. Chúng ta đều biết trong bộ phim Thời kỳ Khuynh Thành, hai người đóng một cặp tình nhân. Tôi muốn hỏi cậu Lục và cô Kiều, trong mắt đối phương thì hai cô cậu là người như thế nào? Một diễn viên vô cùng tài năng, là một tiền bối có diễn xuất vô cùng lợi hại. Trước nay cậu Lục đều không thích nói đến chuyện riêng tư, chúng ta hãy hỏi cô Kiều đi. Cô thích một mẫu người như thế nào vậy? Người mà tôi thích chính là cậu Lục đây. Cậu Lục là người được cộng đồng mạng công nhận là người chồng quốc dân, có một người xuất sắc như vậy ngay bên cạnh. Nếu như tôi nói là tôi thích người khác, e rằng không có tính thuyết phục đâu. Cô Kiều thật là hóm hỉnh quá. Cô Kiều đã thẳng tỏ tình như vậy rồi, cậu Lục cậu sẽ chấp nhận hay không đây? Thật ra bao năm nay tôi vẫn luôn chờ đợi một người, đó chính là cô Kiều. Đây chính là lời thoại trong phim. Chúng ta cùng chúc cậu Lục và cô Kiều sẽ giống như trong phim, mãi mãi bền chặt, hạnh phúc mỹ mãn nhé. Buổi phỏng vấn hôm nay xin tạm dừng tại đây. Hy vọng mọi người sẽ quan tâm nhiều hơn đến thời kỳ khuynh thành của cậu Lục và cô Kiều. Người mà tôi thích chính là cậu Lục Cẩn Niên. Trên thế giới này có biết bao lời nói thật lòng, đến cuối cùng lại biến thành câu chuyện đùa. Cũng có biết bao nhiêu chuyện đùa lại chính là sự thật mà không thể mở miệng nói thành lời. Đến một nơi này, tiệc chúc mừng lát nữa thì sao ạ? Đợi tôi đây. Vâng cậu Lục. Không biết giờ này cậu Lục với cô Kiều lại làm sao rồi. Mình theo cậu ấy hơn 7 năm rồi. 7 năm nay cậu ấy vẫn lẻ bóng một mình, còn mình thì đã lớn tướng rồi. Tuy là trông thì kiêu ngạo, lạnh lùng cổ quạnh, thanh cao không có ai ra gì, nhưng có ai biết rằng cậu thanh niên này không có người thân, phải từng bước giành lấy mọi thứ. Chỉ là không muốn người khác nhìn thấy mặt mềm yếu đáng thương mà thôi. Người duy nhất làm cho cậu ấy ấm áp chắc chỉ có cô Kiều thôi. Đến hội trường thôi. Tôi hát 3 bài rồi đấy, tiếp theo đến ai hát đây? Thanh xuân của em sẽ lại chọn tận 2 lần. Tiểu Kiều cô bấm nhầm rồi hả? Là tôi chọn đấy. Cậu Lục và Tiểu Kiều chọn cùng một bài à? Không thì hai người song ca đi. Chúng ta đứng dưới cơn mưa của gió xuân, chẳng nói điều gì, nhưng khi xuân qua thu đến không còn nghe thấy tin tức nữa. Phải chăng thi thoảng anh cũng sẽ nhớ đến em, giống như em nhiều lúc kể hết chuyện quá khứ. Phải chăng thi thoảng anh cũng sẽ nhớ đến em, hay là anh đang sống một cuộc sống mà em không tồn tại? Thanh xuân của anh có em, thanh xuân của em có anh. Mình biết là mình chỉ đang dùng cách ngoan cố ngu ngốc bù đắp lại những tủi nhục mà anh ấy phải hứng chịu mà thôi. Khi phải đối mặt với một người lúc nóng lúc lạnh thì bất kể là ai cũng sẽ bất an, đắn đo hơn thiệt. Tối hôm nay sinh nhật anh ấy, tối hôm sinh nhật anh ấy mình đã hoàn toàn quay trở lại thực tại, cũng luôn thầm nói với bản thân đừng tiếp tục làm khổ bản thân nữa. Anh ấy sẽ không thích mình đâu. Chúc mừng sinh nhật. Chắc tôi là người đầu tiên chúc mừng sinh nhật cô nhỉ? Không bóc quà đó sao? Quà gì cơ? Tôi nhớ là từng có người nói rằng phải bóc quà trong khi không biết trong đó là gì mới có ý nghĩa. Giống em quá. Cô thích không? Thích. Chỉ cần là do anh tặng em đều thích. Cố gắng tỏ ra lạnh lùng bao nhiêu ngày nay, vậy mà chỉ có một giây thôi lại đâu vào đấy rồi. Kỳ An Hảo mày chẳng có kiên trì gì cả. Chỉ muốn thản nhiên mà nói rằng không yêu anh ấy, nhưng lại chẳng thể làm được. Bởi vì mình đã yêu người đàn ông này 13 năm rồi, yêu cả cái tốt lẫn cái xấu của anh ấy, đã trở thành một thói quen rồi. Con búp bê này không giống như những con búp bê khác. Bên trong. Bác Hứa, sao cơ hả? Lục Cẩn Niên, anh Giao Mộc tỉnh lại rồi. Kiều. Bao năm nay anh ấy đều gọi là Kiều An Hảo, bạn Kiều, cô Kiều, chưa bao giờ gọi bằng tên thân mật cả. Kiều. Tôi lên cùng với cô. Thật ra ngay từ đầu mình đã là kẻ tồi rồi, biết rõ bản thân chỉ là người thay thế. Sống chung với cô ấy không ngừng xè vào bản thân, sống như chỉ đơn thuần là diễn một vai diễn mà thôi. Để đến khi Sao Mộc tỉnh lại hoàn tất vai diễn, chắc là cô ấy rất vui mừng. Vậy là hai người bọn họ sẽ lại ở bên nhau rồi phải không? Còn mình thì sao? Phải làm sao đây? Hoàn tất vai diễn rồi rút lui thật sao? Sau đó cô độc cả đời.
Anh Gia Mộc. Trong ký ức của mình bao năm qua, dường như mình luôn luôn đợi chờ sau lưng cô ấy. Từ trung học đến cấp 3 mình luôn tìm kiếm bóng hình cô ấy trong dòng người mặc đồng phục qua lại. Ra sân bay, ra bến tàu mình đều âm thầm đi tiễn cô ấy, dõi theo bóng dáng cô ấy vào bên trong. Cho đến tận bây giờ, thật ra có nhiều lúc chỉ cần em ngoảnh lại lập tức sẽ nhìn thấy anh. Chỉ là trước giờ em chưa một lần ngoảnh lại. Anh Gia Mộc, anh Gia Mộc, anh có nhận ra em không? Kiều, anh Gia Mộc, em cứ nỡ rằng anh sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Anh Gia Mộc. Chị Tương Tư, phim mới ra đạp, bọn phóng viên lại lôi tin đồn cũ ra nói, có điều toàn là những tin cũ đích không ai tin cả. Thật ra những tin đồn trước đây về tôi đều là thật đấy. Tôi đúng là từng bán hoa, có điều tôi chỉ bán cho một người 5 vạn nhân dân tệ. Có phải bán rẻ quá rồi không? Hả? Bán suốt 7 năm đấy, quá để mạt phải không? Tôi cứ tưởng là cô bán cho cậu Lục cơ, nên mới giúp cậu ta như vậy. Tôi giúp cậu ta cũng là vì, nói sao được nhỉ, cậu ta chính là anh trai của người đó. Hai người đều hợp tác quay phim với Tống Tương Tư sao? Ồ, anh Gia Mộc cũng biết chị Tương Tư sao? Anh thích cô ấy à? Tống Tương Tư. Anh Gia Mộc, sao sắc mặt anh nhợt nhạt quá? Em vừa mới tỉnh, vẫn chưa khỏe lắm, nghỉ ngơi thêm đi. Vậy bọn em về trước đây, ngày mai lại đến thăm anh hãy nghỉ ngơi đi nhé. Gia Mộc, chúng ta chia tay đi. Tại sao? Tôi nói rồi, hứa Gia Mộc, chúng ta chia tay đi. Tôi có từng ở bên cô sao? À, tôi xin lỗi à, hứa thiếu gia, tôi quên mất. Tôi là đứa con gái mà cậu bỏ ra 5 vạn tệ mua về mà thôi. Có điều cũng được 7 năm rồi, cũng coi như hết giá trị rồi. Vậy nên hứa thiếu gia chúng ta kết thúc tại đây thôi. Kết thúc thì kết thúc. Cô tưởng tôi hay lắm hay sao? Lên giường với cô 7 năm rồi, tôi ngấy từ lâu rồi. Tống Tương Tư, em thật là lòng dạ sắt đá. Nếu như anh chết đi thật, em cũng sẽ không buồn đâu phải không? Phu nhân, cô An Hảo đến cùng với Lục Cẩn Niên. Xem ra quan hệ của cô An Hảo với tên tạp chủng đó không tồi. Bà nói xem có phải cô An Hảo đã thích cậu ta được không? Nếu vậy thì thiếu gia nhà ta phải làm sao? Cậu chủ khó khăn lắm mới tỉnh lại được. Cậu ấy rất yêu cô An Hảo. Tôi nhất định sẽ không để tên tạp chủng đó tọa nguyện đâu. Thật không ngờ rằng anh Gia Mộc tỉnh lại thật rồi. Thật là tốt biết bao. Sau này chúng ta có thể... Đợi sau khi em và anh Gia Mộc hủy bỏ hôn ước, em và anh đều có thể tiếp tục làm bạn như thế này nữa không? Gia Mộc tỉnh lại rồi, anh và em có phải là nên kết thúc rồi không? Không ngờ còn cần giả vờ làm vợ chồng nữa. Quay trở lại làm người xa lạ không liên quan gì đến nhau nữa. Kiều An Hảo, chúc mừng sinh nhật. Do thời gian hơi gấp gáp, anh không kịp tự tay làm bánh giống như em. Vậy nên chỉ có thể đặt một chiếc bánh ở cửa hàng Thiên Nga Đen. Anh đã biết hết rồi sao? Phải, anh rất xin lỗi. Tối hôm đó đã làm tổn thương em, bỏ lỡ mất sự bất ngờ mà em muốn dành cho anh. Anh muốn nói với em một câu là anh xin lỗi vì đêm hôm đó. Cũng muốn nói với em một câu cảm ơn em. Anh muốn đem điều bất ngờ mà anh chưa nhận được của đêm hôm đó dành tặng em hôm nay, hy vọng sinh nhật của em vui vẻ hơn anh. Em cứ tưởng là anh đã quên rồi, hóa ra anh vẫn còn nhớ sinh nhật em. Anh chưa từng quên ngày sinh nhật của em. Chúc mừng sinh nhật, em 7 năm rồi, làm sao có thể quên được cơ chứ? 7 năm? Anh tặng em 7 món quà sinh nhật, chắc là em quên rồi. Tất nhiên là em nhớ chứ, nhưng em chỉ nhận được 6 món quà thôi. 6 món, vậy em có nhớ những món quà ấy là gì không? Em nói xem nào. Năm lớp 10 là một chiếc hộp âm nhạc, năm lớp 11 là một quyển nhật ký rất đẹp, năm lớp 12 là một chiếc cốc sứ, đại học năm nhất anh tặng em một chiếc khung ảnh, đại học năm 2, năm 3 lần lượt là một chiếc vòng cổ và một chiếc lắc chân. Món quà cuối cùng chính là con búp bê sứ hôm nay. Đại học năm 4 anh tặng em hoa hồng và bánh sinh nhật thì sao? Có phải là anh rất thích đồ của hàng Smiley không? Em phát hiện ra những món quà mà anh tặng em đều khắc chữ Smiley, nhãn hàng này mấy năm nay đang rất hot. Em có thích không? Thích chứ ạ. Hơn nữa anh không biết hãng này có một câu chuyện rất cảm động đấy. Smiley. Câu chuyện gì vậy? Nghe nói ông chủ sáng tạo ra hãng này là một người rất chung tình. So much I love you chính là câu đầy đủ của tên hãng Smiley đấy. Ông ấy tạo ra nhãn hàng này chính là để tỏ tình với người con gái mà ông ấy yêu đó. Lãng mạn quá trời luôn. Người phụ nữ đó thật hạnh phúc. Đã bảo cậu ấy là đóng cửa hàng bán đồ lưu niệm này đi từ bao giờ rồi, lỗ liên tiếp bao năm nay. Không biết là cậu Lục có đầu óc kinh doanh hay không nữa. Cũng muộn rồi, em mau ngủ đi. Đây là đêm cuối cùng mà chúng ta có thể làm vợ chồng rồi.
Lục Cẩn Niên. Ừ. Anh thấy em có điểm nào không tốt vậy? Hả? Lúc trước em từng hỏi anh thích người như thế nào. Anh nói không cần biết người anh thích là ai, nhưng chắc chắn sẽ không phải là em. Anh từng nói như vậy thật sao? Hả? Anh không nhớ sao? Chính là năm trước tối mà anh ra một tổ chức tiệc đó. Đêm hôm đó anh uống hơi nhiều. Với lại lúc đó anh vừa mới biết tin người con gái mà anh thích sẽ kết hôn với người khác, vậy nên tâm trạng rất không tốt. Có lẽ câu đó là anh tự nói cho bản thân mình nghe thôi. Thì ra là như vậy. Anh có biết không, câu nói đó của anh thực sự đã kích người khác. Em còn tưởng là em kém như vậy thật. Kiều Kiều, em là một cô gái rất tốt, rất đáng được người khác yêu thương. Mọi người làm thế này làm anh rất căng thẳng đó. Anh Gia Mộc, em bón cho anh nhé. Anh Gia Mộc, em có một chuyện muốn nói với anh. Anh biết chuyện em và anh có hôn ước với nhau chứ? Nhưng sau khi anh bị tai nạn, tập đoàn Hứa Thị gặp khó khăn mới nghĩ ra cách kết hôn này để vượt qua khó khăn. Vậy nên bây giờ anh khỏe lại rồi, chuyện cũng xong rồi. Anh Gia Mộc, em muốn hủy hôn ước giữa chúng ta, bởi vì em không thể lấy anh được. Anh biết, em có người thương rồi mà. Một mình anh giải quyết sao? Chuyện này để anh giải quyết đi. Kiều Kiều, em đừng quên là người ngoài không biết rằng mấy năm nay em và anh trai đóng giả vợ chồng, và cũng không biết bây giờ anh mới tỉnh. Cuộc liên hôn này vẫn đang sống yên biển lặng. Nếu như đột nhiên em đứng ra đòi ly hôn, sau này phải đối mặt với hai gia đình thế nào đây? Chuyện này em chưa nghĩ đến chuyện này. Vậy nên Kiều Kiều, bây giờ em không cần phải nghĩ gì cả. Chuyện này cứ để một mình anh giải quyết là được. Cảm ơn anh Gia Mộc. Từ nhỏ đến lớn anh vẫn luôn đối tốt với em như vậy. Gửi mấy tấm ảnh này cho tên tạp chủng đó, để cho nó xem ba đứa chúng nó ai là kẻ dư thừa. Nó cũng nên chấm dứt với Kiều Kiều rồi. Lần đầu tiên nấu ăn em cũng đủ dũng cảm nếm thử. Anh làm chuột bạch ăn thử nha. Cũng không tệ. Mặn. Không phải là không dám mở miệng, không phải là không dám tỏ tình, chỉ là sợ ra đến cuối cùng đáp án không phải là điều mà mình vẫn thầm mong đợi, rồi đến làm bạn cũng không được nữa. Chỉ sợ nói ra rồi lại biến thành quấy nhiễu, sợ rằng nói ra rồi mọi chuyện sẽ kết thúc. Kiều Kiều. Lục Cẩn Niên. Em nói đi, anh nói trước đi. Vâng, anh ra một xuất viện rồi, sau này anh không cần phải đóng giả anh ấy nữa. Chúng ta cũng không cần đóng giả làm vợ chồng nữa. Lục Cẩn Niên, em phải đi rồi, em phải dọn ra khỏi đây rồi. Lúc nào dọn đi? Hôm nay. Thật sự muốn hỏi cô ấy một câu rằng nhất định phải rời đi sao? Rất muốn hỏi cô ấy rằng sao Mộc tỉnh lại rồi cô ấy vẫn sẽ trở về bên cạnh cô ta sao? Thật sự muốn hỏi cô ấy rằng liệu có thể ở lại bên cạnh mình không? Nhưng người phụ nữ mà mình yêu lại là người yêu của em trai mình. Kết cục không lối thoát này, ai có thể cho tôi biết rốt cuộc phải làm gì mới có thể thoát khỏi chuyện này? Em phải thu dọn đồ đạc đây. Kiều Kiều, hồi đại học năm cuối anh cũng có tặng em một món quà sinh nhật, em có nhớ không? Năm tư đại học anh đang ở Trường Sa tham gia lễ hội phim, có đến tham dự tiệc sinh nhật của em đâu, sao mà tặng quà cho em được? Không có sao? Hôm đó anh đạt giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất, mọi người đều nhìn thấy anh trên tivi mà. Hôm đó ngay cả câu chúc mừng sinh nhật anh cũng không nói với em mà. Vậy nghĩa là món quà bị ném vào sọt rác đó chưa từng tặng đến tay cô ấy, là ai đó đã cố tình ném đi. Hàng Như Sơ, là bà sao? Bà biết là Hứa Gia Mộc thích Kiều Kiều nên mới xé mất lời tỏ tình của tôi với cô ấy. Thì ra là bà hại tôi hiểu nhầm Kiều An Hảo bao năm nay. Thì ra người con gái mà mình yêu tuy là không yêu mình nhưng cũng chưa từng chà đạp tình cảm của mình. Cậu Lục, cô Kiều dọn đi rồi à? Cậu sẽ chia tay cô ấy thật sao? Tôi thấy dạo gần đây quan hệ giữa hai người rất tốt. Cho dù là trước đây cô ấy có thích cậu Hứa nhưng không ai nói trước điều gì. Có lẽ bây giờ cô ấy đã thích cậu rồi. Tôi thấy nhiều khi cô Kiều rất quan tâm đến cậu. Bà nãy gửi cho cậu vài tấm ảnh nhìn thấy rồi chứ. Sao Mộc xuất viện rồi, cậu và Kiều Kiều cũng nên kết thúc đi. Đừng có lưu luyến, cậu đừng quên rằng nếu như không phải Gia Mộc gặp tai nạn nguy muốn thì cậu lấy đâu ra tư cách tiếp cận Kiều Kiều. Vụ giao dịch này cậu cũng kiếm được không ít rồi. Bây giờ nên biết rủ mà rút lui đi. Trong ba đứa cậu chính là kẻ dư thừa. Nhớ rằng tôi cảnh cáo bà không được lăng mạ Kiều Kiều. Cô ấy chưa bao giờ là vật trao đổi cả.
Chỉ là một tên nghiệp chủng của kẻ thứ ba sinh ra lại muốn tranh giành với con trai ta. Tôi nói cho cậu biết, kể cả cậu muốn có được Kiều An Hảo, cũng phải đợi đến lúc con trai tôi không cần cô ta nữa. Cậu chỉ xứng đáng nhặt những thứ mà con trai tôi vứt đi mà thôi. Tôi nhắc lại một lần cuối, và có thể lăng mạ tôi, không lăng mạ cô ấy. Tôi không tranh Kiều Kiều với Hứa Gia Mộc, không phải là vì tôi không xứng, mà là vì tôi tôn trọng bọn họ, không muốn gây phiền phức cho bọn họ. Cậu Lục, có chuyện gì vậy? Sao lại bốc hỏa đến mức này? Tôi cần cậu điều tra toàn bộ tình hình cổ đông của tập đoàn Hứa Thị ngay bây giờ. Vâng, tôi sẽ chuẩn bị tốt mọi thứ. Mẹ có nhớ cô gái mà con từng kể với mẹ không? Cô gái mà con yêu ấy, hôm nay cô ấy dọn đi rồi. Sống như chưa từng xuất hiện trong thế giới của con vậy. Thời gian 8 tháng qua cũng chỉ là một giấc mơ dài mà thôi. Mẹ có biết không? Ngoài mẹ ra thì cô ấy là người phụ nữ duy nhất trên thế giới này tổ chức tiệc sinh nhật cho con đấy. Thế nhưng cô ấy lại là hôn thê của Gia Mộc. Mẹ nhất định sẽ khuyên con không nên làm chuyện có lỗi với Gia Mộc, đúng không ạ? Vậy nên bây giờ con lại chỉ có một mình rồi. Tạm biệt Lục Cẩn Niên, tạm biệt gia đình của 8 tháng vừa qua. Em không biết cần phải mất bao lâu mới có thể ngừng yêu anh, nhưng em vẫn muốn cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã cho em hiểu rằng rốt cuộc thì anh cũng sẽ không yêu em đâu. Anh đối với em rất tốt, nhưng tốt như vậy không có nghĩa là tình yêu, phải không? Từ nay về sau em sẽ không ngu ngốc mơ mộng rằng anh sẽ yêu em nữa. Tương Phụng với cô ấy đến ngày thứ 215, anh ấy và cô ấy lại một lần nữa xa cách nhau. Sao đau thương vĩnh viễn đau đớn hơn nhiều so với trong tưởng tượng. Lần ghi hình quảng cáo này lâu quá, đi có một vòng châu Âu. Kiều Kiều, cô đang nóng lòng muốn về nhà, nhớ Lục Ảnh Đế của cô rồi chứ gì. Triệu Manh, tôi và Lục Cẩn Niên chia tay nhau rồi. Xin lỗi, bây giờ mới nói cho cô biết. Tôi và Lục Cẩn Niên không còn là vợ chồng nữa rồi. Cậu Lục, kết thúc cuộc họp. Cô có thấy dạo gần đây cậu Lục càng lạnh lùng không? Trong mắt chẳng còn có ai. Trước giờ cậu ấy đã không mấy hòa đồng, bây giờ lại càng xa cách mọi người hơn. Cậu ấy dường như không muốn tiếp xúc với ai. Chỉ vì trong bản kế hoạch này có một chữ Hảo thôi mà cậu ấy lại lặng đi một lúc lâu như vậy. Cậu ấy vẫn tham gia những bữa tiệc quan trọng nhưng cũng chỉ tìm góc yên tĩnh ngồi một mình. Cậu ấy đã mất đi người mà cậu ấy có thể trò chuyện cùng, vậy nên mà dần dần trở nên ít nói như vậy. Kiều Kiều, em từ Pháp về rồi sao? Quay quảng cáo thế nào rồi? Chị, sao hai người lại đến đây rồi? Gia Mộc mời mọi người ăn tối mà. Anh Gia Mộc biết nấu cơm. Nửa tháng này ở trong viện cứ như là ngồi tù ấy. Anh, hôm nay hãy cho anh trổ tài cho mọi người xem. Cái độ thiếu gia ăn ngon mặc đẹp như từ bé như anh. Thôi, miễn là anh vui. Tuy chúng ta đã nói sẽ hủy hôn ước, nhưng trước lúc đó, trước mặt người ngoài thì chúng ta vẫn là vợ chồng trên danh nghĩa. Anh biết là anh không đồng ý về ở nhà. Anh biết là em không đồng ý về ở nhà bố mẹ anh. Bởi như vậy thì em sẽ phải ngủ chung phòng với anh. Thế nên em ở tạm trong biệt thự khu Cẩm Tú Viên này đi. Dù sao thì biệt thự của anh trai anh cũng ở ngay bên cạnh, cũng không cần phải dọn đi, rất tiện. Em đã mở cửa. Anh đến rồi ạ. Sáng nay đi qua nhà anh ấy nên gọi anh ấy qua luôn. Không ngờ anh ấy đồng ý luôn. Anh tiếp chuyện đi, em lên tầng thay bộ quần áo. Ái chà Sa Mộc, thời gian trước em tìm người phẫu thuật thẩm mỹ hay là người dạy nấu ăn vậy? Đừng nghĩ Sa Mộc lại chỉ là công tử bột nhé. Lúc học đại học, anh ấy đã từng nấu cả một bàn thức ăn ngon đấy. Mà mặt em hồi phục tốt rồi đấy, không để lại dấu vết, không để lại bất kỳ dấu vết gì từ vụ tai nạn đó. Cảm ơn. Ui dạ, em mau đi ăn đi, cơm đi. Ở đây cũng không giúp được gì, giỏi lắm thì bóc được mấy củ tỏi, vướng tay vướng chân lắm. Anh sao thế? Có ai gọi điện cho em này? Mẹ à, con không sao, con thấy ở trong viện chán quá, Kiều Kiều đang ở chỗ con đây. Mẹ anh bảo em nghe điện thoại. Bác Hứa, cháu nhớ trông coi Gia Mộc cẩn thận, thằng bé mới xuất viện, tuy là ổn định rồi nhưng vẫn chưa được lanh lẹ, đừng để nó uống rượu. Vâng, bác yên tâm, cháu nhất định sẽ trông nom anh ấy cẩn thận, không để anh ấy uống rượu đâu. Đưa tôi cất cho. Làm vì anh rồi. Hôm nay mọi người đừng chút rượu Gia Mộc, anh ấy vẫn chưa uống rượu được đâu. Kiều Kiều bảo vệ Gia Mộc quá. Tiểu Kiều em đúng là có phúc đấy, hôm nào cũng được ăn món ngon do Hứa thiếu gia nấu. Gia Mộc, đám cưới lúc trước của em và Kiều Kiều hơi bị qua loa đấy, đến cả bọn chị cũng không được mời. Bây giờ em hồi phục rồi nên tìm thời gian thích hợp làm buồn một lần nhỉ.
Đúng thế Sa Mộc, cậu có xứng đáng với Tiểu Kiều với chúng tôi không? Anh không ở lại ăn cơm à? Anh có chút chuyện phải về trước. Dạ. Vậy để khi khác có thời gian em gặp anh sau. Ừ. Ha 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 ha, Cạn Ly, đứa nào? Mỗi bộ quần áo của em vẫn treo ở đây, đồ dùng cá nhân vẫn đặt ở chỗ cũ. Những thứ mà cô ấy không cần nữa cũng để nguyên ở vị trí ban đầu. Như thế này vẫn phản phất như là cô ấy vẫn đang còn ở đây. Mình chạy qua đó đúng là tự chuốc lấy đau khổ. Cho dù biết rằng qua đó sẽ nhìn thấy những cảnh làm cho mình đau buồn, nghe thấy những câu làm mình khó chịu. Thế nhưng bây giờ mình chỉ có thể tiếp cận được cô ấy theo cách này mà thôi. Bữa cơm tối hôm nay còn thảm hơn so với tưởng tượng. Nhưng không sao, mình cũng đã nhìn thấy cô ấy rồi. Còn nói được với cô ấy 2 câu, không phải sao? Một câu là cảm ơn, câu còn lại là đưa tôi cất cho. Cũng đáng lắm rồi, phải không? Đêm hôm đó là một đêm dài bất tận và khó vượt qua nhất trong cuộc đời của Lục Cẩn Niên. Không ai hiểu được tâm trạng giằng xé mà cậu ấy đã trải qua mỗi giây mỗi phút của đêm đó. Cũng không ai biết được đêm đó cậu ấy quay đầu nhìn về phía biệt thự của Hứa Gia Mộc bao nhiêu lần. Càng không biết rằng đêm hôm đó khóe mắt cậu ấy đỏ biết bao nhiêu lần. Đêm hôm đó thấp thỏm không yên, đau thương tuyệt vọng. Mùi vị của những cảm giác này cậu ấy đều đã nếm hết. Nếu như có thể suốt cuộc đời này cậu ấy cũng không bằng lòng nhớ lại tâm trạng của đêm hôm đó. Nghĩ đến người con gái mà cậu ấy yêu ở ngay trong căn biệt thự kế bên cùng với Hứa Gia Mộc, rất có thể là đang làm những chuyện mà trước đây cô ấy đã từng làm với cậu. Nhưng nếu cậu ấy có một chút tư cách thôi, cậu nhất định sẽ chẳng thể kiềm chế nổi bản thân, đập nát cánh cửa đối diện, mang Kiều An Hảo đi. Nhưng cô ấy không có tư cách gì. Hứa Gia Mộc là hôn phu của cô ấy, còn cậu ấy thì sao? Với cô ấy mà nói thì chẳng là gì hết. Tối nay Kiều An Hảo mà mọi người đánh bài ở Kim Bích Huy Hoàng, cậu có đến không ạ? Chị Tương Tư và cô An Hảo cũng sẽ đều đến. Rõ ràng là không thích những nơi như vậy, cũng không thích đánh bài, càng không thích có một đám phụ nữ người bên cạnh tán tỉnh đòi đưa. Nhưng bởi vì người con gái đó tối nay sẽ đến nên cậu ấy cũng sẽ đến. Giống như là chỉ cần ở gần cô ấy một chút thôi thì tâm trạng cũng sẽ tốt hơn vậy. Rốt cuộc thì sự ngoan cố đó lớn đến mức nào mới có thể làm cho cậu ấy đến này bao năm như vậy, biết rõ là không có chút hy vọng nào mà kiên trì không biết mệt mỏi. Thôi chết rồi, một thằng đàn ông con trai như mình sao lại vì một thằng đàn ông khác đa sầu đa cảm thế này, đúng là dở hơi. Trương Ái Linh từng viết một câu là khi một người bạn sẽ trở nên nhỏ bé như một hạt bụi, khi thời cơ đến sẽ nở thành một bông hoa. Nhưng mà Lục Cẩn Niên à, cậu nhỏ bé biết bao nhiêu năm nay rồi, sao vẫn chưa thấy trổ hoa vậy? Hứa thiếu gia đến rồi ạ, mời cậu qua bên này. Hứa thiếu gia cậu xem mấy cô gái xinh đẹp này đều mới đến đấy ạ. Tôi muốn cô ta. Hứa thiếu gia, cậu hiểu lầm rồi, cô Tống đây là người hợp tác làm ăn với chúng tôi, là khách, không phải khách là nhân viên ở đây đâu. Ra giá đi, ra ngoài ăn khuya bao nhiêu tiền? 2.000 đô, được chưa? Giá này không mời được cô ta, chẳng lẽ muốn 20.000 đô? Cậu hứa chuyện này chỉ là một bữa ăn đêm thôi mà, tôi đi. Tống Tương Tư trong làng giải trí chưa từng ra ngoài ăn riêng với bất cứ người đàn ông nào, dù giá có cao thế nào đi nữa cũng không mời được đâu. Hóa đơn của phòng này tôi thanh toán. Hứa thiếu gia, chúng ta đi ăn ở đâu đây? Tống Tương Tư, em là đồ không có trái tim, không phải là muốn ganh đua sao? Xem ai ngoan cố hơn ai. Không phải cô Kiều đến cùng với cậu Hứa à, sao lại có thể mình cô ở đây thế này? Không biết anh ấy đi đâu rồi, tôi đang đợi anh ấy. Cậu Lục, tôi vừa nhìn thấy cô Kiều, không biết cậu Hứa đi đâu rồi, hình như cô ấy không có xe về, ở đây lại khó bắt xe. Cậu đánh thay tôi một lúc. Mình nên làm gì thế này? Hứa thiếu gia, cậu tìm tôi không phải là vì muốn lên giường sao? Vậy thì nhanh một chút, ngày mai tôi còn phải dậy sớm, xong sớm còn về sớm. Tống Từ Từ, cô lên cơn đê tiện phải không? Rốt cuộc thì cậu có lên không? Tại sao anh ta tức giận vậy chứ? Thật không thể hiểu nổi. Người nên tức giận tuyệt vọng không phải là tôi hay sao? 5 vạn nhân dân tệ mình đã bán thân những 7 năm. Bán với giá rẻ mạt, không danh không phận. Bố tôi phải chữa bệnh nên cần tiền. Cần bao nhiêu? 5 vạn.
Ban đầu mình còn nghĩ rằng cũng không sao, lâu ngày sẽ nảy sinh tình cảm, nhưng 7 năm trôi qua, chưa thấy tình cảm nảy sinh thì anh lại kết hôn rồi. Cô dâu không phải là tôi. Đây là lần thứ hai mình làm cho anh ấy tức giận bỏ đi rồi. Lần đầu tiên làm anh ấy tức giận bỏ đi thì anh ấy bị tai nạn. Đúng vậy, tôi định năm nay sẽ kết hôn. Cậu cũng để biết đấy, tôi nhất định sẽ lấy một cô gái môn đăng hộ đối. Môn đăng hộ đối, một đứa con gái xuất thân bình thường như mình, vĩnh viễn cũng không thể trở thành lọ lem, gả cho chàng hoàng tử xuất thân cao sang được. Nếu như định sẵn không thể ở bên nhau trọn đời, mình thà cắt đứt sớm còn hơn. Cậu Lục, chương trình thực tế mà cậu sắp xếp cho cô Kiều tháng này sẽ ghi hình. Nếu như cậu không có ý kiến thì tôi sẽ cho người thông báo để cô ấy chuẩn bị. Ừ, đợi chút, tôi sẽ tự thông báo cho cô ấy. Tôi biết rồi cậu Lục. Hơn nửa tháng này cậu Lục vì muốn có cơ hội nói chuyện với cô Kiều An Hảo, thay cô ấy nhận 3 bộ phim, 7 cái quảng cáo, lại còn những sự tiệc kiện linh tinh khác nữa. Cứ tiếp tục thế này, các nữ minh tinh khác của toàn ảnh, của Hoàng ảnh sẽ tạo phản mất. Các nhân viên cấp cao đã nhất loại phản đối rồi đó. Có rõ thì cũng chỉ là một người mới. Sao có thể để cô ấy đóng nhân vật chính cho bộ phim cuối năm được? Tôi cũng muốn lặn xề cô ấy đấy. Các anh muốn sao? Kiều An Hảo rất càng ngày càng hot rồi. Nhận vai chính của một bộ phim mới tính nguyên đại diện cho các nhãn hàng xa xỉ cũng tận mấy cái liền. Hay tức chết đi được. Các cô vẫn chưa biết nhỉ? Tôi nghe nói cô ta là vợ của người kế chân tập đoàn Hứa Thị đấy. Hứa Thị mà các cô nói là Hứa Gia sao? Còn lại cái nào được nữa? Con trai của chủ tịch tên là Hứa Gia Mộc, có tiếng là tay chơi trong giới đấy. Hứa phu nhân. Cô lạ, tôi là Lâm Thí. Tôi có một vài chuyện liên quan đến Kiều An Hảo muốn nói với bà. Kiều An Hảo. Hứa phu nhân, Kiều An Hảo là con dâu bà, là vợ của con trai bà Hứa Gia Mộc đúng không? Đây là những tấm ảnh mà tôi lấy được chỗ bạn tôi từ dạo trước. Hứa phu nhân, bà không biết sao, trong giới giải trí có rất nhiều người biết chuyện này. Mọi người đều truyền nhau rằng con dâu của Hứa Gia và chủ tịch của Hoàng ảnh đã nảy sinh tình cảm trong quá trình đóng phim. Đủ rồi. Kiều An Hảo, lần này thì cô nếm đủ rồi. Kiều Kiều, bây giờ cháu có thời gian không? Mau về nhà ngay. Cô ạ, có chuyện gì không ạ? Cháu đừng hỏi nữa, tóm lại là mau về đây một chuyến. Vâng, cháu biết rồi. Như Sơ, đừng nóng giận như vậy, chắc chỉ là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm? Tôi cũng hy vọng đây chỉ là hiểu lầm đấy. Bây giờ các giới giải trí đều biết các con gái Kiều gia các người cấm sừng Hứa gia chúng tôi. Không biết chừng người khác đang cười sau lưng Gia Mộc nhà tôi đấy. Như Sơ, bà cũng biết đấy, Kiều Kiều với Hạ Hạ trước đây từng là bạn học của Gia Mộc và Lục Cẩn Niên, chỉ là ăn cùng nhau bữa cơm đóng phim vậy thôi. Ăn cơm có cần phải thế này không? Có nhất thiết phải thân mật như vậy không? Bác Hứa, cháu biết chuyện này cháu làm không đúng. Trước đây cháu và Lục Cẩn Niên là bạn học, thực ra giữa chúng cháu không có chuyện gì cả. Bác cũng biết rõ hôn ước giữa bác và con trai, giữa cháu và con trai bác là xã, để đến lúc hủy bỏ hôn ước rồi cũng không lắm chuyện thế này chứ. Thím tin cháu, nhưng bây giờ cháu đã gả cho Gia Mộc rồi, phải chú ý đến hành động, lời nói của mình. Hơn nữa hợp tác giữa hai nhà Kiều Hứa rất mật thiết, có những điều không cần thím phải nói, cháu cũng tự hiểu mà. Vâng, cháu xin lỗi, sau này cháu sẽ chú ý hơn. Xem ra anh Gia Mộc nói đúng, hai bên gia đình đều rất nhạy cảm với cuộc hôn nhân này, muốn hòa bình hủy hôn thực sự khó. Không biết anh Gia Mộc sẽ dùng cách gì để hủy hôn đây? Các cậu đã nghe nói chưa? Thiếu gia nhà họ Hứa đang muốn ly hôn với tiểu thư nhà họ Kiều đấy. Cậu nói đến tập đoàn Hứa Thị hả? Phó tổng là Hạng Như Sơ. Thật hay đùa thế? Sao lại đòi ly hôn? Hợp tác làm ăn giữa Kiều gia và Hứa gia đặt chặt chẽ lắm đấy. Bởi vì cháu gái của Lâm Duẩn là con cháu đời thứ 3 nhà quan chức, thích hợp liên hôn hơn Kiều gia. Hứa thiếu gia đang cân nhắc xem nên hủy hôn với Kiều gia như thế nào đây. Anh đang làm gì thế? Người phụ nữ đó có gì tốt? Anh có chuyện gì bực mình thì về nhà rồi nói, ở đây nhiều người như vậy làm em mất mặt lắm. Chú mày vẫn còn muốn giữ thể diện? Em làm sai chuyện gì rồi? Sao anh lại đánh em? Sao chú không nghĩ đến thể diện của Kiều An Hảo đi hả? Chú từng nói với cô ấy rằng trên cõi đời này chỉ yêu mình em cơ mà. Người đàn bà đó không bằng một ngón chân của Kiều An Hảo. Chú đúng là có mắt như mù. Anh không phải em. Ai da đâu? Chết tiệt, anh muốn làm gì? Chú mày ngoan ngoãn ngồi đây, hối lỗi 20 phút đi. Anh làm gì thế? Sao lại nhốt em ở trong này? Người mà cô đang đợi không quay lại nữa. Đâu, cô tự bắt xe về đi. Tôi bảo cậu điều tra rõ tình hình cổ đông của tập đoàn Hứa Thị. Cậu điều tra thế nào rồi? Tôi sắp điều tra rõ ràng rồi. Cậu Lục, cậu nghĩ kỹ chưa? Cậu quyết định làm vậy thật sao? Vâng, tôi sẽ sắp xếp xong xuôi mọi chuyện. Anh Gia Mộc. Anh trai anh vì em mà đánh anh một trận đấy. Hả? Sau đó anh ấy nhốt anh trong nhà vệ sinh tận 20 phút.
Còn Ngân ấy, nếu không phải cô nhận phải sinh đến thì có khi bây giờ anh vẫn... Anh Gia Mộc chịu oan ức rồi. Anh không muốn sau khi hủy bỏ hôn ước em bị mọi người trách móc nên mới làm như vậy để mọi người nghĩ rằng anh phụ bạc em. Chỉ là rõ ràng là người đàn ông đó vừa lạnh lùng vừa kiệm lời, chưa từng nói một câu làm người khác cảm động, nhưng lại làm rất nhiều chuyện làm em cảm động. Anh ấy hiểu lầm mình rằng mình bị chịu oan ức nên xuống tay đánh đứa em trai mà trước giờ vẫn luôn chăm sóc chiều chuộng. Anh đang giúp mình trút giận. Đây là một sự hiểu lầm, nhưng lại là một sự hiểu lầm tuyệt đẹp. Thật quá đáng. Lục Cẩn Niên, một người đàn ông như anh, bảo em làm sao có thể buông tay được cơ chứ. Kiều Kiều, em thấy mặt anh bị tru có đẹp trai không? Không đẹp trai. Anh thấy vẫn đẹp trai lắm. Có điều chiêu này của anh cũng hiệu nghiệm ra phết đấy chứ. Ngay cả anh ấy cũng tin rồi. Mấy hôm nữa anh sẽ lo chuyện ly hôn ra nói. Đến lúc đó em sẽ được tự do. Anh Gia Mộc, em nợ anh nhiều quá. Lúc trước bị chụp trộm ảnh với Lục Cẩn Niên làm anh bị người khác chê cười rồi. Bây giờ lại phải để anh phải mang thêm tội ngoại tình. Hay, gì mà nợ với không nợ chứ. Lúc trước anh bị tai nạn, nếu như không phải em đồng ý đóng giả vợ chồng với anh, trai anh thì hứa xa đã tiêu đời rồi. Chúng ta đều là bạn học, quan hệ đương nhiên là rất tốt rồi. Về chuyện mấy tấm ảnh đó anh phải xin lỗi em, mẹ anh làm hơi quá rồi. Bà ấy cũng biết rõ người mà anh trai anh đóng giả là anh chính là bà ấy. Bà ấy cũng biết rõ người tìm anh trai anh đóng giả anh ấy chính là bà ấy, rồi lại đóng giả vợ chồng với em hơn 8 tháng nay. Chỉ là cùng nhau bữa cơm thôi, mẹ anh chỉ lo chịu thể diện, không chịu được người khác chỉ trỏ sau lưng. Anh Gia Mộc, thế sau khi chúng ta hủy hôn ước, anh định thế nào? Vẫn tiếp tục liên hôn hay sao? Hey, đến lúc đó hẳn hay, anh vẫn có việc vẫn chưa làm rõ cơ. Không lẽ từ trước tới giờ là mình nghĩ sai rồi sao? Lúc nãy Hứa Gia Mộc nói trước đây là Lục Cẩn Niên dán thêm sẹo đóng giả cậu ta, nghĩa là người kết hôn với Kiều An Hảo không phải là Hứa Gia Mộc mà là Lục Cẩn Niên. Thì đó bức ảnh mà Kiều An Hảo và Lục Cẩn Niên ngủ cùng nhau là như vậy sao? Gia Mộc cố ý ngoại tình đòi ly hôn, An Hảo cũng biết chuyện, vậy thì chuyện động trời thế này tại sao Kiều Kiều không kể với mình chứ? Hứa Gia Mộc không thích Kiều An Hảo cũng không thích Hứa Gia Mộc. Năm xưa mình không muốn liên hôn với Hứa Gia Mộc nên đã sửa lại đoạn ghi âm đó. Chuyện này mình vẫn luôn thấy áy náy trong lòng bao nhiêu năm nay. Mãi đến tận sau này mình tưởng là hai đứa thực sự có tình cảm với nhau. Thậm chí 5 lần 7 lượt chị đến nói với Lục Cẩn Niên rằng Kiều An Hảo và Hứa Gia Mộc yêu nhau thật lòng. Hóa ra điều là do mình hiểu lầm rồi. Kiều Kiều, chị xin lỗi. Ngoài trời mưa to quá. Kiều Kiều, mau đến đây chơi với chị nào. Chị, rốt cuộc anh có yêu em không? Có yêu em không? Kim Bích Huy Hoàng, chỉ có mình chị thôi. Chị đang ở đâu thế? Đi cùng với ai? Uống bao nhiêu rượu rồi? 10 năm về sau em không cùng quen anh không phụ thuộc về em. Kiều An Hạ, chị điên rồi hả? Kiều, chị có chuyện gì thế? Chị xin lỗi Kiều Kiều, nhưng chị lại không dám nói. Chị sợ chị nói ra rồi em sẽ không bao giờ đối tốt với chị thế này nữa. Thẩm Minh Triết, nếu như cậu phát hiện vợ cậu rất thân thiết với một người khác giới, cậu sẽ làm gì? Tất nhiên là sẽ rất tức giận, cũng sẽ rất đau đớn, cha là sẽ cãi nhau, nếu như nghiêm trọng có thể sẽ ly hôn. Nếu như bố mẹ hai bên biết chuyện thì sẽ có ý kiến gì? Sao lại biến thành xích mích gia đình thế? Cậu định đầu tư một bộ phim luân lý gia đình hay sao? Cút! Đèn yên đèn lạnh, tại sao Gia Mộc lại ngoại tình? Tình cảm giữa cậu ấy và An Hảo chẳng phải vẫn rất tốt sao? Có khi nào là do mình không? Bởi vì mình giúp cậu ta đóng giả vợ chồng bao nhiêu ngày như vậy nên mới nảy sinh hiềm khích. Có lẽ mình nên giữ khoảng cách với cô ấy. Hại nó mất hết danh dự bạn bè xa lánh. Đây chính là tình yêu của cậu sao? Đặt 2 tấm vé đi Hồng Kông. Lần hợp tác này tôi tự đi. Hả? Chẳng phải là sắp xếp cho Vương Tổng lo liệu rồi sao? Ông ấy đi Hồng Kông rồi mà. Gọi ông ấy quay về. Vâng. Dính nước mưa rồi, hình như hơi sốt thì phải. Chị thế này không có ai chăm sóc cũng không được. Sự kiện sáng mai thôi không đi nữa vậy. Xin Lục Cẩn Niên nghỉ chắc là được thôi. Tắt máy rồi, nhắn tin đi vậy. Thôi kệ vậy, giờ này mệt mỏi quá. Kiều Kiều, bên cạnh em còn có chị gái và người thân. Anh không muốn nhìn thấy em đến cuối cùng lại sống anh. Chỉ có một mình. Nếu như nhất định phải có một người cô đơn thì chỉ một mình anh cô đơn là đủ rồi. Cậu Lục, công ty gọi điện tới nói hôm nay cô Kiều không đến trường quay. Nói là cô ấy bị ốm phải nhập viện rồi. Cậu xem chúng ta phải giải thích thế nào với bên chương trình đây. Nhập viện? Hả? Đặt cho tôi vé về. Nhưng mà chúng ta chuẩn bị ký hợp đồng rồi. Sắp xếp cho người khác xử lý. Không thì không ký nữa. Kiều, cô sao vậy chứ? Sao lại bị ốm rồi? Dạo gần đây nhiều việc quá, không có thời gian nghỉ ngơi, lại bị dính mưa. Điều tại tên Lục Cẩn Niên đó.
Tự nhiên sắp xếp cho cô bao nhiêu việc như thế. Cậu ta thì đến Hồng Kông xả hơi rồi, điện thoại cũng không gọi được. Kiều Kiều. Lục Cứng Niên. Lục tổng, chẳng phải là cậu đang họp ở Hồng Kông sao? Cẩn thận. Ai là người nhà bệnh nhân đây? Đi làm thủ tục nhập viện đi nhé. À, tôi là tôi đây. Thế này cũng tốt, đây chẳng phải là kết cục mà mình mong muốn sao? Có người mà cô ấy thích ở bên, mình đâu có tư cách gì mình đến chăm sóc cho cô ấy. Cậu Lục, cậu bay đi bay lại cả ngày rồi vẫn chưa ăn gì đâu, tôi không đói. Hay là cậu về khách sạn Yến trước đi, cô Kiều có người ở bên chăm sóc chứ là không sao đâu. Cậu cứ tiếp tục thế này, cậu sẽ gục mất. Không đâu, tôi quen thế này rồi. Cậu không biết đâu, tôi ngồi một mình trong xe giống như bây giờ thế này. Trong trường cô ấy biết bao nhiêu lần rồi. Cậu Lục, tại sao cậu lại không theo đuổi cô Kiều vậy? Thật ra cậu có thể cạnh tranh công bằng với cậu Hứa mà. Bất kể mẹ cậu ấy đối xử tốt với tôi, đối xử với tôi thế nào thì đó cũng là chuyện của mẹ cậu ấy. Trên thế giới này cô ấy là người ruột thịt duy nhất của tôi. Cạnh tranh công bằng, làm gì có cái là cạnh tranh công bằng. Có lẽ từ năm mình 3 tuổi, khi mẹ phải quỳ gối trước cửa Hứa gia bọn họ, cầu xin bọn họ cứu lấy mình, thì mình đã vĩnh viễn mất đi cơ hội cạnh tranh công bằng với Hứa Gia Mộc rồi. Nhưng mà tương lai phía trước vẫn còn rất dài, cậu không thể cứ một mình thế này mãi được. Nói thật lòng, cậu có thể tìm hiểu cô gái khác. Phải, có lẽ tôi nên thử thích một cô gái khác. Nếu như thích một cô gái khác rồi tôi sẽ không đau đớn thế này nữa. Thế nhưng, những cô gái khác đều không phải là Kiều An Hảo. Anh đi thanh toán viện phí. Anh Gia Mộc, em quên mang điện thoại rồi, anh cho em mượn điện thoại một chút được không? Được. Tại sao lúc nãy Lục Cẩn Niên lại đến đây? Không biết là đã về chưa nữa. Anh đang làm gì vậy? Sao Mộc bị làm sao đấy? Có gì đó bất thường. Ý gì đây? Tin nhắn tự động trả lời em là Kiều An Hảo. Hả? Sao không trả lời mình chứ? Lục Cẩn Niên, có chuyện gì vậy? Nói gì bây giờ? Không thể nói là mình nhớ anh ấy được. Anh ăn cơm chưa? Ăn rồi. Có phải anh đang ở trong xe không? Sao vậy? Lục Cẩn Niên, anh xuống xe đi. Nhìn lên đây. Nhìn thấy em chưa? Cuối cùng cũng đợi được rồi. 13 năm nay, đây là lần đầu tiên mình canh chừng cô ấy, bị cô ấy phát hiện rồi. Ừ, anh nhìn thấy rồi. Con và Kiều Kiều ly hôn rồi. Cái gì? Sao Mộc, con và Kiều Kiều xảy ra chuyện gì rồi? Có phải là do mấy tấm ảnh dạo trước không? Không, chuyện này không liên quan gì tới anh con hết. Vậy thì là vì sao? Không phải là con vẫn luôn thích Kiều Kiều à? Con thích Kiều Kiều, nhưng con luôn quý cô ấy như là em gái của mình. Gần đây con gặp được cô gái mà con thích hơn rồi. Thằng khốn! Bác trai, chuyện ly hôn cháu cũng đã đồng ý rồi. Hai đứa, con và Kiều Kiều chỉ là ở bên nhau, cũng chỉ là vì muốn có thêm lợi ích cho hai nhà mà thôi. Bọn con bàn bạc xong rồi, không có tình cảm, chi bằng chia tay nhau còn hơn, vẫn có thể là bạn. Và lại con sẽ tăng cho thêm 20% lợi nhuận cho Kiều gia trong những dự án hợp tác của con, cũng coi như là bồi thường. 20% là mấy trăm tỷ đó. Gia Mộc, con và anh Gia Mộc không có bất cứ mâu thuẫn nào cả. Sau này bọn con vẫn sẽ đối xử tốt với nhau như trước đây. Mọi người cũng đừng vì thế mà xích mích không vui. Chuyện của Kiều Kiều quyết định là được. Bọn tôi và con bé tôn trọng ý kiến của nó. Tôi cũng chỉ là thấy con trai tôi yêu thích mới nhận nhượng như vậy. Nếu như hai đứa chia tay trong hòa bình thì tôi cũng vui vẻ thôi. Lục Cẩn Niên, nếu như hôm nay anh rảnh thì đến nhà hàng trên tầng cao nhất khách sạn Hoa Viên nhé. Em mời anh ăn cơm. Được, anh sẽ đến ngay. Cậu Lục, tối nay cậu có hẹn ăn tối với đối tác. Tôi không đi nữa, giúp tôi từ chối họ. Hả? Bắt đầu từ bây giờ em đã là một người độc thân rồi. Em gọi anh ra đây là để chúc mừng điều này. Ý của em là hôm nay em và anh Gia Mộc đã hủy bỏ hôn ước rồi. Kiều Kiều, em đừng buồn. Em không buồn đâu. Thật ra người đề nghị hủy bỏ hôn ước là em. Anh ấy vì muốn giúp em nên mới hẹn hò với Lâm Thiên Thiên. Chuyện này là thế nào? Nói tóm lại sau này em và anh Gia Mộc vẫn sẽ là bạn tốt của nhau. Anh đừng trách móc anh Gia Mộc. Cũng cảm ơn anh đã quan tâm đến em. Có phải là muốn nói em đã không còn thích Gia Mộc nữa rồi không? Cần gì phải hỏi nhiều như vậy chứ. Hiện tại điều quan trọng nhất là cô ấy và Gia Mộc đã kết thúc rồi. Mình phải vui mừng mới phải chứ. Tình yêu sâu đậm mà mình không có được, cuối cùng cũng chấm dứt đoạn tình duyên trước kia rồi. Em sau này có dự định gì không? Trước mắt thì đóng xong phim đã. Còn về lâu dài thì em vẫn muốn tìm một người đàn ông tốt để kết hôn. Như thế nào mới được coi là đàn ông tốt? Đối xử tốt với em thì là đàn ông tốt.
Dọn ra ngoài gấp quá nên em vẫn chưa kịp tìm chỗ ở. Anh chở em đến khách sạn nhé. Con gái một mình ở khách sạn không an toàn. Nếu như em không chơi hay là đến chỗ anh ở tạm trước đã. Nếu anh không cảm thấy phiền thì em cũng có ý kiến gì. Kiều An Hảo, em dậy chưa? Dậy rồi. Đang làm gì vậy? Lục tổng, cậu thấy thế nào? Lục tổng. Cậu Lục. Hả? Trời ơi, bao nhiêu năm nay làm việc ở đây chưa bao giờ thấy Lục tổng cười như vui như vậy. Lục tổng đang nói chuyện với ai thế? Tâm trạng tốt vậy sao? Một cô gái. Wow, tôi đang theo đuổi cô ấy. Wow, tin hot đây, Lục ảnh đế chưa bao giờ vướng phải tin đồn tình cảm của chúng ta. Đang theo đuổi một cô gái. Không biết phải là một cô gái như thế nào mới được Lục tổng theo đuổi đây. Các cậu có ai đã từng theo đuổi con gái rồi? Lục tổng, khi tôi theo đuổi bạn gái tôi đúng là đứt tượng khúc ruột. Một tháng cô ấy tiêu cả 100 triệu. Lúc học đại học, việc muốn làm quen với cô ấy tôi mời cả lớp uống trà sữa suốt 1 tháng trời. Mấy tháng sau đó tôi toàn ăn mì tôm qua ngày. Tôi thì mỗi ngày tặng một bó hoa, tặng mãi, đột nhiên một hôm không tặng nữa. Vợ tôi chạy đi tìm tôi luôn. Ha ha ha. Tôi đều ghi lại cả rồi. Sao cơ? Tại sao đang bàn phương án hợp tác lại biến thành hồi tưởng lại lúc chúng ta theo đuổi con gái vậy? Anh về rồi, hôm nay chúng ta nấu ăn ở nhà nhé. Ngày nào cũng ăn ở bên ngoài không tốt. Thực sự không phải là mình đang nằm mơ. An Hảo và Sa Mộc hủy bỏ hôn ước rồi. An Hảo bây giờ độc thân rồi, lại còn ở trong nhà mình nữa. Trước kia là vì em và Sa Mộc yêu nhau nên anh phải từ bỏ. Nhưng bây giờ hai người không còn quan hệ gì nữa rồi. Cuối cùng anh cũng đã có cơ hội. Bất kể thế nào anh cũng sẽ nắm lấy cơ hội này. Gần đây công ty có một bộ phim mới có cảnh nam chính thổ lộ tình cảm với nữ chính. Phòng kế hoạch có rất nhiều ý kiến. Em là con gái, em xem em thích khung cảnh như thế nào. Địa điểm tại sao lại toàn là ở nhà hàng Bắc Kinh thế? Đẳng cấp cũng cao đó. Em thấy cái này được, nhìn qua cửa sổ là thấy cuối cùng cảnh đẹp. Lên phim chắc chắn là khung cảnh sẽ rất sống động. Dùng bữa tối với ánh nến thì con gái đều thích. Còn hoa thì nên dùng hoa hồng xanh cao quý. Tụi em thích hoa cát cánh hơn. Ăn đồ Âu rượu vang. Được. Đây là phim tình cảm hả? Anh nói xem thì em có giống như nhân vật nữ chính không? Ly hôn rồi nên không ai muốn lấy nữa. Nếu như không ai lấy thật thì anh sẽ lấy em. Đến lúc đó nhất định sẽ có rất nhiều người ngưỡng mộ em. Kiều Kiều, lúc em mặc váy cưới là lúc em xinh đẹp nhất. Chị? Kiều Kiều, em dọn ra khỏi biệt thự của Sa Mộc sao không về nhà? Em muốn tìm một căn trong trung tâm thành phố để ở. Thôi được. Không còn sớm nữa, em nghỉ ngơi sớm đi. Chúc anh ngủ ngon. Lục Cẩn Niên, mày phải kiên nhẫn. Bây giờ không còn sống như trước đây nữa. Bây giờ mày đang dùng thân phận Lục Cẩn Niên ở bên cô ấy. 13 năm, hơn 5.000 ngày đêm. Cuối cùng mày cũng có thể yêu cô ấy rồi. Đợi đến lúc mày chính thức tỏ tình với cô và cô ấy đồng ý thì sẽ không còn là giao dịch gì nữa. Cũng không phải là thế thân trai nữa. Sẽ chỉ đơn giản là mày và cô ấy nhân chính ngôn thuận ở bên nhau. Ban nãy anh ấy muốn hôn mình. Trước đây chúng mình đã từng làm những chuyện đó, nhưng đều có cái cớ là chuyện giao dịch. Nhưng hiện giờ đã nói là sẽ làm bạn, thế này có ổn không? Hay là người yêu? Nhưng anh ấy chưa tỏ tình với mình, hỏi mình có muốn làm bạn gái anh ấy không mà. Nhưng anh ấy đối với mình tốt như vậy lại còn cho mình ở nhờ, cũng không có ý muốn đoạn tuyệt quan hệ với mình. Không lẽ anh ấy đang muốn thử tiến triển với mình? Nhưng anh ấy vẫn còn một tình yêu sâu đậm những 13 năm kia, sợ có tình ý với mình. Nhớ đâu ngày nào đó anh ấy lại lên cơn rồi chuyện giữa hai đứa hỏng bét thì biết làm sao. Loạn quá đi mất. Có điều mình có nằm mơ cũng muốn anh ấy là bạn trai mình. Nếu như phát triển được đến giai đoạn hơn mất tình bạn kém mất tình yêu thì hình như cũng không tệ lắm. Cứ thế này phát triển tiếp thì biết đâu là bạn trai một nửa bạn trai một nửa lại biến thành bạn trai thật thì sao? Kiều Kiều, em có đang nghe chị nói không thế? Có chứ, chị nói tiếp đi. Em có biết là hiện giờ tập đoàn Hứa Thị đang gặp chuyện không? Đợt trước bác Hứa bỏ ra mấy trăm tỷ đầu tư vào một dự án bị thua lỗ một cách kỳ lạ. Trong một thời gian ngắn, cổ phiếu hạ giá 30% vốn rất bốc hơi rồi. Hơn nữa cổ phiếu của công ty nhà họ đang bị người khác thu mua. Chuyện này là thế nào vậy? Chắc là có người đang xuống tay với Hứa Thị từ đằng sau, nhưng đối thủ là ai thì chúng ta không biết. Anh Sa Mộc, anh vẫn ổn chứ? Em nghe nói Hứa Thị gặp chút vấn đề. Không được khả quan cho lắm. Hứa tổng, cổ phiếu lại rất giá rồi. Anh còn có chút việc, nói chuyện với em sau nhé. Xem ra tình hình không được tốt cho lắm thật. Anh ấy nói không khả quan cho lắm. Không lẽ là tập đoàn Hứa Thị cứ thế mà vật đổ sao rồi? Còn thiếu bao nhiêu? Chỉ còn thiếu 3% sẽ có được 50% cổ phần.
cứ thế mà tiếp tục. Cậu Lục, có một chuyện tôi không biết có nên nhắc cậu không? Tuy là cô Kiều và cậu Hứa đã hủy bỏ hôn ước rồi, nhưng quan hệ của cô ấy với Hứa Sa rất thân thiết. Nếu như cô ấy biết là cậu đang đối phó với Hứa Sa, liệu cô ấy có đứng về phía Hứa Sa không? Hạng Dư Sơ xem Kiều An Hảo là gì cậu biết không? Trong mắt bà ta Kiều Kiều chỉ là đứa con gái mà con trai bà ta không cần đó thôi. Nếu không phải là do Hạng Dư Sơ, lúc trước Kiều Kiều sẽ không hiểu lầm tôi đâu. Nếu như Hạng Dư Sơ vẫn là mẹ chồng tương lai của Kiều Kiều, có lẽ tôi vẫn sẽ bỏ qua cho bà ta. Nhưng bây giờ giữa bọn họ đã không còn quan hệ gì nữa rồi. Đúng vậy cậu Lục, Hạng Dư Sơ là Hạng Dư Sơ, Hứa Sa Mộc là Hứa Sa Mộc. Tôi chỉ muốn trừng phạt bà ta, không muốn làm hại đến Sa Mộc. Vâng, tôi hiểu rồi. Cậu nói xem phương án tỏ tình này tỷ lệ thành công là bao nhiêu? Tôi nghĩ nhất định cô Kiều sẽ nhận lời cậu. Chọn ngày thứ tư đúng là lễ tình nhân quá lãng mạn. Không, tôi thấy căng thẳng quá, tinh thần có chút không ổn rồi. Không có vấn đề gì đâu, hoàn hảo. Nếu tôi là con gái tôi cũng sẽ cảm động. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến ngày mình tỏ tình với cô ấy. Có chút căng thẳng nhưng lại có chút mong chờ không tốt nên lời. Xem có cần thêm gì nữa không? Có thiếu sót gì không? Cậu Lục, hay là chúng ta thử bói xem cậu có tỏ tình thành công không nhé? Thành công không thành công. Thành công không thành công. Tỏ tình thành công. Biến ngay. Nhất định phải thành công. Kiều Kiều, 8 giờ tối thứ tư chúng ta cùng nhau ăn cơm nhé. Được. Nhất định sẽ thành công. Thứ tư là ngày lễ tình nhân. Tại sao anh ấy lại mời mình ăn cơm vào buổi tối ngày lễ tình nhân? Muốn mời mình cùng đón lễ tình nhân sao? Như thế có phải là mình sẽ biến thành bạn gái anh ấy? Mình đi chăm sóc da trước đã, sau đó thì làm một kiểu tóc thật đẹp, trang điểm kiểu nhã nhặn. Công cuộc chuẩn bị cho buổi thể hiện tối nay đã hoàn thành. Mình chọn một món quà cho anh ấy nữa. Cô có nghe nói gì không? Chỉ trong thời gian 1 tuần ngắn ngủi, vậy mà tập đoàn Hứa Thị đã thay tên đổi chủ rồi đấy. Thật không thể ngờ được. Trên báo nói rằng người thu mua chính là CEO của Hoàng Ảnh, Lục Cẩn Niên. Cậu ta vừa nhậm chức đã lập tức cho nguyên tổng giám đốc Hứa Vạn Lý và phó tổng Hạng Dư Sơ thôi việc. Lục Ánh Đế thật bá đạo. Quả thật là nam thần của tôi. Là Lục Cẩn Niên thu mua tập đoàn Hứa Thị, làm sao có thể chứ? Tập đoàn Hứa Thị gần đây mở cuộc họp cổ đông lớn nhất không có ai khác chính là người giành ngôi vị Ánh Đế liên tiếp 6 năm qua, hiện tại CEO của công ty Hoàng Ảnh, Lục Cẩn Niên. Cậu Lục đã thu mua 53% cổ phần của tập đoàn Hứa Thị, trở thành người nắm trong tay nhiều cổ phiếu và có quyền lực nhất trong Hứa Thị. Tại sao Lục Cẩn Niên đã thu mua tập đoàn Hứa Thị? Anh ấy đã lên kế hoạch này từ khi nào vậy? Tại sao bao lâu nay mình không phát giác ra chuyện này? Hứa Sa Mộc là anh em của anh, quan hệ giữa hai người tốt như vậy, tại sao anh lại làm thế? Lục Cẩn Niên, vậy mà bao năm nay tôi vẫn luôn coi anh là anh trai ruột của mình. Anh lại đối xử với tôi như vậy. Lúc trước mẹ tôi mất trắng 10 mấy tỷ, có phải anh ở đằng sau giở trò không? Bà ấy hiện tại tức đến nỗi phải nhập viện rồi. Thật không ngờ anh bắt đầu rình mò tài sản nhà tôi từ khi nào vậy? Xấu sở lắm Lục Cẩn Niên. Sa Mộc, hiện tại chú đang không được lý trí. Bây giờ đang là giờ làm việc, anh không muốn nói đến những chuyện này. Lục Cẩn Niên, đừng quên rằng năm xưa người làm kẻ thứ ba là mẹ anh chứ không phải là mẹ tôi. Chú nói đủ chưa? Anh đừng nói nó mà cung cách này nọ với tôi. Lục Cẩn Niên, nếu như mẹ tôi có chuyện gì, tôi sẽ không buông tha cho anh đâu. Anh Sa Mộc. Anh Sa Mộc, anh đừng tức giận quá. Kiều Kiều. Lục Cẩn Niên, tất cả những chuyện này đều là do anh làm thật sao? Phải. Mục đích của anh chính là vì muốn cướp đi Hứa Thị. Phải. Tại sao anh lại làm như vậy? Anh làm vậy là vì chúng ta. Tại sao anh có thể làm ra những chuyện đó được chứ? Anh Sa Mộc là người rất tốt. Nếu như không phải là anh ấy, làm sao em có thể quen biết anh được? 3 năm nay anh ấy luôn hết lòng bảo vệ em. Anh ấy và anh là anh em ruột, cùng chảy một dòng máu. Sao anh có thể làm tổn thương anh ấy như vậy? Bất kể là người nhà Hứa Gia trước đây đối xử với anh thế nào, nếu như đổi lại là anh Sa Mộc, anh ấy tuyệt đối sẽ không trả thù anh như thế này đâu. Phải, không sai. Suy cho cùng thì anh không phải là Hứa Gia Mộc. Anh mãi mãi không phải là anh Sa Mộc của em. Cho dù là hai người đã ly hôn rồi, nhưng trong mắt em Hứa Gia Mộc vẫn là người tốt nhất. Nếu như em quan tâm đến nó như vậy thì bây giờ hãy đuổi theo nó đi. Lục Cẩn Niên. Cậu Lục, tôi từng nhắc nhở cậu cứ nói là sẽ không sao. Bây giờ phải làm thế nào? Sa Mộc là em trai ruột của tôi, sao tôi có thể không quan tâm chứ? Nhưng cô ấy, tại sao lại đem tôi ra so sánh với Sa Mộc? Xảy ra chuyện người mà cô ấy quan tâm đầu tiên là Hứa Sa Mộc. Tôi không thể chịu được, cho dù là đã chia tay rồi, trong thâm tâm của cô ấy, Hứa Sa Mộc vẫn là người quan trọng nhất. Bác Hứa. Cô Tiểu Kiều đến rồi ạ. Anh Sa Mộc, lại đây ngồi đi cháu. Bác Hứa, sức khỏe của bác thế nào rồi ạ?
Bá không sao, lúc đó tâm trạng bị kích động một chút, không biết tại sao lại ngất đi nữa. Sao lại không sao, tức giận hại đến tim, phu nhân phúc lớn bệnh lớn, nếu không sợ rằng đã có chuyện rồi. Bá cao tuổi rồi, sức khỏe không được dẻo dai như lúc còn trẻ, cuốn lên thì vậy thôi. Phu nhân đã đến nước này rồi bà còn che giấu cho tên tạp chủng đó, rõ ràng là nó muốn chọc tức bà, nói như hổ đói. Dòm ngó gia sản của cậu chủ đó là một tên xảo quyệt. Ngay từ đầu cậu chủ của chúng ta đã không nên cứu mạng của tên tạp chủng đó. Cứu mạng gì cơ ạ? Cô Tiểu Kiều cô không biết đâu, tên tiểu tạp chủng đó năm 3 tuổi bị bệnh ung thư máu, là cậu chủ nhà chúng tôi hiến tụy để cứu sống hắn, nếu không hắn đã chết từ lâu rồi. Lục Cẩn Niên từng bị ung thư máu, lại sao Mộc cứu anh ấy? Lúc đó đã nói rõ ràng rồi, hắn không được nhận tổ tiên, cũng không được phép bước vào nhà họ Hứa, không có quyền thừa kế tài sản của Hứa gia. Bây giờ thì xong rồi, tên tạp chủng đó ngang nhiên ra tay cướp mất. Chẳng trách bao năm qua Lục Cẩn Niên chưa từng về Hứa gia, lúc đó mình thấy rất khó hiểu. Hứa gia nhà lớn nghiệp lớn, sao mà nhìn Lục Cẩn Niên lại bần hàng đến vậy? Mình không biết tuổi thơ của anh ấy phải trải qua những chuyện thế này. Đúng là loại Lộc Lan giả sói, lấy án báo ơn. Đủ rồi, mở miệng ra là tạp chủng, dù gì thì đó vẫn là anh trai tôi. Người làm kẻ thứ ba là mẹ anh ấy chứ không phải anh ấy. Sao Mộc, con quá ngây thơ rồi. Lúc trước mẹ đã nói với con rồi, nó thân thiết với con như anh em, chẳng qua là để đợi đến ngày hôm nay. Bây giờ thì tốt rồi, con chẳng còn gì nữa cả. Các người nói xong chưa hả? Anh Gia Mộc, hiện tại anh đang rất khó chịu. Kiều Kiều, em đến ngồi cùng mẹ anh đi. Vừa nãy anh có chút nặng lời, hôm nay anh không có cách nào bình tĩnh được. Anh Gia Mộc, em ở lại với anh. Tình cảm anh em bao nhiêu năm giữa anh và Lục Cẩn Niên chắc đến đây là chấm dứt. Anh ấy đã đối xử với anh đến mức này rồi, nhưng nghe thấy những người khác nói xấu anh ấy, anh vẫn thấy phẫn nộ. Bao năm nay chung quy thì anh vẫn không nỡ người anh cùng cha các mẹ này. Em không biết đâu, hồi còn nhỏ có một lần anh bắn pháo hoa trong vườn, đó chính là dưới cái cây kia. Khi đó anh nghịch ngợm bày trò. Nếu không có anh ấy thì có lẽ anh đã bị mù rồi. Tuy là bao nhiêu năm trôi qua rồi anh vẫn còn nhớ. Lúc đó anh là tiểu hoàng đế trong nhà, chỉ có anh khóc là tất cả mọi người trong nhà sẽ xúm vào dỗ anh. Lúc đó anh được người khác dỗ dành bế về phòng, thì một mình anh ấy cô đơn đứng dưới gốc cây đó. Biểu cảm vẫn sống như lúc bình thường, lạnh lùng nhưng vì đau. Bên tai anh ấy tóm lấy pháo hoa đó cứ rung rẩy mãi. Cảnh tượng đó đến hôm nay anh vẫn chưa từng quên. Nhưng khi anh biết chuyện mẹ anh đi đầu tư và cổ phiếu của Hứa Thị đều là do anh ấy giở trò sau lưng, anh thực sự rất tức giận. Anh đến tìm anh ấy chính là vì muốn hỏi tại sao anh ấy lại làm vậy. Nếu như anh ấy muốn đối phó với Hứa gia thì có thể diệt cỏ tận gốc. Tại sao lại để anh ở lại Hứa Thị? Anh ấy để anh ở lại Hứa Thị. Anh xin lỗi, Kiều Kiều, tối nay lúc ăn cơm anh sẽ nói chuyện rõ ràng với em. Lệ Cảnh Huy, anh đợi em. Sai lầm nhất hôm nay là nổi cáu với cô ấy. Lúc chiều tôi có chút hơi kích động nên mất bình tĩnh. Có điều tối nay tôi sẽ giải thích rõ ràng mọi chuyện cho cô ấy. Giấy đưa cho luật sư tôi đã soạn xong rồi. Toàn bộ tài sản của Hứa gia tôi sẽ chuyển giao cho Gia Mộc, một đồng cũng không lấy. Tôi chỉ muốn trừng phạt Hàn Như Sơ, chỉ vậy mà thôi. Tại sao Lục Cẩn Niên vẫn để anh Gia Mộc ở lại Hứa Thị? Chuyện này liệu có còn ổn khúc gì không? Chiều nay lúc mình nói giận với anh ấy, hình như anh ấy cũng muốn nói với mình điều gì đó. Mình phải nghe anh ấy giải thích rõ ràng. Lúc chiều là em quá kích động, xin lỗi anh. Chúng ta hãy nói chuyện rõ ràng với nhau. Chuyện đó xảy ra mà không báo trước. Trước lúc mình mất đi nhận thức, trong tim mình chỉ có một tâm niệm. Mình vẫn chưa gửi tin nhắn đó cho Lục Cẩn Niên. Mình rất sợ bởi vì có lẽ đây là lần cuối cùng mình nói chuyện với anh ấy rồi. Cô Tiểu Kiều, không xong rồi, cô Tiểu Kiều ngã từ cầu thang xuống rồi. Mời gọi xe cứu thương. Xin lỗi em. Cậu Lục, cậu chuẩn bị buổi tỏ tình này thật sự là rất lãng mạn. Quen biết cậu lâu như vậy rồi, tôi không biết là cậu lại có lúc lãng mạn thế này. Tôi chỉ lãng mạn với một mình Kiều Kiều thôi. Lát nữa cô Kiều đến rồi cậu định sẽ làm gì? Tôi sẽ giải thích mọi chuyện với cô ấy trước, an ủi cô ấy. Dù sao thì cô ấy sẽ không ngờ rằng bậc tiền bối mà cô ấy vẫn luôn tôn trọng bao năm nay lại có thể làm ra những chuyện như vậy. Hơn nữa lại còn xem thường cô ấy đến vậy. Sau đó tôi sẽ gọi người mang đồ ăn lên. Tôi và Kiều Kiều cùng nâng ly, chúc cô ấy để tình nhân vui vẻ. Sau đó dưới những ánh sáng đầy màu sắc thế này sẽ hiện lên điều mà tôi muốn nói với cô ấy. Đợi cô ấy xem xong tôi sẽ trực tiếp thổ lộ tình cảm của mình. Kiều Kiều, anh yêu em. Anh đã thầm yêu trộm nhớ em 13 năm rồi. Nếu như em chấp nhận anh sẽ hết mực yêu em. Nếu như em không chấp nhận, anh cũng vẫn sẽ hết mực yêu em. Cho đến khi em bị anh làm cảm động. Chấp nhận anh mới thôi.
Chỉ là nghĩ thôi cũng đã làm cho người ta thấy hạnh phúc rồi. Sau khi cô Kiều chấp nhận, cậu Lục sẽ cần tìm một ngày đẹp trời để cầu hôn rồi. Sau đó thì kết hôn, sau đó thì có thể có một em bé đáng yêu. Bây giờ nghĩ đến những chuyện đó hơi xa vời rồi đó. Còn 5 phút nữa là Kiều Kiều sẽ đến. Mau đưa đến phòng cấp cứu. Kiều Kiều, em nhất định không được xảy ra chuyện gì đâu. Cô sao thế hả? Bàn nãy đâm vào cô Tiểu Kiều dùng lực hơi mạnh, chân bị chẹo rồi à? Bảo cô xả vợ thôi đấy, thế mà lại tự làm mình bị thương. Phu nhân, bỏ lau sạch máu ở trên sàn đi, nhìn thấy chướng mắt. Vâng. Để cô và Lục Cẩn Niên đóng giả làm vợ chồng thì không ngờ hai người lại đến với nhau thật. Để tình nhân, không phải là cô thích con trai tôi sao? Thay đổi nhanh đến thế cơ à? Dù là con trai tôi không cực cô nữa, tôi cũng không để cô đến với tình tập chủng đó đâu. Cậu Lục, không sao, chắc là đang tắt đường. Cô ấy sẽ đến, cô ấy nhất định sẽ đến. Cậu Lục, hay là gọi điện thoại cho cô Kiều xem sao, có lẽ cô ấy có chuyện gì đó rồi. Xin lỗi, thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không nhấc máy. Tại sao cô Kiều lại không nghe điện thoại nhỉ? Chắc là không nghe thấy. Không sao, gọi lại. Kiều Kiều, cô Kiều tới rồi. Chừng cậu Lục đã 9 giờ rồi, xin hỏi những món Âu mà cậu đã có thể bắt đầu làm chưa ạ? Cảm thấy tối nay sẽ hỏng bét. Chờ đợi suốt 13 năm mới đợi được ngày hôm nay. Không lẽ lại rơi vào kết cục thế này sao? Mình không cam tâm. Kiều Kiều, lúc chị anh hơi nóng giận, không nên bỏ mặt em như vậy, anh xin lỗi. Kiều Kiều, anh sẽ đợi em cho đến lúc em xuất hiện mới thôi. Nếu như em không đến, anh sẽ cứ đợi mãi. Cậu đừng đợi tôi nữa, tôi sẽ không đến gặp cậu đâu. Em vẫn đang giận anh vì chuyện anh mua lại Hứa Thị sao? Kiều Kiều, em đến đây đi, chúng ta nói chuyện rõ ràng được không? Anh vẫn ở Lệ Cảnh Huyên. Kiều Kiều, anh xin em hãy đến đây được không? Hơ hơ, hơ hơ. Kiều Kiều. Kiều Kiều, anh yêu em. Kiều Kiều, anh yêu em 13 năm rồi. Đêm hôm đó tôi đứng nhìn cậu Lục, cứ ngồi dưới mưa, từ hừng đông cho đến khi trời sáng, không động đậy gì, hệt như một pho tượng. Cậu có xứng không? 4 ngày sau, tỉnh rồi, bệnh nhân phòng 101 cuối cùng cũng tỉnh rồi. Kiều Kiều, em mới tỉnh, không được cử động. Không được, em có hẹn ăn tối với một người. Em hẹn ăn tối với người khác hôm nào, em đã hôn mê 4 ngày 4 đêm rồi. 4 ngày? Điện thoại của em, mau đưa điện thoại của em cho em. Hôm em ngã từ cầu thang xuống thì đã không thấy điện thoại đâu cả. Chắc là ở nhà anh, để lúc khác anh tìm cho em. Bây giờ em đừng nghĩ đến chuyện khác, mau nghỉ ngơi đi. Không được, anh cho em mượn điện thoại. Kiều Kiều, em không nghe lời phải không? Mọi người không cho em mượn, em sẽ tự ra ngoài dùng điện thoại công cộng. Được rồi, em ghê gớm. Đây, dùng điện thoại của chị đi. Xin lỗi, số máy quý khách vừa gọi hiện không nằm trong vùng phủ sóng. Không trong vùng phủ sóng, đi đâu rồi? Liệu có phải hết pin được không? Kiều Kiều, cô tỉnh rồi sao? Cô có biết không, trong mấy ngày cô hôn mê bất tỉnh, sếp sẽ trí loạn tung trời. Triệu Manh, nữ minh tinh Vương Dĩnh đóng cùng cô trong phim Thời Đại Khuynh Thành, tối hôm kia bị bắt vì hút ma túy, nhưng không biết bị ai tung lên một tấm ảnh chụp chung với cô, sau đó mọi người đều nghĩ rằng cô cũng hút thuốc viện. Cái gì? Vốn dĩ bộ phim đó vẫn đang tăng độ hot ở trên mạng, mọi người sẽ không tìm hiểu sự thật mà chỉ hùa theo đám đông thôi. Giờ cô lên tin đầu bị chửi rủa thậm tệ. Có điều, ngay sau thì gió dừng mưa tạnh là Lục Ảnh Đế giả vây cô. Lục Cẩn Niên, sao anh tôi lại sao rồi? Mấy người không xem tin tức giải trí cho, là tin nói xấu về cô lên tới đỉnh điểm. Thì có người tung tin bê bối về Lục Ảnh Đế, nói rằng cậu ấy chính là con riêng của ông chủ tập đoàn Hứa Thị mà cậu ấy thu mua gần đây. Vốn là những tin tức tiêu cực như hút thuốc viện, nhà nước sẽ phạt rất nghiêm. Đối với một minh tinh mà nói thì độ sát thương quá lớn, nhưng với độ quan tâm bao năm nay của Lục Ảnh Đế thì không ai có thể bắt kịp được. Theo việc gần đây cậu ấy đã thu mua Hứa Thị, vốn dĩ mọi người đâu rất quan tâm rồi. Vậy nên cái tin này tung ra một cái thì tức khắc dìm tin xấu của cô xuống, rồi nhích dần lên đầu bảng. Nói thẳng ra, quen biết mọi người bao năm nay tôi vẫn luôn nghĩ cậu ấy là cô Nhi, không ngờ cậu ấy lại là anh em cùng cha khác mẹ của cậu. Ngay cả em cũng không biết. Lục Cẩn Niên, trước đây mẹ cậu ấy từng đóng phim cấp 3, còn từng bán hoa. Trời ạ! Không biết những tin này là do ai để lộ. Fan của Lục Cẩn Niên nhiều như vậy, tranh luận kịch liệt lắm. Đã hơn 48 tiếng rồi không có chiều hướng lặn xuống chút nào. Những chuyện này của anh tôi, ngoài anh ấy ra thì không ai biết cả. Mình có biết anh ấy là con đi của Hứa gia, nhưng lại không biết rằng mẹ anh ấy là ai.
cũng không biết rằng anh ấy lại có hoàn cảnh mà không muốn cho ai biết. Có điều không may là Lục Cẩn Niên là một người lạnh lùng, bình thường không hay tiếp xúc với ai, cũng không có điểm yếu gì, vậy nên những tin tức trên mạng hầu hết là tin không hay về mẹ cậu ấy. Bao nhiêu người đọc miệng công kích mẹ anh ấy như vậy, không biết anh ấy sẽ buồn đến mức nào nữa. Lục Cẩn Niên đâu? Anh ấy hiện giờ đang ở đâu? Tôi còn đang muốn hỏi cô đây, cậu ấy đi đâu rồi? Cái gì? 4 hôm trước Lục Ánh Đế đã biến mất rồi. Không để lại lời nhắn gì, cũng không hề lưu lại số điện thoại, cứ như vậy mà bốc hơi rồi, không một ai biết cậu ấy đã đi đâu. What's up, Mr. Lu? Who is he? He's my old friend. Đây là gì vậy? Nét chữ của Lục Cẩn Niên. Năm đầu tiên lần đầu gặp mặt, gió thu nhẹ nhàng, cô ấy mặc bộ đồng phục trường, ngồi trên chiếc xe đạp màu hồng. Năm thứ hai đẹp nhất mà chẳng phải ngày mưa rơi, mà là mái hiên trúng mưa cùng cô ấy. Năm thứ ba để trống nửa trang bài kiểm tra toán chỉ để được là bạn cùng lớp với cô ấy. Năm thứ tư tặng cô ấy món quà sinh nhật đầu tiên, đằng sau có khắc chữ smiley mà không biết cô ấy có phát hiện hay không. Năm thứ năm từ bỏ trường đại học hàng A mơ ước, từ bỏ kế hoạch ổn định bình dị đó vì cô ấy mà đến Hàng Châu. Năm thứ sáu cô ấy vô tình đến gần mình, ngửi thấy hương thơm nhẹ nhàng tỏa ra, mất ngủ cả một đêm. Năm thứ bảy vì cô ấy mà tự chối một cơ hội thành công. Năm thứ 8 ở cùng cô ấy một đêm, lần đầu tiên hôn cô ấy. Cùng năm đó giành được một giải thưởng tượng trưng cho sự thành công, vội vã đến Bắc Kinh xuyên đêm, đổi lại là cái tin cô ấy đã đính hôn với người khác. Năm thứ 9 cũng vì cô ấy mà học hút thuốc, hút cả một đêm, uống say, một mình trốn trong phòng khóc suốt một đêm. Năm thứ 10 âm thầm trốn ở một góc nhìn bóng hình cô ấy từ đằng sau rất nhiều lần. Năm thứ 11 gặp hàng nghìn hàng vạn cô gái, vô thức đem những người đó ra so sánh với cô ấy vẫn là người con gái tốt nhất. Năm thứ 12 một mình lặng thầm, buồn theo nỗi buồn của cô ấy, vui cùng niềm vui của cô ấy. Năm thứ 13 là một việc mà cả đời này sẽ không hối hận, gặp lại cô ấy. Thầm tỏ tình với cô ấy vô số lần mà không dám để cô ấy biết. Kéo búa bao. Cô cũng thích trời mưa, những năm tháng có em mới thấy cuộc sống tươi đẹp. Tôi cũng không muốn yêu cô ấy nữa, nhưng tôi không làm được, tôi không thuyết phục được bản thân mình buông tay. Tên của cô ấy rất hay, Kiều An Hảo. Kiều Kiều, anh yêu em 13 năm rồi. Trong cuộc sống có biết bao điều bị bỏ lỡ, hóa ra chúng ta đều đang gắng hết mình để che giấu tình yêu sâu đậm dành cho đối phương, chỉ là không có đủ dũng khí để nói với người ấy rằng em yêu anh. Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì anh đang ở đâu? Em muốn nói với anh rằng Lục Cẩn Niên, thật trùng hợp, em cũng yêu anh 13 năm rồi. Anh ấy, Lục Cẩn Niên, anh ấy đâu rồi? Cậu mau nói cho tôi biết anh ấy đi đâu rồi. Cô Kiều, nếu như lát nữa cô không bận chuyện gì, tôi muốn đưa cô tới một nơi. Đây là... mấy món này đều là những món mà cô thích ăn. Cô ăn xong rồi chúng ta nói chuyện. Tại sao cậu lại biết khẩu vị của tôi? Cậu Lục nào cũng lẩm bẩm trong miệng những món này. Hoa phải là loại đẹp nhất, phải vận chuyển bằng máy bay. Kiều Kiều không thích màu hồng đậm lắm, cô ấy thích nhất là hoa cát cánh. Bít tết phải chín hẳn. Kiều Kiều không thích ăn thịt vẫn còn dính máu, chuẩn bị nhiều hoa quả một chút. Nghe nhiều rồi nên tôi nhớ vậy. Lục Cẩn Niên đâu? Có phải anh ấy giận tôi rồi không? Vậy nên mới không muốn gặp tôi, có đúng không? Nếu như cậu Lục giận cô thật thì tốt rồi. Nói thật, tôi theo cậu Lục bao năm nay, cậu ấy nói gì tôi làm nấy. Những chuyện này cậu bắt tôi phải thề là không được nói cho cô biết. Cô không biết là tôi hối hận vì đã nghe theo lời cậu ấy như thế nào đâu. Đây là đơn quyền thừa kế tài sản mà cậu luật sư đã soạn xong. Hứa Sa Mộc, Lục Cẩn Niên để lại toàn bộ gia sản của Hứa Thị cho Hứa Sa Mộc. Cô không thật sự cho rằng cậu Lục thu mua Hứa Thị bởi vì cậu ấy muốn trả thù sự đối xử không công bằng mà cậu ấy nhận được từ Hứa gia đấy chứ. Cậu ấy làm như vậy đều là vì cô. Năm xưa cậu ấy viết cho cô một bức thư để thổ lộ tình cảm, nhưng đã bị Hàn Như Sơ giữ lại mất. Bao năm qua bà ta cũng luôn ngăn cản việc cậu Lục và cô ở bên nhau. Vì lợi ích của con trai bà ta đã lợi dụng tình cảm của cậu Lục dành cho cô. Sau khi lợi dụng thì thẳng tay vứt bỏ, chà đạp xúc phạm. Cho dù cô đã chia tay với cậu Hứa, bà ta cũng không muốn nhìn thấy cậu Lục có được hạnh phúc. Thật ra bất luận Hàn Như Sơ có sỉ nhục cậu Lục thế nào đi nữa cũng không thể làm tổn thương cậu ấy, bởi vì từ đầu đến cuối cậu ấy chỉ quan tâm một mình cô. Cậu ấy có thể chịu đựng người khác chà đạp bắt nạt cậu ấy, nhưng lại không thể chịu đựng được người khác sỉ nhục cô, dù chỉ là nói một từ không tốt về cô. Chẳng qua cậu ấy muốn cho Hàn Như Sơ nếm thử một cảm giác một xu không có là như thế nào thôi. Buổi tối hôm ngày lễ tình nhân đó vốn gì cậu ấy định sẽ kể hết với cô những chuyện này. Chính tại nơi này. Kiều Kiều,
anh có thể theo đuổi em không? Kiều Kiều, anh yêu em 13 năm rồi. Em đồng ý làm bạn gái của anh nhé, Kiều Kiều. Những năm tháng của em cuộc sống tươi đẹp. Cuộc sống mới tươi đẹp, Kiều Kiều. Em đồng ý anh sẽ hết mực yêu em. Em không đồng ý anh vẫn sẽ hết mực yêu em. Cậu ấy đã ở đây đợi cô cả một đêm, nhưng cô lại không đến. 3 giờ sáng trời đổ mưa lớn, tôi bảo cậu ấy vào phòng, cậu ấy lại sống chết không nghe. Cậu ấy gọi cho cô mấy lần còn gửi tin nhắn cho cô. Tôi quen biết cậu ấy Lục lâu như vậy, trước giờ chưa từng thấy cậu ấy hạ giọng cầu xin ai, cô là người duy nhất. Cậu ấy nói cậu ấy ở đó đợi cô, nếu cô không đến cậu ấy sẽ không đi đâu cả. Sau đó thì ngồi mãi trên chiếc ghế đó, ngồi mãi giống như một pho tượng vậy. Một người cao ngạo như vậy cứ thế ngoan cố ngồi đợi cô 16 tiếng đồng hồ. 16 tiếng đồng hồ đối với tôi mà nói như thiêu như đốt. Tôi không biết cậu Lục gắng gượng bằng cách nào. Lúc tin biêu riếu cô bị lan truyền trên mạng, cậu ấy bảo tôi chuyển hướng tin đồn thất thiệt. Sau đó gọi điện thoại cho cậu ấy thì đã ở trong trạng thái không có người nghe rồi. Chuyển hướng tin đồn thất thiệt. Trong giới giải trí, nếu như chính phải tin đồn, cách giải quyết thông thường là dùng một tin càng giật gân để chuyển hướng mọi người. Cậu Lục vật lộn trong giới này bao năm qua, cô thực sự cho rằng những tin đồn về chuyện cậu ấy là con riêng là bị người khác phát hiện rồi phát tán hay sao? Cậu ấy chọn cách dùng bản thân mình để chuyển sự quan tâm của mọi người để làm giảm sự ảnh hưởng đến cô. Cậu ấy vẫn luôn dùng cách của mình để bảo vệ cô thật tốt, không tiếc dùng bản thân mình đứng ra chắn những bạo lực mà vốn dĩ ngắm vào cô trên mạng. Cậu ấy thật ngốc đúng không? Vậy mà cậu ấy vẫn nói là không sao. Dù gì thì từ nhỏ đến lớn cũng không phải là lần đầu tiên cậu ấy bị ghét bỏ, lăng mạ. Cậu ấy đã quen rồi. Nhưng cô thì khác. Cô là ánh sáng duy nhất trong cuộc đời của cậu ấy. Cậu ấy không thể để cô bị người khác bôi nhọ. Thế nhưng cô không biết đâu cậu ấy còn có lúc ngốc hơn vậy nữa. Bản thừa kế di sản này người thụ hưởng là cô. Cậu ấy để lại cho cô toàn bộ hàng ảnh và số cổ phần mà cậu ấy nắm giữ trong công ty. Di sản? How was it today? Niên? Cậu có sướng không? Chỉ một câu nói đó thôi cũng đủ để đưa ra án tử hình cho Lục Cẩn Niên rồi. Cậu biết rằng bản thân mình không xứng, vậy mới không ngừng nỗ lực như vậy. Lần đầu tiên trả giúp cô ấy 30 tệ tiền thuốc đó đã ngốn hết 60% tổng tài sản của cậu ấy. Lúc cô ấy mở ví ra một tập tiền giày cộm, đó là thứ mà lần đầu tiên cậu ấy nhìn thấy trong đời. Bất cứ một chiếc túi xách nào mà cô ấy đeo đều bằng mấy tháng lương đi làm thêm mà cậu kiếm được. Lúc ở Hàng Châu, cô ấy cùng Hứa Sa Mộc, Kiều An Hạ dạo phố. Những món đó có giá trị đến tận 5 con số mà cô ấy cũng mua không chớp mắt. Còn cậu ấy lúc đó thì sao? Chỉ cảm thấy hổ thẹn, bởi trong khu trung tâm thương mại đó món đồ rẻ nhất e rằng cậu ấy cũng không đủ tiền mua. Vậy nên cậu ấy có xứng không? Cậu ấy nghĩ rằng chỉ cần có tiền thì sẽ có tư cách. Quay đầu lại, chẳng qua chỉ là một ý nghĩ viển vông mà thôi. Dù là cô ấy đã mất đi bố mẹ, nhưng cô ấy vẫn xuất thân hào nhoáng, đường đường chính chính. Còn cậu thì sao? Con của kẻ thứ ba, con trai của kỹ nữ, con riêng. Trên thế giới này, những từ ngữ dơ bẩn nhất đều dành cho cậu ấy. Đúng vậy, mình không xứng. Vì yêu cô ấy, để bản thân mình vào bước đường cùng. Lúc cả dư luận chỉ trích cô ấy, mình vẫn đứng ra đỡ đạn thay cô ấy. Mình chỉ muốn cô ấy sống tốt. Kể từ giây phút quyết định yêu cô ấy, mình đã nghĩ là phải bảo vệ cô ấy thật tốt. Nhưng mình gửi cho cô ấy câu anh yêu em. Cô ấy đã đáp trả mình rằng cậu không xứng. Người nhận Kiều An Hảo, tôi sẽ không chấp nhận một người làm tổn thương anh Sa Mộc như anh. Kiều Kiều, anh trả lại toàn bộ hứa thị cho Hứa Sa Mộc. Chúng ta quay trở lại trước đây có được không? Tin nhắn gửi đi thất bại, bạn đã bị chặn. Trái tim lạnh ngắt. Kiên cường một tình yêu 13 năm. Tuyệt vọng. Cuối cùng cũng không thể tìm được cớ gì để tiếp tục yêu nữa. Kiều Kiều, trong thế giới của em không còn anh nữa rồi. Bốn tháng sau, hôm nay kết thúc ghi hình, mọi người thu dọn đồ đạc chuẩn bị về Bắc Kinh. Cuối cùng cũng đóng mấy bộ phim này. Mấy tháng này mệt phát ốm. Tôi đi lấy cơm tối cho cô nghỉ ngơi một chút đi. Kiều Kiều, cô vẫn đang nhớ Lục Ảnh Đế sao? 4 tháng nay ngày nào tôi cũng gọi điện cho trợ lý của anh ấy nhưng vẫn không có tin tức gì. Nếu như cả đời này cô không tìm thấy Lục Ảnh Đế, cô định thế nào? Tiếp tục tìm. Một ngày không tìm thấy thì tìm một ngày. Cả đời không tìm thấy thì tìm cả đời. Tôi vẫn luôn nghĩ rằng yêu anh ấy khổ sở, yêu suốt 13 năm. Bây giờ tôi mới biết rằng tình yêu của tôi dành cho anh ấy thua kém gấp 100.000 lần với tình yêu của anh ấy dành cho tôi. Có lẽ cả đời này tôi không thể gặp lại anh ấy nữa, nhưng tìm kiếm anh ấy lại là việc duy nhất làm cho tôi và anh ấy còn gắn kết với nhau. Vậy nên tôi sẽ không từ bỏ. Anh mang đi mất những tiếc nuối và tuyệt vọng, để lại
dũng khí và sự chờ đợi cho em. Cô Kiều, cô không cần phải gọi điện cho tôi nữa đâu. Tôi thực sự không biết cậu Lục đang ở đâu. Tôi còn muốn hỏi cô rằng cậu ấy đi đâu rồi đấy. Đây là email cuối cùng mà tôi nhận được từ cậu ấy 4 tháng trước. Cô tự đọc đi. Chủ đề chuyển tiếp đến từ Lục Cẩn Niên, người nhận trợ lý Thẩm. Những món mà Kiều Kiều thích ăn sau này lúc cô ấy quay phim, phiền cậu lúc có thời gian thì giám sát đoạn, bảo bọn họ làm nhiều một chút. Mơ của Kiều Kiều lại trở thành nữ diễn viên chính xuất sắc nhất trong làng giải trí. Đánh giá cuối năm, phiền cậu sắp xếp một chút. Trong giới giải trí có chút phức tạp, một cô gái như cô ấy sẽ không an toàn. Phiền cậu quan tâm một chút, đừng để cô ấy chịu thiệt. Tôi có một căn biệt thự ở Nghi Sơn, nhờ cậu đến đó giúp tôi đóng toàn bộ cửa sổ, nhất là căn phòng cuối cùng bên hướng Tây. Trên bàn ngay cạnh cửa sổ có một bức tranh của cô ấy. Nếu mưa là sẽ ướt mất. À đúng rồi, cửa sổ dưới sàn ở sau tầng 1 đừng đóng. Kiều Kiều thích trèo vào từ đấy. Cô Kiều, cô đã nhận được chưa? Cậu ấy gửi cho tôi 48 câu, câu nào cũng có liên quan đến cô. Người con trai này rõ ràng luôn mang một bộ dạng lạnh lùng, chuyện gì cũng thờ ơ không quan tâm. Vậy mà từ lúc nào mà anh ấy lại nhớ như in những chuyện liên quan đến mình vậy? Kiều Kiều, tối mai là sinh nhật bác Hứa, em nhớ đến nhé. Em biết rồi. Hàn Như Sơ, nếu như không phải là vì bà, tôi và Lục Cẩn Niên sao lại bỏ lỡ lần nữa? Hiện giờ không biết Lục Cẩn Niên sống chết ra sao, bà còn muốn tôi đến chúc mừng sinh nhật bà, vậy thì tôi sẽ cho bà một sinh nhật thật vui vẻ mới được. Cô Kiều, cô đến rồi ạ, mọi người mong cô mãi. Bác Hứa, chúc mừng sinh nhật. Kiều Kiều, có tâm quá, cháu đến là được rồi mà. Kiều Kiều, bây giờ có còn quay phim nữa không, có vất vả không? Cũng bình thường ạ. Chỉ có lúc quay cùng Lục Cẩn Niên thì hơi bị áp lực, diễn xuất của anh ấy tốt quá nè. Kiều Kiều, ở trong Hứa ra đừng nhắc đến Lục. À, nghe nói mẹ anh ấy cũng là diễn viên, chắc là di truyền khả năng diễn xuất cho anh ấy rồi. Ai da, cháu quên mất, cháu xin lỗi bác Hứa, cháu không cố ý đâu. Mẹ của Lục Cẩn Niên lúc trước cùng với bác trai có. Kiều Kiều, từ nhỏ nói chuyện không hay nghĩ nhiều, mẹ đừng để ý. Mẹ lên lầu thay bộ quần áo. Anh Sa Mộc, bác Hứa hình như tức giận thì phải, nhưng thực sự không có cố ý đâu. Anh đi cùng em lên xin lỗi bác nhé. Ừ, cũng được. Phu nhân, bà đừng tức giận quá, chú ý đến sức khỏe của bản thân. Còn bé tiện nhân đó, trước giờ trông nó cũng ngoan hiền, thật không ngờ mồm mép lại lanh lợi. Đến vậy. Đúng vậy, nó đến đây đâu phải là để chúc mừng sinh nhật, rõ ràng là đến để chọc giận bà mà. Cô nói xem, nó đột nhiên thay đổi như vậy, liệu có phải là đã biết những chuyện mà chúng ta làm với nó và Lục Cẩn Niên không? Phu nhân, bà đã loại bỏ tên tập chủng đó rồi, theo như tính cách của nó thì chắc chắn sẽ không đến tìm gặp cô Kiều nữa đâu. Chắc là cô Kiều không biết những chuyện đó đâu. Đáng ghét thật, lúc cô đẩy nó từ trên cầu thang xuống, sao không đẩy cho nó ngã chết đi? Mẹ, những điều mà mẹ vừa nói đều là thật sao? Mình đoán không sai. Xin lỗi anh Sa Mộc, nhưng anh là người duy nhất trên thế giới này có thể đả kích được Hàn Như Sơn. Sa Mộc, cô nghe mẹ nói. Hàn Như Sơn, tất cả những việc mà bà làm với tôi và Lục Cẩn Niên, vì anh ấy, bà nợ chúng tôi bao nhiêu tôi sẽ đòi lại từng tí một. Hai người cùng với nhau, hai người được lắm. Mẹ biết sai rồi, nghe mẹ giải thích. Mọi chuyện không như con nghĩ đâu. Nếu Kiều Kiều ngã chết rồi thì mọi chuyện sẽ như con nghĩ phải không? Nếu như cô chú của em biết chuyện, không rõ Kiều Sa và Hứa gì có còn tiếp tục hợp tác với nhau được không? Kiều Kiều, chuyện này anh nhất định sẽ cho em và Kiều Sa một câu trả lời. Sao Mộc? Bác Hứa, món quà sinh nhật này không biết bà bác có thích không? Cô... Tối nay chỉ là mạng mở đầu mà thôi. Hôm nay giúp chúng ta xả cơn giận rồi. Lục Cẩn Niên, sao anh vẫn còn giận em sao? Sao anh không quay về? Trong căn phòng này anh đã vẽ những bức tranh này. Em nhớ hồi cấp 3, thường xuyên nhìn thấy anh vội vàng vẽ cái gì đó ở trên bàn học. Có phải những lúc đó anh đang vẽ em không? Trong những năm tháng của tuổi thanh xuân, những điều anh bỏ ra tươi đẹp hơn gấp nhiều lần so với những gì em muốn. Lúc em nghĩ bỏ hôn ước ra đi anh không nỡ phải không? Nhưng anh lại không có cách nào mở miệng giúp em ở lại, nên mới giữ lại những thứ mà em không cần nữa ở đây, đều đặt ở chỗ cũ. Dùng cái cách cố chấp này vợ như em vẫn đang ở đây phải không? Rốt cuộc thì còn bao nhiêu chuyện mà anh làm cho em mà em không biết nữa vậy? Hóa ra người mà em yêu lại cứ mãi ngốc như vậy mà yêu em. Nhưng em cũng rất yêu anh mà, chỉ là trước giờ anh chưa bao giờ biết cả. Em thích trời vui cũng là vì anh, em cố gắng được vào lớp chọn cũng là vì anh, em dốc hết sức học hành vào đại học hạng A vẫn là vì anh, em gia nhập làng giải trí vẫn là bởi vì anh. Em đồng ý kết hôn với Hứa Sa Mộc cũng chỉ là vì anh mà. Lục Cẩn Niên. Các
kết quả bình chọn cặp đôi màn ảnh xuất sắc nhất năm thuộc về nam thứ và nữ thứ của thời kỳ Khuynh Thành. Kết quả bỏ phiếu bình chọn trên mạng thuộc về Ánh Đế, Lục Cẩn Niên và Lục mới của Kiều An Hảo. Kiều, cô nhìn thấy chưa, vượt hơn cặp đôi thứ hai tận 30 vạn phiếu. Đây chính là mơ ước của mình khi gia nhập làng giải trí. Bởi vì trong đời thật không thể làm tình nhân, vậy nên mới nghĩ khi được người khác nhắc đến, nói đến tên của mình sẽ liên tưởng đến tên của anh ấy. Nhưng bây giờ, Lục Cẩn Niên, người mà em yêu anh rốt cuộc, anh đang ở đâu? Kiều, cô sao vậy? Vui thế cơ à? Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì Lục Cẩn Niên, anh ở đâu? Em nhớ anh, em thực sự rất nhớ anh. Kiều đang khóc vì Lục Cẩn Niên. Kiều, không phải em thực sự thích Lục Cẩn Niên đấy chứ? Chị đang nói gì vậy? Tất nhiên là thật rồi. Kiều yêu thầm Lục Ánh Đế 13 năm nay rồi. Có điều là mãi gần đây chúng tôi mới biết Lục Ánh Đế cũng thích Kiều của chúng ta. Nếu như nhưng lại không biết cậu ta biến đâu mất rồi. Giải thích không rõ ràng đúng là làm cho con người ta rối loạn chết mất. 13 năm. Vậy đoạn thư tỏ tình bằng giọng nói đó là của Kiều gửi cho Lục Cẩn Niên. Trời ơi, mình đã làm chuyện gì thế này? Mình cứ nghĩ người mà Kiều thích làm Hứa Sa Mộc lại còn đẩy hai đứa đến với nhau, chia cắt Lục Cẩn Niên với con bé. Hơn nữa còn làm quá những chuyện quá đáng như vậy với Lục Cẩn Niên, ép cậu ta phải rời xa Kiều mình. An Hảo, cô làm sao vậy? Sắc mặt không được tốt lắm. Không có gì. Cô nói xem, rõ ràng là anh ấy yêu tôi như vậy, sao lại nỡ lại bỏ tôi một mình thế này cơ chứ? Kiều, cô đừng thế này. Nhưng anh ấy không chịu gặp tôi, lễ trao thưởng cũng không đến. Trái đất rộng lớn như vậy, một người muốn trốn một người khác chắc chắn sẽ trốn được. Không thì cô giả vờ bị bệnh xem sao. Cậu ta quan tâm cô như vậy, cô gặp chuyện chắc chắn cậu ta sẽ đứng ngồi không yên. Giả vờ bị bệnh, nhỡ đâu không nghiêm trọng mà anh ấy không xuất hiện thì sao? Không thì chúng ta sắp xếp một vụ tai nạn giao thông. Tôi lái xe tông vào cô phải diễn sống y như thật ấy. Nhất định cậu ta sẽ chạy tới cứu cô. Đến lúc đó chúng ta sẽ tóm lấy cậu ta, không cho cậu ta đi nữa. Đừng thêm loạn nữa. Chuyện này cứ để chị nghĩ cách. Kiều, em đừng sốt ruột, em sẽ tìm thấy thôi. Chỉ cần cậu ta vẫn còn sống trên thế giới này. Ăn sủi cảo thôi. Kiều đâu rồi? Đang ở ngoài ban công, để con ra xem sao. Bố mẹ đang đợi em ăn cơm tất niên đấy. Vâng. Không biết hiện giờ Lục Cẩn Niên đang ở đâu? Có phải là cũng một mình đón năm mới không? Chị đã cho người đi tìm kiếm khắp nơi rồi. Trình Dạng cũng đang nhờ giúp đỡ. Yên tâm đi, sẽ sớm có tin tức thôi. Kiều, Trình Dạng, Lục Ánh Đế trở về rồi. Chiều nay cậu ấy đến công ty ký mấy cái hợp đồng, rất nhanh rồi lại đi, không biết là đi đâu. Cái gì? Để anh uống ngụm nước đã. Anh đừng ăn nữa, mà nói xem cậu ta đang ở đâu. Anh không biết, bây giờ hành tung của Lục Ánh Đế vô cùng bí mật. Có người nói cậu ta lái xe về khu phía Tây rồi. Kiều, em đi đâu vậy? Khu mộ phía Tây? Mộ mẹ anh ấy ở đó. Đêm nay là giao thừa, anh ấy nhất định muốn cùng mẹ đón năm mới. Lục Cẩn Niên! Lục Cẩn Niên, là anh thật sao? Lục Cẩn Niên, anh đi đâu mà lâu vậy như vậy hả? Lục Cẩn Niên. Hơn 4 tháng này, hơn 130 ngày nay, hơn 1000 vạn lần nhịp tim, cuối cùng em cũng tìm thấy anh rồi, sao có thể để anh đi mất một lần nữa? Suýt chút nữa vẫn còn tưởng rằng lại là ảo giác. Cố gắng bao lâu như vậy vẫn không để xóa sạch dấu vết của cô ấy trong ký ức sao? Kiều An Hảo, anh đã dùng hết sức mình để bắt bản thân quên em, xin em được xuất hiện trước mặt anh nữa. Kiều, sao rồi? Kiều, chân em, giày của em đâu rồi? Em vẫn nghĩ là ngày gặp lại anh ấy sẽ là sự bắt đầu của hạnh phúc. Xem ra bây giờ có vẻ như em nghĩ quá đơn giản rồi. Rốt cuộc sao rồi hả Kiều? Em nhìn thấy anh ấy rồi, nhưng anh ấy không thèm nhìn em lấy một lần. Tại sao lại như vậy chứ? Không phải là cậu ta không còn thích em nữa chứ? Lúc trước anh ấy tràn trề hạnh phúc đợi em cả một đêm. Vậy nên bây giờ anh ấy giận em cũng được, lạnh nhạt với em cũng được, em đều hiểu cả. Đêm hôm đó, đối với anh ấy mà nói chắc chắn là sự hành hạ hết lần này đến lần khác. Bây giờ không cần biết anh ấy đối xử với em thế nào, em cũng sẽ không lùi bước, cũng sẽ không từ bỏ. Lần này mình nhất định sẽ có thể theo đuổi bằng được Lục Cẩn Niên. Giúp tôi đặt một vé sớm nhất tới Mỹ. Cậu Lục, cậu vừa mới về đã lại đi rồi sao? Nhưng cô Kiều cứ tìm cậu. Đừng nhắc đến cô ta với tôi nữa. Những chuyện liên quan đến cô ta, đừng nhắc lại với tôi dù chỉ là một từ. Vâng. Tìm mình để làm gì? Lúc trước đã tuyệt tình đến mức đó rồi, tại sao bây giờ lại tìm mình? Anh phải mất bao nhiêu ngày đêm không ngủ, trải qua cái cảm giác bị dày vò đến nỗi sống không bằng chết, mới có thể quyết định thuyết phục bản thân quyết định buông tay, từ bỏ yêu em.
Nếu như bây giờ gặp lại em, chắc chắn anh sẽ lăn vào vết xe đổ mất. Sự đau đớn và tuyệt vọng đó anh thật sự không muốn ném đến lần thứ hai. Cô Kiều, Lục Ánh Đế sẽ lên chuyến bay sớm nhất hôm nay về Mỹ. Cái gì? Cô Kiều, bây giờ cô đừng làm gì nữa, mau đến sân bay, tôi sẽ giúp cô đặt một vé cùng chuyến bay với cậu ấy. Lần này cô nhất định phải đi theo cậu Lục, nhất định không được để cậu ấy đi mất. Nếu như lần này không bám theo, tôi e rằng không thể tìm được cậu ấy nữa đâu. Kiều Kiều, cầm lấy hộ chiếu. Lần này gặp Lục Ánh Đế, cô nhất định phải giải thích rõ ràng với cậu ấy. Nếu anh ấy không nghe tôi giải thích thì phải làm sao? Thế thì hiếp luôn anh ta. Cô phải nghe tôi, đối phó với người như Lục Cẩn Niên cách này là dễ nhất. Được, cố lên Kiều An Hảo. Lần về nước tiếp theo nhất định mình và Lục Cẩn Niên sẽ cùng về với nhau. Lục Cẩn Niên. Cô Kiều, tôi không biết rốt cuộc thì cô có mục đích gì. Tôi chỉ muốn cho cô biết tôi không có bất kỳ muốn vướng mắc gì với cô nữa. Em ở bệnh viện. Đêm ngày lễ tình nhân đó em không đến gặp anh là bởi vì em nằm trong bệnh viện. Tôi không muốn nói những chuyện trước đây với cô nữa. Không cần biết cô đang tự cho mình tìm một cái cớ hay là cô thực sự nằm trong viện, tôi cũng không cần nói cho cô. Cũng không cần nói cho tôi nghe. Tôi không có hứng. Tôi không trách cô không đến tìm gặp rồi mà là Lục Cẩn Niên. Rốt cuộc thì ngươi còn vì cô ấy điên cuồng đến bao giờ đây? Rõ ràng nó nói là sẽ quên rồi. Hà tất lãm nhảm với cô ấy nhiều như vậy. Bỏ đi. Nếu như có thể tôi vĩnh viễn cô được. Tôi hy vọng cô vĩnh viễn không bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nữa. Tại sao? Mình đã giải thích rồi mà anh ấy lại không tin. Mình đã mong chờ biết bao về sự tái ngộ này. Vậy mà anh ấy lại muốn đoạn tuyệt mọi thứ. Lẽ nào chỉ có thể dùng cách mà Triệu Manh Manh nói hay sao? Đúng vậy, mau ra thấy đi Kiều Kiều. Nhưng anh ấy nói anh ấy không trách mình hôm đó không đến gặp anh ấy. Và anh ấy để bụng chuyện gì đây? Tất nhiên là cô có thích cậu ta hay không rồi. Tất nhiên là tôi thích anh ấy rồi. Nhưng bây giờ Lục Anh Đế không tin. Cô nghĩ xem, lúc trước cậu ấy đợi cô lâu như vậy, cuối cùng âm thầm ra đi chắc chắn là rất tuyệt vọng. Cậu ấy nghĩ rằng cô không thích cậu ấy, vậy nên chuyện cậu ấy để bụng là cô có yêu cậu ấy không, chứ không phải là tại sao lúc trước cô không đến gặp cậu ấy. Có vẻ như lời cô nói rất có lý. Trời ạ, chính là như vậy đó. Đúng là giúp hai người đến với nhau thôi cũng đủ làm tôi cuốn hết chết. Cuốn đến chết. Được, tôi đi đây. Cho anh một phen cưỡng bức kiểu bá đạo. Gạo đã nấu thành cơm rồi còn sợ gì anh không phục tùng. Người phụ nữ kia là ai? Xem ra quan hệ rất thân mật. Lục Cẩn Niên nói sau này không muốn nhìn thấy mình nữa, có lẽ nào là bởi vì người phụ nữ kia. Chồng ơi! Nếu như Lục Cẩn Niên thích người phụ nữ ngoại quốc kia thật thì phải làm sao? Mình muốn bắt đầu lại với anh ấy cơ, tuyệt đối không được. Anh... I told you weren't married. Anh ấy chính là chồng tôi. Chồng ơi, em cố tình từ Bắc Kinh đến đây là tìm anh đấy. Em ở đây đợi anh lâu lắm rồi. Chồng ơi, em có một tin vui muốn cho anh biết. Chồng ơi, em có thai rồi. Biết điều mà rút lui đi, đừng nhiễu sự. Niên, sorry, she's... Em vẫn sẽ cho anh cơ hội giải thích. Mau biến đi, cô nàng ngoại quốc. Oh, Chesney very open. Rốt cuộc thì cô muốn làm gì? Em muốn uống nước cam. Em muốn nói là em đói rồi. Lục Cẩn Niên, em xin lỗi, em thực sự xin lỗi anh. Lúc trước để anh đợi em lâu như vậy lại còn nói những câu đó với anh. Tôi nói với cô rồi, đừng có kể những chuyện đó với tôi nữa. Ví tiền của em rơi mất rồi, em không có chỗ nào ở. Tiền phòng ở khách sạn một đêm hình như là mấy vạn. Cô biết mật khẩu. Lục Cẩn Niên, mày thật là đáng thương. Sau khi bị cô ấy chà đạp làm tổn thương đến vậy, chỉ một giọt nước mắt của cô ấy cũng đủ để mày giơ tay đầu hàng rồi. Thậm chí mày còn muốn giang tay ra ôm cô ấy vào lòng vỗ về an ủi cô ấy. Ăn cơm đi. Anh gọi món rất quen thuộc thì phải. Có phải lúc trước anh hay tới đây gọi những món mà em thích ăn không? Cốc này cho anh đấy. Tôi không uống nước cam. Anh uống đi. Triệu Anh nói thuốc hay phát tác sau nửa tiếng. Em ăn no rồi, thanh toán. Thuốc bắt đầu có hiệu quả rồi.
Trên thế giới này tại sao lại tồn tại kiểu con gái như thế này? Không có chút phòng bị nào, lúc nào cũng có thể bị một hành động vô thức của cô ấy đảo lộn cả thế giới. Với mình mà nói, cô ấy chính là thuốc độc, vẫn biết sẽ mất mạng, nhưng lại không thể kiểm soát được bản thân tránh xa, sống như bây giờ vậy. Rõ ràng là bị làm tổn thương đến mức thương tích đầy mình, một chút tủi thân, một giọt nước mắt, một đêm chung giường. Là anh lại bắt đầu bị em hút lại gần. Ăn cơm đi đã. Chiêu này của Triệu Manh cũng hiệu nghiệm đó chứ. Trong anh ấy không còn phẫn nộ, cũng không còn bất cứ nghi ngờ nào nữa. Không ngờ rằng người cao ngạo như Lục Cẩn Niên lại thích chiêu này. Trên thế giới này chẳng có chuyện gì mà lên giường cũng không giải quyết được cả. Uống cái này đi. Tại sao? Uống thuốc xong tôi đưa cô ra sân bay. Em sợ. Anh sợ em mang thai rồi trói buộc anh chứ gì. Muốn uống thì anh tự uống đi, em không uống. Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì anh muốn thế nào, cho dù tức giận thế nào đi nữa cũng nên có mức độ thôi chứ. Kiều Kiều, không phải là anh đang tức giận, bây giờ cũng không phải là anh đang tức giận. Lần này anh chỉ muốn đối tốt với bản thân một chút. Bao năm nay vì yêu em, chuyện gì anh cũng nghĩ đến em trước, sau đó mới đến bản thân anh. Nhiều lần rồi anh cũng quên mất là thực ra bản thân anh cũng biết đâu. Trên thế giới này trước giờ chưa từng có ai thực sự thương yêu anh. Anh chỉ muốn thương lấy bản thân mình một lần thôi. Nhưng mà Lục Cẩn Niên, anh thích em mà, anh thích em 13 năm rồi mà. Phải, không sai, anh đã thích em 13 năm rồi. Nhưng Kiều Kiều em có biết không, hiện tại anh đang cố gắng học cách để quên em. Ngay một lúc này đây, mỗi một câu nói của anh đều là thật lòng, không phải là giận dỗi. Anh thực sự không muốn giữa chúng ta có thêm bất cứ vướng bận gì nữa. Kiều Kiều, không phải là vì anh tức giận chuyện lúc trước mà không tha thứ cho em, là anh đang từ bỏ em. Lục Cẩn Niên đang nói gì vậy? Quên mình đi, anh ấy đang nói gì vậy? Anh ấy muốn quên mình đi. Trong 4 tháng này mình vẫn nghĩ rằng gặp được anh ấy sẽ là sự bắt đầu của hạnh phúc, mà không nghĩ rằng lại là một sự kết thúc triệt để. Vào trong đi. Tạm biệt. Tạm biệt? Là sẽ không bao giờ gặp lại nữa sao? Kiều Kiều, lần tạm biệt này là thật, sẽ không bao giờ gặp lại được. Không cho phép bản thân ngu ngốc đến vậy. Nhìn thấy một tia hy vọng leo lắc là liều mạng lao đến. Cuối cùng đó lại là sự tuyệt vọng, hết lần này đến lần khác. Tạm biệt thôi, cho đến ngày hôm nay bị làm tổn thương đến vậy mà mình vẫn yêu cô ấy sâu đậm như ngày nào. Lục Cẩn Niên, nếu như em nói là em thích anh có cần em nữa không? Nhớ lại lần đầu tiên ở ga tàu Hàng Châu, mình đã mất ví tiền lúc anh ấy đến tiễn mình, cũng đưa cho mình tiền như thế này, còn dặn dò rằng về đến Bắc Kinh nhất định phải báo tin về nơi an toàn cho anh ấy. Vậy mà lần này anh ấy lại nói với mình lời tạm biệt, đi theo anh ấy từ Bắc Kinh đến Mỹ, ngu ngốc muốn giải thích đến lần này đến lần khác, chỉ đổi lại cái kết này hay sao? Anh ấy yêu mình 13 năm, mình cũng đã yêu anh ấy 13 năm, tình yêu của cả tuổi thanh xuân, sao có thể rơi vào tình cảnh thế này được cơ chứ? Tại sao mình lại ngu ngốc như vậy, chỉ vì một câu nói là anh ấy đang cố gắng quên mình đi, lại đau buồn đến mức này. Mình vẫn chưa nói với anh ấy rằng mình cũng yêu anh ấy mà. Lục Cẩn Niên, nếu như em nói em thích anh có còn cần em nữa không? Có phải là em nói rằng em thích anh thì anh sẽ không cố gắng quên em nữa phải không? Lục Cẩn Niên, anh có thể đừng cố gắng quên em đi được không? Có thể tiếp tục thích em không? Có thể đừng đuổi em về nước không? Có thể ở bên em không? Lục Cẩn Niên, em thích anh, thật sự thích anh. Chúng ta ở bên nhau được không? Được không? Được không? Đâu, mình đúng không phải là đang nằm mơ. Đây không phải là ảo giác. Không phải là ảo giác xuất hiện khi điều trị tâm lý nữa. Người con gái mà mình yêu suốt 13 năm quả thật đang nói với mình rằng cô ấy thích mình. Nhất định là vì mình quá yêu cô ấy nên mới nằm mơ giữa ban ngày. Một giấc mơ vừa đẹp vừa bi thương. Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì có nên cho bản thân, cho cô ấy, cho tương lai của chúng ta một cơ hội nữa không? Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì anh muốn thế nào? Em xin lỗi anh rồi, em cũng giải thích lý do không đến gặp anh được rồi. Anh nói những câu có nghe đó em đều không để tâm. Anh lên giường với em rồi lại còn bắt em muốn thuốc tránh thai, lại còn muốn đuổi em đi. Em không về nước, em không về nước đâu. Lục Cẩn Niên, ở đâu ra lại người như anh ngủ với người ta rồi lại không nhận? Lục Cẩn Niên, anh không cần em nữa sao? Tối qua còn lên giường với em. Trong bụng em đã mang giọt máu của anh rồi, em không về đâu, không về đâu. Mới có một đêm không thể có thai được. Em có rồi, đích thị là có rồi. Anh không phải là em, làm sao mà anh biết là em không có? Lục Cẩn Niên, em cho anh hai sự lựa chọn. Hoặc là anh ở bên em, hoặc là em ở bên anh.
Lục Cẩn Niên, anh là đồ khốn. Em nói rồi em không về nước đâu. Tại sao anh phải bắt em về nước? Em bình tĩnh một chút, đừng có hét lên nữa. Kiều Kiều, anh chỉ hỏi em một câu. Nếu như câu trả lời của em làm anh hài lòng, anh sẽ ở bên em. Cho anh một lý do. Cho anh một lý do đủ thuyết phục để anh tin rằng em thích anh. Lục Cẩn Niên, chúng ta kết hôn đi. Trước đây anh từng nói nếu như em ế, anh sẽ lấy em. Vậy thì anh hãy lấy em nhé. Em giao cả cuộc đời mình cho anh thấy lý do này có đủ không? Em vừa nói cái gì? Không có ai lấy. Không phải là câu này, câu trước đó. Chúng ta kết hôn nhé. Được, chỉ cần lý do này thôi. Chúng ta kết hôn đi. Chúng ta bây giờ về nước kết hôn. Lấy họ của anh gắn lên tên của em. Nếu như em đã đồng ý trao cả cuộc đời cho anh, vậy thì anh sẽ lên rừng sâu xuống biển thẳm một lần nữa. Cuối cùng vẫn bại dưới tay em. Ai bảo có đời này ngoài em ra anh chẳng thể yêu một ai khác. Kiều Kiều, em nghĩ kỹ rồi chứ? Bước vào cánh cửa này em không còn bất cứ cơ hội hối hận nào nữa đâu. Vâng, đi nào. Kiều Kiều, còn nữa, anh sẽ không chấp nhận ly hôn đâu. Mau lên. Cô ấy thực sự muốn kết hôn với mình. Vậy thì có phải điều này minh chứng rằng cô ấy thực sự thích mình không? Nè, cái này là của anh. Lục Cẩn Niên nắm chặt trong tay rất lâu. Rõ ràng là quyển sổ đỏ màu nhỏ đó không có hơi ấm gì, nhưng cậu ấy lại cảm thấy chút nóng qua cả lớp áo và da thịt nóng rang vào tận đáy tim. Chúng mình về Cẩm Tú Viên đi. Nơi đã chứa đựng biết bao kỷ niệm, là nhà của chúng ta. Anh tắm xong rồi sao? Ngủ thôi. Mình thực sự kết hôn với Lục Cẩn Niên rồi. Đây là sự thật. Lucy, it's me. Are you asleep? Nothing. I just want to talk to you. Okay, I'll pick you up. Well, I see you. Lucy, chính là người đàn bà gặp ở sân bay đó. Anh ấy sẽ đến gặp cô ta. Sao? Tại sao? Giữa bọn họ chắc không có quan hệ gì chứ. Kiều Kiều, chúc mừng cô kết hôn thành công với Lục Ảnh Đế. Sao rồi? Cuộc sống hôn nhân có phải là mãn nguyện lắm không? Sao vậy? Giấy đăng ký kết hôn cũng nhận rồi còn sợ gì nữa. Lần này là vợ chồng thật, pháp luật công nhận, quốc gia bảo vệ đó. Lục Cẩn Niên anh ấy đối với tôi rất tốt. Hôm nào cũng đưa đón, cũng không có hôm nào không về nhà. Anh chồng này đúng thật là không có gì để bắt bẻ cả. Có điều, 10 ngày sau khi kết hôn, anh ấy chưa động vào người tôi. Hả? Liệu có phải là đêm hôm đó Mỹ nhiều lần quá, Ảnh Đế cũng phải tĩnh dưỡng cơ thể mà. Vớ vẩn, tôi có thèm khát đến vậy đâu. Tôi cảm thấy giữa tôi và Lục Cẩn Niên vẫn còn tồn tại một vấn đề lớn. Tuy là chúng tôi đã kết hôn rồi, nhưng tôi vẫn chưa tìm ra vấn đề nằm ở đâu. Chị Thi Ý, chiếc nhẫn này của chị đẹp quá đi, có phải là mẫu mới nhất của Chanel không? Chiếc váy này nhìn như cũng là hàng số lượng có hạn đấy. Đều là của bạn trai chị Thi Ý tặng đó. Wow, thật đấy. Đúng rồi đấy, hôm nào cũng khoe khoang, làm như mỗi mình có bạn trai ấy. Cô Kiều, làm phiền một chút, cái này là đạo diễn bảo tôi đem tới. Có một số chỗ trong kịch bản đã thay đổi rồi, lát nữa quay phim lấy kịch bản này làm chuẩn. Thế này là ý gì? Rõ ràng lát nữa quay cảnh sát, quay cảnh nữ chính tác nữ phụ, sao lại đổi thành nữ phụ tác nữ chính thế hả? Còn nữa, nữ phụ cuối cùng ở bên nam chính, cậu đang đùa tôi đấy hả? Thế là chúng tôi nhận phim cuối cùng lại biến thành nữ phụ. Có chuyện gì vậy? Đột nhiên lớn tiếng cãi cọ gì thế? Cứ cách một cảnh quay là Kiều Kiều của chúng tôi lại bị cô cho một bạt tay. Lần đầu tiên thấy có kiểu sửa kịch bản thế này đấy. Thật sao? Tôi cũng mới biết thôi. Đừng có mặt dày nữa. Cô tưởng không ai biết là cô giở trò sau lưng hay sao? Trong giới này vốn dĩ là như vậy. Nếu như không phục cô cũng kiếm về mấy trăm tỷ đầu tư đi, sau đó thì sửa lại kịch bản. Làm thì cô khoe khoang tên người yêu có mắt như mù của mình trước mặt mọi người đã không nói làm gì rồi. Cô khoa trương trước mặt Kiều Kiều. Cô không sợ gậy ông đập lưng ông sao? Tên người yêu đó của cô ngay cả một sợi lông cũng không so nổi với người đàn ông của Kiều Kiều đâu. Cô mà các đàn làm phim này uống trà chiều đã cảm thấy tự hào rồi hả? Đừng nói là trà chiều, chỉ còn một câu nói của người yêu Kiều Kiều, cả đoàn làm phim có thể được nghỉ, có lương. Còn kịch bản đừng nói là sửa kịch bản, có thể cắt bỏ toàn bộ đoạn của cô trong tích tắc. À không, cắt hết cảnh diễn thì có ăn nhầm gì, có thể dừng quay trong tích tắc. Được rồi. Nếu như thực sự có bản lĩnh như vậy, Kiều An Hảo gọi người yêu cô đến đây để mọi người được mở mang tầm mắt. Chị Thi Ý đúng là có một chiếc xe sang ngày đưa cô Kiều đến trường quay. Thời đến bây giờ mua được một chiếc xe xịn cũng chưa chắc đã là nhân vật lợi hại gì đâu.
Cô Kiều ngồi trong xe chắc không phải là một người đàn ông lớn tuổi đáng tuổi bố cô đấy chứ. Ai lớn tuổi đáng tuổi bố của Kiều An Hảo vậy? Lục Ánh Đế, Lục Cẩn Niên sao lại đến đây? Sao em lại ngốc thế hả? Lần nào cũng bị cùng một kẻ bắt nạt. Cảnh quay hôm nay sửa rồi phải không? Vậy thì bắt đầu đi. Tôi cũng muốn xem ngay trước mắt tôi ai dám động đến một móng tay của Kiều An Hảo. Không, cậu Lục, chuyện sửa kịch bản là nói đùa cho cô Kiều thôi. Quay theo nội dung của kịch bản ban đầu mà. Nói đùa? Ai cho cậu cái quyền nói đùa một cách tùy tiện như vậy hả? Vậy tôi muốn cậu sửa kịch bản phần sau. Cô ta muốn cho Kiều An Hảo mấy cái bạc tai. Tôi muốn trả lại gấp 10 lần, cậu có sửa không? Sửa ngay đây. Tôi không diễn nữa. Không diễn, thế thì tốt quá. Dù gì thì Kiều cũng nói là ngừng quay. Bộ phim này ngừng quay 3 tháng đi. Cậu Lục, như vậy thiệt hại sẽ rất lớn. Có phải là làm hơi quá được không? Bạn trai của cô Lâm đây nhiều tiền như vậy, đầu tư mấy nghìn tỷ trăm mấy tháng, chắc sẽ không để bụng chứ. Nếu như cô Lâm thực sự muốn làm chủ cũng không phải là không được. Tôi rút lại tiền đầu tư để cho bạn trai cô bù lại tất cả. Đến lúc đó muốn sửa kiểu gì cũng được, tùy cô. Lục Cẩn Niên bỏ đi. Sao thế? Không muốn anh giúp em hả giận sao? Nhưng mà làm như vậy hơi ấu trĩ. Anh không để ý nếu phải ấu trĩ cùng em hơn nữa. Vợ thì chỉ có một, anh không bảo vệ em thì còn bảo vệ ai? Tôi tưởng là từ lúc quay bộ phim Thời kỳ Khuynh Thành, cô Lâm đã rút ra bài học rồi. Không ngờ rằng cô Lâm vẫn theo con đường ngoằn đó, càng đi càng xa. Về điểm này tôi khá là bái phục cô Lâm đấy. Thay quần áo về nhà thôi. Phải rồi cô Lâm, nếu như bạn trai cô vì chuyện hôm nay mà rút tiền đầu tư và chia tay với cô yên tâm, tôi sẽ bỏ tiền ra để cô tiếp tục diễn nhân vật nữ phụ. Không phải là tôi tốt bụng, mà là tôi muốn xem bộ dạng cô ngứa mắt Kiều An Hảo, nhưng không biết phải làm thế nào với cô ấy. Em ở đây đợi anh đi lấy xe. Chị An Hảo, cậu Lục đúng là bạn trai của chị An Hảo sao? Không phải. Lục Cẩn Niên không phải là bạn trai tôi, anh ấy là chồng tôi. Lục Cẩn Niên không phải là bạn trai tôi, anh ấy là chồng tôi. Kiều An Hảo, Lâm thì ý rốt cuộc là gì, cô muốn thế nào? Hay là cô vẫn thấy ban nãy chưa đủ mất mặt? Cô yên tâm, tôi không muốn cãi nhau với cô nữa. Tôi chỉ muốn cho cô biết cái người vừa giúp cô xả giận, người đàn ông của cô ấy, Lục Cẩn Niên. Cô thực sự nghĩ rằng anh ta đối với cô một lòng một dạ, kiên trinh bất du sao? Nói thật cho cô biết, tối hôm qua lúc 12 giờ tôi ở khách sạn 4 mùa nhìn thấy Lục Cẩn Niên cùng với một cô gái ngoại quốc đi vào, ở trong một khách sạn rất lâu sau mới đi ra. Kiều An Hảo, cô thực sự nghĩ rằng cô xử được người đàn ông như cậu ta sao? Hai người kết hôn rồi, ngay đến một chiếc nhẫn cậu ta cũng không mua cho cô. Người đàn ông của cô ban đêm không ở cùng cô, đến ở cùng người phụ nữ khác. Kiều An Hảo, nếu như không có Lục Cẩn Niên cô sẽ là cái gì? Nói xong chưa? Nếu như nói xong rồi mời cô đi cho. Cô không tin, cô có thể tự đến đó mà xem, khách sạn 4 mùa phòng 1002. Em sao vậy? Mau lên xe đi. Lục Cẩn Niên. Tối hôm qua đúng là anh về nhà rất muộn. Có phải là Vương vấn không dứt với cô ngoại quốc đó không? Không có gì, em thấy có vẻ như chúng ta hơi có chút quá đáng. Anh không bận lòng quá đáng hơn nữa vì em. Nhân gian những câu nói ân ái đau khổ dai dẳng nhất. Anh yêu em, anh thích em, anh muốn ở bên em cả đời. Lục Cẩn Niên không nói những câu đó. Anh không bận lòng quá đáng hơn nữa vì em. Đây chính là câu nói đẹp nhất mà Kiều An Hảo từng nghe trên thế giới này. Câu nói ấm áp nhất. Một câu nói không phải là đường mật, nhưng lại là đường mật nhất. Khách sạn 4 mùa. Làm thì ý muốn làm mình đau khổ, mình nhất định sẽ không như vậy. Nếu không sẽ trúng kế của cô ta. Không cần biết Lục Cẩn Niên có ở đây hay không, mình đều muốn có một câu trả lời chắc chắn. Niên, ai ở ngoài cửa vậy? Quả đúng là cô ta. Lẽ nào cô ta không đồng ý buông tay, vượt cả nghìn dặm để đến đây? Kiều Kiều, Lục Cẩn Niên, sao anh lại một mình đến đây vậy? Ở nhà có mình em không dám ngủ. Kiều Kiều, em nghe anh nói anh và Lucy không phải như em nghĩ đâu. Lục Cẩn Niên, em buồn ngủ quá, chúng ta về nhà đi. Chúng ta về nhà được không anh? Gặp phải tình huống như thế này, bình thường phải là phụ nữ sẽ điên cuồng la hét khóc lóc hay sao? Sao cô ấy lại phản ứng khác hẳn thế này? Về nhà, Lục Cẩn Niên muốn về nhà, chúng ta về nhà đi. Niên, sorry. Kiều Kiều, em nghĩ thế này anh không thở nổi rồi. Lục Cẩn Niên, anh đi nổ máy xe đi, em sẽ đến ngay.
Tôi nói cho cô biết, không cần biết lúc ở Mỹ cô và Lục Cẩn Niên đã xảy ra chuyện gì. Bây giờ cô và anh ấy buộc phải chấm dứt, bởi vì tôi mới là vợ hợp pháp của anh ấy. Cô nhìn đi, cô biết đây là gì chứ? Giấy đăng ký kết hôn của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Lục Cẩn Niên là chồng của tôi, được bảo vệ bởi pháp luật Trung Quốc. Sau này người cùng anh ấy sống đến già sinh con cho anh ấy, cùng nhau nuôi nấng đứa bé khôn lớn là tôi chứ không phải là cô. Vậy nên tôi hy vọng sau này cô đừng níu kéo anh ấy nữa. Cuộc sống trong tương lai của anh ấy sẽ không có cô đâu. Tôi cũng không cho phép tương lai của anh ấy có cô. Lục Cẩn Niên lúc này không phải là không muốn mở miệng giải thích với cô ấy, chỉ là cô ấy muốn ngắm nhìn một lúc bộ dạng lúc này của Kiều An Hảo. Nói sao được nhỉ? Thế này làm cậu ấy thấy tim mình ấm áp, ngọt ngào lắm, một cảm giác được yêu rất sâu đậm. Vậy nên, thực ra Kiều Kiều sâu trong tim em rất quan tâm anh, có phải không? Ban nãy lúc gõ cửa phòng 1002, trong đầu mình đã mường tượng trước rằng nếu như mở cửa ra mình nhìn thấy Lục Cẩn Niên, mình sẽ làm thế nào? Thẳng thừng cho anh ấy một bàn tay, sau đó cắn răng cắn lưỡi rồi ly hôn. Thế nhưng lúc mở cửa ra nhìn thấy anh ấy thật, mình phát hiện ra rằng mình không thể ly hôn với anh ấy. Mặc dù trong lòng rất rõ đây sẽ là một chiếc gai trong tim, cái gai mà vĩnh viễn cũng không thể nhổ ra được, mình sẽ để trong bụng lắm, để bụng đến tận cuối đời, nhưng mình cũng cam tâm đến bụng, cũng không thể nào ly hôn với anh ấy. Vậy nên mình chọn cách mềm yếu nhất, không khóc không làm ầm lên, vợ như không biết, vợ như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Kiều Kiều, giấy đăng ký kết hôn của em. Anh muốn làm gì? Lấy giấy đăng ký kết hôn làm gì? Anh muốn ly hôn? Anh muốn ly hôn sao? Không, đây là quyển của em mà. Đồ ăn trộm, Lục Cẩn Niên, anh thật quá đáng. Là lúc nãy tự em làm rơi. Ê, em làm gì thế? Mau nhả ra đi. Lục Cẩn Niên, anh từng nói kết hôn rồi sẽ không ly hôn. Em sẽ ăn giấy đăng ký kết hôn này, anh sẽ không ly hôn được đâu. Không có giấy đăng ký kết hôn sẽ không ly hôn được, có phải không? Có phải không hả? Không ly hôn. Anh đã nói là sẽ không ly hôn mà. Cả đời này sẽ không ly hôn. Có thật không? Thật. Kiều Kiều, thật ra Lucy là vợ của một anh bạn đạo diễn của anh bên Mỹ. Quan hệ của anh và cô ấy không giống như trong tưởng tượng của em đâu. Hơn nữa ban nãy chồng cô ấy cũng ở trong khách sạn, chỉ là em không vào phòng nên không nhìn thấy anh ấy thôi. Hả? Cô ấy? Chồng cô ấy ở trong phòng? Ừ. Vậy lúc nãy em chạy đến nói với cô ấy những điều đó, thật là mất mặt quá. Sao anh không nói với em sớm hơn? Chỉ là chút chuyện riêng tư cá nhân thôi, cũng qua rồi. Đợi chút, bọn họ không hiểu tiếng Trung chứ, nhất định là không hiểu đúng không? Bọn họ không biết là lúc nãy em nói gì đâu, nhất định là như vậy. Thực ra vẫn hiểu một chút đó. Kiều Kiều, giấy đăng ký kết hôn có ngon không? Lại đây, em nói cho anh biết. Lục Cẩn Niên, giấy đăng ký kết hôn có ngon không? Lục Cẩn Niên đừng có nuốt thật chứ, mau nhả ra. Có thể một đau là mình chí mạng, cũng có thể là mình hồi sinh trở lại. Thực sự không dám tin rằng cách biệt 5 tháng lại có một ngày có được cảm giác an nhàn đến cụ độ thế này. 5 tháng vừa qua phản phất trôi đi như là một cơn ác mộng. Quãng thời gian đen tối đó, cả ngày cả đêm đều không thể chợp nổi mắt, chừng như dè vò người ta đến mức phát điên. Thế nhưng bây giờ hồi tưởng lại ngỡ như đã qua mấy kiếp rồi. Hóa ra người mà mình yêu lại có sức mạnh lớn lao đến vậy, có thể đẩy mình xuống địa ngục, cũng có thể kéo mình trở lại với nhân gian. Có thể một đau là mình chí mạng, cũng có thể là mình hồi sinh trở lại. Nếu như 13 năm đau đớn và yêu sâu đậm có thể đổi lại việc nắm chặt tay trong suốt quãng thời gian còn lại của cuộc đời này, mình cũng mãn nguyện rồi. Bên Mỹ vừa rồi gọi điện thoại đến, nói là bên đó có cuộc họp khẩn cấp. Anh đi công tác sao? Đi mấy ngày vậy? Nhanh thôi, thứ 6 tuần này anh về. Hello, chào cô còn nhớ tôi không? Cô là vợ của Niên nhỉ? Tôi rất xin lỗi về chuyện tối qua. Không có chi, tôi có chút chuyện muốn nói với cô Lục đây, chúng ta vào nhà nói chuyện được chứ? Đây là danh thiếp của tôi, bác sĩ tâm lý. Cô là... Những thông tin về cô tôi đều biết cả. Nói đơn giản thì Niên là bệnh nhân của tôi.
Về chuyện làm cô hiểu lầm, tôi muốn gửi lời xin lỗi tới cô, nhưng Niên tìm gặp rồi. Chỉ đơn thuần là quan hệ công việc thôi. Lục Cẩn Niên anh ấy phải đến gặp bác sĩ tâm lý. Thực ra chuyện này thuộc về quyền riêng tư của cậu ấy. Tôi cũng đồng ý là sẽ giữ bí mật. Thế nhưng người Trung Quốc các cô có câu chuông gì đó, gõ chuông vẫn cần tìm người buộc. Đúng vậy, tôi nghĩ nếu như cô biết những chuyện này sẽ có thể giúp Niên. Tôi quen cậu ấy 5 tháng trước. Lúc đó cậu ấy uống rất nhiều rượu, đã có chút không tỉnh táo. Chồng tôi quen cậu ấy nên đã đưa cậu ấy về nhà. Sau khi tỉnh rượu thì cậu ấy muốn ra về. Chồng tôi sống chết giữ cậu ấy ở lại. Cuối cùng cậu ấy cũng đồng ý. Phải một tuần sau đó tôi mới phát hiện ra cậu ấy không bình thường. Thường xuyên thấy phòng cậu ấy vẫn bật đèn lúc 3 giờ sáng, cửa cũng không đóng. Trong phòng toàn là mùi thuốc. Cậu ấy không ngủ. Cậu ấy rất đẹp trai. Tuy là có chút kiệm lời nhưng chồng tôi nói tính cách cậu ấy là như thế. Thế nên lúc đầu tôi cũng không nghĩ nhiều. Cho đến một hôm, tự tử. Lục Cẩn Niên đã từng tự tử. Tại sao anh ấy lại muốn tự tử chứ? Đây cũng chính là điều mà tôi muốn làm rõ. Trong lúc đến bệnh viện cấp cứu, cô ấy luôn miệng gọi 2 tiếng Kiều Kiều. May là phát hiện sớm, kịp thời cấp cứu nên không để lại di chứng gì. Chỉ là làm sao? Sau khi cậu ấy tỉnh lại thì càng trầm mặc hơn, lúc nào cũng nhìn chằm chằm vào một điểm nào đó, ngẩn người một cách kỳ lạ. Khoảng thời gian dài nhất cậu ấy không mở miệng nói chuyện là suốt cả một tuần liền. Cậu ấy không ăn uống gì, toàn là truyền dinh dưỡng. Nếu như y tá có việc ra ngoài, truyền hết dịch rồi cậu ấy cũng không mở miệng gọi người, làm máu bị truyền ngược. Lúc đó tôi biết rằng cậu ấy đã bị trầm cảm nghiêm trọng rồi. Tất nhiên trầm cảm nghiêm trọng không phải là vì một lần bị đả kích là sẽ như vậy. Điều này cũng có liên quan đến môi trường sống lúc nhỏ của cậu ấy. Có điều bình thường thì khả năng là do một niềm tin nào đó của cậu ấy bị đổ vỡ, nên cậu ấy cũng đã ngã gục theo. Bệnh trầm cảm có xu hướng muốn tự tử rất mãnh liệt. Tôi đã thử rất nhiều cách để nói chuyện với cậu ấy nhưng đều không có tác dụng. Sau đó tôi nhớ đến tên cô. Lúc trước khi tôi nhắc đến cô với cậu ấy phát điên lên, đại thể là có thể đập nát tất cả mọi thứ trong phòng. Sau này tôi chỉ có thể cưỡng chế cho cậu ấy uống thuốc để cậu ấy bình tâm trở lại. Sau đó hôm nào cũng ở bên cạnh cậu ấy, trao đổi trò chuyện với cậu ấy. Lúc đó chồng tôi cũng tạm dừng công việc để giúp đỡ tôi. Chúng tôi đã tốn rất nhiều công sức mới có thể làm cho cậu ấy bị chuyển biến tốt. Những ngày tháng đó với tôi mà nói là một lần thách thức, với cậu ấy mà nói là một cơn ác mộng. Tuy là bệnh tình của cậu ấy chuyển biến tốt nhưng không có nghĩa là cậu ấy không sao. Ban ngày trông cậu ấy bình thường nhưng đến ban đêm thì cả đêm mất ngủ. Chúng tôi đưa cậu ấy đến gặp rất nhiều bác sĩ, có cả giáo viên tâm lý của tôi. Dùng rất nhiều cách nhưng đều không có tác dụng. Dù là ít nhiều cũng có ngủ được, cũng là nhờ thuốc di truyền mà thôi. Chính từ bao nhiêu đêm mất ngủ đó tôi biết qua lời kể của cậu ấy. Cậu ấy đã cực kỳ cố gắng để quên đi cô đi. Thế nhưng cậu ấy lại yêu cô sâu đậm đến như vậy. Cô đã biến cậu ấy thành một kẻ điên cuồng vì tuyệt vọng. Tôi gác lại mọi chuyện ở phòng khám, cùng cậu ấy hàng đêm đọc đã 2 tháng, giúp cậu ấy chấp nhận hiện thực là cậu ấy đã không còn có cô. Tôi tưởng rằng cuối cùng thì cậu cũng có thể vượt qua được nỗi ám ảnh cũng như đả kích. Thế nhưng cô lại một lần nữa xuất hiện. Kiều, tôi thực không có cách nào hiểu được cô. Lúc trước rõ ràng là cô đã từ chối cậu ấy, tại sao sau đó lại đến đi tìm cậu ấy? Sao cơ? Tôi đâu có từ chối anh ấy. Anh ấy tỏ tình với cô nói là cậu ấy không xứng. Lời nói tuyệt tình như vậy không tính là từ chối sao? Tôi không có. Nếu như không phải là do sự từ chối của cô, làm sao cậu ấy lại chết lặng trong tim, sống không bằng chết như vậy chứ? Cô cũng biết đấy, quên đi một người một đạn, tình cảm không phải là chuyện một sớm một chiều. Tôi cổ vũ cậu ấy đi làm, dần dần sẽ không còn việc cô mà đau đớn như vậy nữa. Cho dù có lúc cậu ấy vẫn nhìn ngắm ảnh cô rồi ngẩn ngơ, hoặc là có lúc một mình đứng yên một chỗ không biết đi đâu về đâu. Thế nhưng ít nhất cũng sống như một người bình thường. Tuy là cậu ấy nghiện thuốc, ít nói, tính cách càng thêm cô độc, nhưng có một đoạn thời gian dài đến 1 tháng cậu ấy không đến gặp tôi khám bệnh. Lúc đó tôi thực sự rất vui mừng, cho đến khi cô đuổi theo đến sân bay bên Mỹ. Cái cách mà cô bám riết lấy cậu ấy không buông, có lẽ là cô hối hận rồi, nhưng cậu ấy lại không có đủ can đảm để tiếp tục câu chuyện giữa cô và cậu ấy. Sau đó tôi không biết là lại có chuyện gì xảy ra, tóm lại cuối cùng cậu ấy cũng thỏa hiệp với cô. Cậu ấy để bản thân mình một lần nữa rơi vào trạng thái đắn đo, hơn thiệt thấp thỏm không yên. Vậy nên tôi đến gặp cô Kiều. Rốt cuộc thì cô nhìn nhận ra sao về đoạn tình cảm này của cô và Niên? Nếu như cô yêu cậu ấy, tại sao lại làm tổn thương cậu ấy? Nếu như cô không yêu cậu ấy, tại sao lại không ngừng đến tìm cậu ấy? Cô không nên đùa cợt với đoạn tình cảm này. Hơn nữa Niên lại là người yêu cô sâu đậm đến vậy. Tôi không đùa cợt với anh ấy. Tôi yêu anh ấy, tôi yêu Lục Cẩn Niên.
Tôi rất yêu anh ấy 13 năm rồi. Sao lại vậy được? Chuyện này Niên không thể lừa dối một bác sĩ tâm lý được đâu. Cụ thể câu chuyện thế nào có lẽ cậu ấy không muốn động đến, nhưng từ lời nói của cậu ấy tôi vẫn có thể biết rằng cậu ấy đợi cô rất lâu, tỏ tình với cô nhưng bị cô từ chối. Đây là thứ mà chúng tôi tìm được bên cạnh Niên khi cậu ấy tự tử. Niên không muốn dùng nó, đến bây giờ vẫn chưa từng bật máy. Cô Kiều, cô có biết trong này có những thứ gì không? Đây là chiếc điện thoại trước đây của Lục Cẩn Niên. Tất cả đều là gọi cho tôi. Anh ấy luôn tìm tôi, thế nhưng tôi bị mất điện thoại rồi. Lúc tôi tỉnh lại trong bệnh viện gọi điện thoại cho anh ấy thì đã ngoài vùng phủ sóng. Ở trong viện, tôi bị ngã từ trên cầu thang xuống hôn mê 4 ngày. Tôi không nhận được những thứ này. Vậy người nhận được là ai? Người nhận Kiều An Hảo. Tôi sẽ không chấp nhận một người làm hại anh Sa Mộc như cậu đâu. Cậu đừng đợi tôi nữa, tôi sẽ không đến gặp cậu đâu. Kiều anh yêu em 13 năm rồi. Cậu xứng không? Đây không phải là tôi gửi. Hàn Như Sơ, chỉ có bà ta mới làm những chuyện tàn nhẫn thế này. Thì ra là vậy, chẳng trách sau khi gặp lại anh ấy lại đối xử với mình như vậy. Chẳng trách, bây giờ thì mình hiểu hết rồi. Những lời nói đó không phải là mình nói, thế nhưng Lục Cẩn Niên lại tưởng là do mình nói. Cẩn Niên, người con gái mà anh yêu sâu đậm đến vậy lại đối xử với anh tàn nhẫn như thế. Lúc cầm dao cắt cổ tay trong lòng, anh chỉ có tuyệt vọng thôi phải không? Là tuyệt vọng phải không? Hàn Như Sơ. 4 tháng này, nếu như hôm đó không phải là mình không cẩn thận làm vỡ con búp bê sứ đó, nếu như không phải là 13 năm yêu sâu đậm đó cho mình dũng khí và kiên cường, mình và anh ấy vẫn sẽ bỏ lỡ nhau. Đến hôm nay mình mới biết rằng tất cả những lần bỏ lỡ đó đều là do người khác sắp đặt. Mà Hàn Như Sơ, bà thật bản lĩnh. Bà còn biết rằng tôi là điểm yếu của Lục Cẩn Niên sớm hơn cả tôi. Tức thì bà dùng một thứ mà anh ấy không nỡ nhất để đập đổ cả thế giới của anh ấy. Trong 4 ngày mà tôi hôn mê bất tỉnh đó, những tin nhắn mà anh ấy gửi cho tôi dày đặc phải đến 100 tin. Hàn Như Sơ, bà lấy cắp điện thoại của tôi lúc nhìn thấy Lục Cẩn Niên đau khổ bi thương như vậy, gửi những tin nhắn đó cho bà, xem bà đắc ý đến giường nào. Hóa ra người đàn ông mà mình yêu da diết đó khi đó ra đi không phải là vì tiếc nuối, mà là vì cùng với một trái tim đã chết mà ra đi. Hóa ra trong 4 tháng đó mà mình vất vả tìm kiếm, anh ấy đã phải sống trong cảnh ruột cắt tim đau, sống không bằng chết. Trên thế giới này không có bất cứ thứ gì có thể làm tổn thương anh ấy. Mình chưa từng nghĩ rằng sẽ làm tổn thương anh ấy, thế nhưng xem xét kỹ lại, chính mình lại là người làm tổn thương anh ấy nhiều nhất. Hàn Như Sơ, bà từng làm cho anh ấy đau khổ bao nhiêu, bây giờ tôi sẽ cho bà phải buồn đau mấy nhiêu. Bác Hứa, lần trước mới chúc mừng sinh nhật bác, cháu vẫn chưa chúc bác năm mới vui vẻ. Hứa phu nhân, vị này là... Chào mọi người, tôi là Kiều An Hảo. Kiều An Hảo, tôi biết rồi, chính là nhân vật nữ phụ trong phim Thời Kỳ Khuynh Thành. Thì cô đã xem phim của tôi đóng mà. Kiều, cô cháu ở bên kia, cháu không qua chào cô ấy một câu sao? Cảm ơn bác Hứa nhắc nhở, lúc nãy cháu đã chào rồi. À phải rồi bác Hứa, cháu quên mất là có một chuyện muốn nói với bác. Ngày lễ tình nhân năm ngoái, chuyện cháu ở nhà bác ngã từ trên cầu thang xuống, không biết sau đó anh Sa Mộc có nói chuyện đó với bác không? Cô đang nói vớ vẩn gì thế? À, vì lúc đó chúng cháu tận tay nghe thấy bác và cô quản gia lên kế hoạch đẩy cháu xuống cầu thang. Vì chuyện đó mà anh Sa Mộc vô cùng tức giận. Đêm đó anh ấy với bác cãi cậu quyết liệt. Cháu cứ lo mãi là hai mẹ con bác sẽ mất hòa. Vậy thì phải làm sao chứ? Chuyện gì không biết. Hàn Như Sơ đẩy Kiều An Hảo xuống cầu thang. Hai mẹ con họ bất hòa. Đúng vậy, cái đó Hứa thiếu gia lâu lắm rồi không về nhà. Tin đồn là thật rồi. Kiều An Hảo, cô đừng có ở đây ăn nói hồ đồ. Cẩn thận tôi gọi bảo vệ đuổi cô ra ngoài đấy. Xin lỗi bác Hứa, chắc là lần đó cháu bị ngã nghiêm trọng quá, hôn mê 4 ngày ở bệnh viện mới tỉnh lại, bây giờ thi thoảng vẫn đầu vẫn đau. May là lúc đó con trai bác không ăn không ngủ chăm sóc cháu mới giữ được mạng sống này. Anh Sa Mộc đâu rồi, anh ấy đến rồi chứ, cháu phải đến cảm ơn anh ấy. Cô không được phép tìm nó. Ai da? Bác Hứa, cháu nói sai điều gì sao? Sao tự nhiên bác lại đánh cháu? Tôi không có. Sao tự nhiên lại xô ngã cô ấy? Tôi không có làm đâu. Kiều, Sa Mộc, mẹ không đánh cô ta nói láo, đứa tiện nhân này. Anh Sa Mộc, mẹ làm ầm lên đã đủ chưa? Vẫn còn chưa đủ mất mặt hay sao? Rốt cuộc thì Kiều An Hảo đã làm gì để mẹ phật lòng rồi? Mẹ cứ nhầm vào cô ấy là thế là sao?
Lục Cẩn Niên, vì chuyện anh mua lại Hứa Thị mà Hứa Gia Mộc trở mặt với anh. Tuy là anh chưa từng nói ra, thực ra trong lòng anh rất quan tâm đứa em này phải không? Thế nên giấy phân chia tài sản đó Hứa Gia Mộc là người thụ hưởng Hứa Thị. Anh rất cần có người thân cùng dòng máu đó phải không? Lúc đó anh biết rõ là em và Hứa Gia Mộc bỏ rơi anh, nhưng anh vẫn để lại những điều tốt đẹp cho bọn em. Lục Cẩn Niên, anh có biết không? Anh lúc nào cũng dễ gì là em cảm thấy rất hổ thẹn. Anh làm biết bao chuyện vì em như vậy, bây giờ tới lượt em vì anh mà làm một chuyện. Cái cảm giác ấm áp hạnh phúc khi được người khác âm thầm vì mình hy sinh, em cũng muốn anh được hưởng thụ một lần cái cảm giác đó. Cẩn Niên, nếu như anh đã muốn vậy thì chúng ta sẽ có được. Anh Gia Mộc, em không sao, anh đừng cãi cọ với bác Hứa nữa. Kiều Kiều, thật ra hôm nay em đến là có một chuyện muốn hỏi anh. Hôm đó lúc em tỉnh lại trong bệnh viện, anh nói điện thoại của em chắc là rơi ở nhà anh. Đây là nhật ký tin nhắn mà em in ra từ chỗ nhà mạng. Anh cũng biết 4 ngày đó em hôn mê trong viện. Điện thoại ở nhà anh có thể cho em biết là ai đang trả cho anh em gửi những tin nhắn này không? Mẹ biết là anh con thích Kiều Kiều có đúng không? Sao một tên hèn mọn Lục Cẩn Niên đó, sao chúng nó có thể xứng đáng ở bên nhau chứ? Đứa tiện nhân này là cô ta có lỗi với con. Lúc đó chính là mẹ lấy Kiều Kiều làm mồi đến tìm anh con mới đồng ý đóng xả con. Mẹ không chịu nổi anh con sống tốt, biết là Kiều Kiều có hẹn với anh ấy, mẹ độc ác ra tay để cô ấy xuống cầu thang, sau đó lấy điện thoại của cô ấy nhắn tin cho anh con, có phải không? Tên tạp chủng đó không phải là anh con, nó đã cướp cả công ty của con rồi. Lục Cẩn Niên là anh trai con, là anh ấy cũng là anh của Hứa, anh ấy cũng là con của Hứa gia, vốn dĩ công ty có một nửa là của anh ấy. Năm xưa người có lỗi với mẹ là bố, không phải là anh con. Tại sao mẹ lại phải đối phó với anh ấy có gì sai chứ? Kiều An Hảo, cô là đồ mặt dày, nhất định phải ly gián hai mẹ con tôi phải không? Bà định làm gì? Điên lệnh bắt nạt con cháu nhà tôi, bà tưởng là Kiều gia chúng tôi dễ bắt nạt lắm sao? Cô, những chuyện lúc nãy cô đều nghe thấy hết rồi. Thì đã hôm đó Kiều Kiều bị các người cố tình xô ngã, hàng như show tôi cho bà biết, Kiều gia và Hứa gia đoạn tuyệt ân tình từ nay, sau này sẽ không bao giờ qua lại nữa. Bác Hứa, bác đừng nghĩ rằng người khác đều là kẻ ngốc. Trước đây chẳng phải là bác dùng việc Lục Cẩn Niên thích cháu mới, nhưng bác không biết rằng thật ra cháu và Lục Cẩn Niên đã kết hôn rồi. Bác từng tốn một công sức dùng cháu đánh gục Lục Cẩn Niên, nhưng cuối cùng cũng thất bại rồi. Anh Gia Mộc, em vẫn còn một thứ muốn giao cho anh. Ở đây đông người không tiện, lúc anh ở một mình hãy xem. Cũng đừng tức giận với bác ấy nữa, tối nay làm ầm lên thế này, lúc về chắc chắn bố anh sẽ trách bác ấy. Hoàn toàn cô lập, nếu như mất đi cả anh nữa, em nghĩ là một người mẹ bác ấy thực sự không còn gì nữa đâu. Gia Mộc con sao vậy? Giấy thỏa thuận phân chia tài sản. Sau khi qua đời, toàn bộ tài sản của tôi được phân chia như sau. Công ty Hoàng Ảnh quyền nắm giữ cổ phần cùng với những tài sản mang tên tôi sẽ do cô Kiều An Hảo toàn quyền thụ hưởng. 2. Tập đoàn Hứa Thị dưới tên tôi do Hứa Gia Mộc toàn quyền thụ hưởng. Di trúc trên là do tôi tự nguyện. Bất kỳ người thứ ba nào dù dùng bất cứ lý do gì cũng không được ngăn cản quyền thụ hưởng của người được thụ hưởng. Ký tên Lục Cẩn Niên. Là mẹ không tốt, mẹ thực sự sai rồi, con hãy tha thứ cho mẹ Gia Mộc. Mẹ hãy tự chăm sóc tốt cho bản thân đi, sau này con sẽ không quay về Hứa gia nữa. Đừng như vậy Gia Mộc, mẹ không thể không có con Gia Mộc. Kiều Kiều, điện thoại quốc tế. Chuyện của anh bên đó đã xong chưa? Anh vừa về khách sạn, em vẫn chưa đi nghỉ à? Lục Cẩn Niên, em nhớ anh. Anh cũng rất nhớ em. Lục Cẩn Niên, em kể anh nghe một câu chuyện nhé. Trước kia có một cậu bạn trai và một cô bạn gái, họ hẹn nhau cùng ăn cơm vào một buổi tối. Hôm đó là một ngày lễ đặc biệt, cô bạn gái rất vui mừng, sáng sớm đã tỉnh dậy lật tung cả tủ lên thử quần áo. Cô ấy trang điểm thật đẹp, là một kiểu tóc thật xinh đẹp, sau đó còn đến trung tâm thương mại gần đó mua tặng bạn nam một món quà. Chỉ còn cách bữa hẹn 6 tiếng đồng hồ, cô bạn gái nghe thấy một chuyện đã xảy ra trong phần tin tức, liền đến tìm cậu bạn trai đó. Lúc đó cô bạn gái vô tâm buột miệng nói ra một câu, làm cho cậu bạn trai vô cùng tức giận. Sau đó hai người cãi vã, cuối cùng thì cậu bạn trai bỏ đi. Bạn trai tính cách nóng nảy, bạn gái thấy có chút trong lòng ấm ức, hai người cứ thế không ai để ý đến ai. Thật ra bạn nam đó tính tình không nóng nảy, chỉ là để bụng việc bạn gái mang cậu ấy ra so sánh với người khác. Sau đó cậu ấy đến phòng tập gym chạy bộ suốt 2 tiếng đồng hồ, cuối cùng phát hiện ra rằng bản thân không đủ kiên nhẫn, còn nhắn tin xin lỗi cô bạn gái. Có điều, bạn nam đó không biết rằng cô bạn gái cũng nhắn tin xin lỗi cậu ta. Cô bạn gái không nỡ để cho bữa tối bị bỏ lỡ mất. Cô ấy nghĩ rất lâu mới sắp xếp xong câu từ. Nội dung tin nhắn là lúc chiều em hơi quá kích động, xin lỗi anh. Anh nói là tối nay hẹn em ăn tối, đến lúc đó chúng ta nói chuyện rõ ràng với nhau được không? Bây giờ em sẽ về nhà đợi anh. Kiều Kiều từng gõ tin nhắn trả lời mình.
Tại sao mình không nhận được? Do nguyên nhân từ viết cậu bạn trai mà người bác từ nhỏ đến lớn đối xử rất tốt với cô bạn gái, tức đến ngất đi, nên cô ấy đến thăm. Lúc đang lên cầu thang bị người giúp việc nhà bác đụng vào, cô bạn gái ngã từ trên cầu thang xuống đất. Nghiêm trọng vậy sao? Sau đó thì sao? Sau đó cô bạn gái ấy tưởng như mình sẽ chết đi. Cô ấy muốn gửi tin nhắn đó cho cậu ấy vì cô ấy sợ rằng đó có thể là lần nói chuyện cuối cùng với cậu ấy rồi. Thế nhưng cô ấy gắng hết sức cầm được điện thoại, chỉ kịp bấm sáng màn hình thì đã ngất liệm. Cô bạn gái đó xém chút mất mạng, hôn mê bất tỉnh trong bệnh viện 4 ngày 4 đêm, nhưng để đến khi cô ấy tỉnh dậy, cậu bạn trai đó đã rời đi rồi. Vậy là lúc trước em chưa từng nhìn thấy những tin nhắn mà anh gửi cho em, cũng không nhìn thấy những cuộc điện thoại mà anh gọi. Thậm chí em cũng không biết là anh đứng đợi ở cổng Kiều Gia 3 ngày 3 đêm. Lục Cẩn Niên, nếu cô bạn gái đó biết cậu bạn trai gửi đến tin nhắn tỏ tình, cô ấy nhất định sẽ không từ chối đâu. Lục Cẩn Niên, nếu như cô bạn gái đó biết cậu bạn trai nhắn tin tỏ tình với cô ấy nhất định sẽ không từ chối đâu. Mình đang giải thích với anh ấy, tại sao anh ấy đột nhiên cúp máy vậy? Hạnh phúc đến quá bất ngờ, đúng là có chút không thể tiêu hóa được. Chết tiệt, không phải là mình đang nằm mơ giữa ban ngày đấy chứ. Xong rồi, chắc chắn là tâm lý lại có vấn đề rồi, mình phải gọi điện thoại cho Lucy mới được. Lucy, tôi cảm thấy cơ thể rất không bình thường, cô mau giúp tôi tìm một bác sĩ tâm lý uy tín tới đây. Tôi đang ở khách sạn Hilton, phòng số 1513, tốt nhất là cô gọi cho tôi 2 người đến đây, lần này có lẽ tôi không bị trầm cảm mà là bị hoang tưởng. Kiều An Hảo, lúc nãy em gọi điện thoại cho anh sao? Lục Cẩn Niên, sao lúc nãy anh yên đang lành, sao lại cúp điện thoại? Lúc nãy em gọi điện thoại cho anh nói là em bị hôn mê 4 ngày đúng không? Còn nói em không nhận được bất cứ tin nhắn nào của anh cả đúng không? Còn nữa, em nói nếu như em biết rằng anh tỏ tình với em sẽ không từ chối anh đúng không? Kiều Kiều, thật ra trong lòng em anh xứng đáng yêu em đúng không? Đúng vậy, thật ra em cũng giống như anh vậy. Em cũng... Làm gì thế không biết? Lục Cẩn Niên đang làm trò gì thế không biết? Cúp điện thoại của mình 2 lần rồi. Những tin nhắn đó không phải là do cô ấy hồi âm. Cô ấy chưa bao giờ nói rằng mình không xứng. Cậu nói cậu xứng hay không, không phải là do cô ấy nhắn. Không cần biết là ai, hiện tại âm mưu và hãm hại đều không quan trọng. Quan trọng là thì ra người con gái mà mình yêu tha thiết đó, cô ấy chưa từng chê bai mình. Lucy không cần tìm bác sĩ tới đây nữa đâu. Tôi rất tốt không sao. Thật đó, chưa bao giờ tốt như thế này. Chuyện gì thế không biết? Vốn nghĩ sau khi mình giải thích với anh ấy, ít nhất cũng sẽ gọi lại nó rõ ràng với mình. Kết quả là đợi mãi đến tận sáng hôm nay, đến một tin nhắn cũng không có. Lục Cẩn Niên, cái tên thần kinh này, chết tiệt, để còn tắt máy rồi chứ. Rốt cuộc tên Lục Cẩn Niên này đang làm gì vậy? Kiều Kiều, hình như hôm nay cô không được vui hay sao vậy? Hả? Là vì tin tức hôm nay sao? Tôi thấy cô đã là bông hoa lưu lượng rồi, 3 ngày lên tin đầu bảng. Ai để ý chứ, tôi cũng không định tiếp tục làm trong ngành này nữa. Chợt chợt cô xem tin này, Kiều An Hảo bấm riết không buông. Lục Ảnh Đế, cậu xin được yêu không thành công, khóc hét ở sân bay hệt như một mụ đánh đá. Kiều An Hảo tự xưng Lục Cẩn Niên là chồng cô ấy, nhưng lại không thấy có nhẫn cưới. Và cái tích này ghê gớm này, Kiều An Hảo hàng tặng kèm. Không cần nghĩ cũng biết là do người đàn bà tên Lâm Thi Ý đó giở trò. Cô có xem bản tin bạn bè của cô ta không? Cô ta cũng mặc dày thật đấy, một bên phô trương bản thân, một bên đá xéo cô. Chưa đầy 7 tiếng đồng hồ, hàng tặng kèm, bệnh hoang tưởng tặng không đến tận nhà. Không ngủ thì cũng tiếc không ngủ, không biết tự yêu bản thân. Bao nhiêu là tin khó nghe như vậy đều gán cho cô không để ý chút nào sao? Đa phần con người trên thế giới đều không muốn nhìn thấy người khác sống tốt. Kể cả một con chó cũng có thể ngược chửi tôi để tìm sự cân bằng tâm lý. Có điều, những điều này không quan trọng nhất là cái người đàn ông mà cho tôi bị cả thế giới cười nhạo đó, cúp điện thoại liên tục 2 lần không nói làm gì, đến bây giờ vẫn chưa hồi âm một tin nhắn cũng không có. Thì ra là đang lên cơn giận hả? Lục Cẩn Niên, không phải là cô đợi cậu ấy cả buổi sáng hả? Sao người ta vừa gọi điện đến lại không nghe? Thế này gọi là gì á nhỉ? Rõ ràng là đang đợi điện thoại của người ta, khó khăn lắm mới đợi được, trong lòng rất muốn nhấc máy nhưng lại giả vờ kiêu ngạo. Chỉ có anh ta được cúp điện thoại của tôi thôi à? Tôi cũng cúp điện thoại của anh ta. Thẩm Minh Triết, Kiều An Hảo đi đâu rồi? Sao không thấy ở nhà? Cậu Lục, tôi không biết đâu. Tôi đã làm theo yêu cầu của cậu, đặt vé máy bay sớm nhất để cậu về nước rồi. Hơn nữa tôi cũng đã làm theo ý cậu, đặt lại hoa mà cô Kiều thích đã gửi qua đó rồi. Gửi tại cái đầu cậu, trong nhà như vừa mới bị trộm đột nhập đấy. Người cần ký nhận bây giờ không phải ở nhà, là tôi tự ký nhận đó.
Đợi chút, cô Kiều, cô ấy hình như đang ăn cơm cùng với Triệu Manh. Làm sao cậu biết hành tung của Kiều Kiều? Vừa nãy tôi thấy Triệu Mạnh đăng ảnh. Sao cậu lại xem được bản tin của bọn họ còn tôi thì không? Cậu Lục, sau lễ tình nhân năm ngoái thì cậu không lên WeChat nữa mà. Cậu Lục đang định báo cáo việc cô Kiều bị công kích trên mạng. Cậu không muốn nghe, tôi còn không muốn nói cơ. Dù sao thì cuối cùng người chịu khổ cũng là cậu. Tôi cũng biết bực bội chứ bộ. Sao không gọi nữa thế? Lúc nãy có phải là tôi cúp máy hơi nhiều lần không? Đáng đời ai báo làm bộ cơ. Cứ làm Kiều đi, đến lúc mất Lục Ảnh Đế rồi thì cô... Sao thế? Biểu cảm của cô như gặp ma vậy. Đúng là Lục Cẩn Niên sao? Anh ấy từ Mỹ về rồi sao? Anh ấy từ Mỹ về thật rồi sao? Nghĩa là hôm qua sau khi cúp điện thoại, lập tức ngựa không dừng vó về đây. Xảy ra chuyện gì vậy? Không có, là tối qua anh cướp điện thoại của em 2 lần, em có chút không vui. Thì đây là vì chuyện này mà hôm nay em không chịu nghe điện thoại. Kiều Kiều, anh rất vui. Hả? Tối qua anh rất vui. Những lời mà em nói với anh đó. Bởi vì vui quá nên mới bay về đây ngay trong đêm sao? Vốn định cho em một bất ngờ. Kết quả về đến nhà không những không thấy có ai mà còn bị cướp điện thoại 2 lần liền. Thì... Trên đường đến đây anh còn nghe nói em làm cho Hàng Như Sơ bẻ mặt tại bữa tiệc tối qua. Em làm vậy là vì anh sao? Ai bảo bà ta có bắt nạt anh như vậy? Em đùa Hàng Như Sơ bắt nạt được anh. Nghe em nói như vậy tuy là có chút làm anh mất tự trọng, nhưng cảm ơn em Kiều Kiều. Em đang bảo vệ anh đấy à? Hai người này đúng là không biết xấu hổ gì cả. Chưa nghe câu khoe ân ái chết tê tái sao? Tôi và Kiều Kiều vốn rất ân ái, cô nghĩ có cần phải khoe không? Thua đòi. Có điều Lục Ảnh Đế, hôm nay tôi với Kiều Kiều đi dạo phố. Kiều Kiều thích nhiều thứ lắm, đó là ăn xong sẽ đi mua. Hả? Tôi nói thế bao giờ? Kiều Kiều, tôi nói cô nghe, đây chẳng phải là bây giờ trên mạng ai cũng đang chửi cô sao? Không phải Lâm Thi vô cùng đắc ý sao? Bây giờ để Lục Ảnh Đế đi dạo phố cùng cô, sau đó thì mua, sau đó đợi bọn paparazzi tung tin xem có làm cô ta tức chết không? Như thế không được hay lắm. Tôi đang giúp cô xả giận đó nhé. Hơn nữa Lục Ảnh Đế quả đúng là chồng cô, việc gì phải giấu giếm để bị nhiều người chửi như vậy chứ? Triệu Manh, cô điên rồi sao? Đồ trong tiệm này đều bị cô moi ra hết rồi. Kiều Kiều, hai người đều nhìn thấy đối phương không phải mạnh phải che thân rồi còn làm bộ gì nữa chứ? Hai người đang nói gì thế? Lục Ảnh Đế, vợ cậu đang kiểm điểm bản thân vì biết cách đốt tiền của cậu quá đó. Vợ cậu. Không sao, em cứ mua bao nhiêu tùy thích. Phiền cô gói hết số túi xách kia giúp tôi. Không nhớ là từ lúc nào mình từng đọc thấy một đoạn thế này. Một người đàn ông có bao nhiêu tiền không quan trọng là đồng ý đem tất cả tiền của mình giao cho bạn. Bất luận thời gian có trôi đi như thế nào, bất luận bây giờ có giàu có đến đâu, bất luận anh ấy và cô ấy trong hàng nghìn hàng vạn năm đã trải qua điều gì, cũng đã thay đổi điều gì. Trong tim anh ấy, từ đầu đến cuối vẫn là cậu thiếu niên từng yêu cô ấy cả tuổi thanh xuân. Cậu ấy rất nghèo, nhưng cậu ấy lại nguyện vì cô ấy mà dốc hết túi tiền trả tiền giúp cô ấy. Hôm qua anh vội vã từ Mỹ về đây, về nhà chắc chắn là còn chưa kịp tắm, đã chạy đến đây gặp em phải không? Rõ ràng là anh ấy rất mệt nhưng vẫn cố gắng đi dạo phố với mình. Mình không những không hiểu cho anh ấy, lại còn đi tức giận với Lâm Thi Ý đó, một kẻ chẳng có liên quan. Những lời chửi rủa trên mạng đó thì có liên quan gì đến mình? Đúng là thật ấu trĩ. Trả lại hết đi, em không lấy đâu. Mua thì cũng mua rồi, sao lại trả lại? Em không muốn chà đạp lên lòng tốt của anh dành cho em. Kiều Kiều, có chuyện gì vậy? Anh biết là em có chuyện giấu anh. Ai da, chính là tin đồn nhảm sáng hôm nay, cậu xem đi. Lên tin đầu bảng rồi đấy. Thật ra cũng không có gì đâu, minh tinh mà, khó tránh khỏi những tin đồn xấu. Những lời mà Lam Thi nói đều rất khó nghe. Cái gì mà không ngủ thì cũng phí hoài, không đáng tiền lại còn khoe lên trên WeChat nữa chứ. Vậy nên tôi mới nghĩ là chúng ta cũng dạo phố mua sắm, để cho bọn paparazzi chụp được ảnh cậu mua đồ cho Kiều Kiều, bịt miệng những người đó lại. Có người chụp trộm. Để cho bọn họ chụp. Người phụ nữ mà mình yêu, người phụ nữ mà mình gắn hết mình nâng niu che chở, sao có thể cho phép người khác tùy tiện lăng mạ chỉ trích chứ? Dù sao thì cũng có tai tiếng rồi, anh cũng không bận tâm làm rầm rộ hơn chút nữa đâu.
Vốn dĩ chỉ cần gặp em là muốn hôn em như vậy mà. Đồ đáng ghét. Cậu Lục, những cái này đều trả lại hết sao? Không trả lại. Mỗi một màu lấy thêm một chiếc nữa. Hả? Lục Ảnh Đế điên thật rồi. Những cái đồ nó đều gói lại hết giúp tôi. Cái này, phải cái này cũng lấy. Cậu mua hết đồ quá. ACR sao? Lục Cẩn Niên đừng mua nữa. Nhưng lúc điền lên trong Malik có phải... đẹp trai quá, có phải em? Lục Cẩn Niên, anh làm gì vậy? Có phải là dạo phố mỗi chân được không? Chân đâu? Hả? Em không mệt. Trời ơi, Lục Ảnh Đế cùng bóp chân giúp vợ tuyên bố chủ quyền trước mặt quần chúng sao? Mùi mẫn hết sức, tôi không chịu nổi nữa rồi. Lục Cẩn Niên, chúng ta về nhà đi. Được, anh cõng em. Mà bỏ em xuống đi. Cứ nghĩ như một giấc mơ vậy. Sao đột nhiên chuyện lại biến thành thế này? Rõ ràng trước đây Lục Cẩn Niên đều cười tích mắt trẻ đến gọi anh trai. Rõ ràng là trước đây mỗi lần gặp mình thì Kiều Kiều sẽ rất dịu dàng cười nhẹ gọi mình một câu anh Gia Mộc. Tại sao đột nhiên mình lại không có mặt mũi nào gặp hai người bọn họ? Nghĩ kỹ lại cũng phải 5-6 tháng chưa tiếp xúc rồi. Chắc cô ấy sống rất tốt. Lâu rồi không gặp, sao anh ấy lại trở nên suy sụp mệt mỏi đến như vậy? Quần áo hình như cũng một ngày chưa thấy, nhăn nhiều quá. Có điều, những điều này đều không liên quan đến mình nữa. Tương Tư, Hứa thiếu gia, tôi không nhớ là quan hệ hiện tại của tôi và anh thân thiết đến mức anh tùy tiện kéo tôi ngay trên đường đấy. Tương Tư, ở bên anh một lát, chỉ một lát thôi. Lục Cẩn Niên, em không biết anh lại nhỏ nhen đến vậy đó. Sao vậy? Những chuyện hôm nay anh làm trước mặt đám đông chính là muốn làm bẻ mặt Lâm Thi Ý à? Chẳng lẽ anh không biết câu đàn ông tốt không chấp phụ nữ sao? Chỉ cần là chuyện liên quan đến em, có phải nhỏ nhen hơn anh cũng không để ý. Đợi đã Lục Cẩn Niên, anh ngồi máy bay cả ngày rồi không mệt sao? Tối qua lúc ở Mỹ anh đã muốn như thế này rồi. Sau 5 tháng, sau một thời gian dài mất tích, cuối cùng Lục Ảnh Đế cũng cập nhật Weibo. Chỉ rồi một trạng thái thôi cũng làm cho cả Weibo suýt thì tê liệt. Sao chồng tôi lại có thể đẹp trai như vậy chứ? Trời ơi, Kiều An Hảo kết hôn với nam thần của tôi. Hề hề, lúc sáng vẫn bị chửi là hàng tặng kèm, không biết xấu hổ, không đáng giá. Lục Ảnh Đế đăng một trạng thái Weibo lập tức biến thành kiếp trước giải cứu cả giải ngân hà, người thắng cuộc, Lục phu nhân nữa. Cảm thấy chẳng chân thật chút nào. Lục phu nhân, muộn vậy rồi em vẫn không ngủ sao? Vẫn còn nghịch điện thoại hả? Điều là tại anh, nhưng lúc em không để ý, lên mạng công bố chuyện hôn nhân của chúng ta. Có biết là cả tối nay điện thoại em thông báo loạn hết cả lên không? Em cũng thích sao? Em xem này có người hỏi anh, tại sao lại chỉ chụp có một giấy kết hôn, em nói xem có nên đáp lại không? Sao mà em biết được? Xin hỏi Lục phu nhân, giấy chứng nhận kết hôn có ngon không? Hả? Lục Cẩn Niên anh làm gì vậy? Tờ giấy đăng ký kết hôn còn lại bị Lục phu nhân ăn mất rồi. Lục phu nhân, giấy đăng ký kết hôn có ngon không? Mai tôi sẽ đi mua giấy đăng ký kết hôn rồi nếm thử xem có ngon không. Xin được ăn. Hôm nào tôi cũng phải ăn thử xem giấy chứng nhận kết hôn có ngon không. Việc hôm nay chớ để ngày mai, hôm nay ăn thử luôn đi, tôi hóng kết quả. Chỉ có mấy chục phút thôi, lượng fan của em từ mấy trăm nghìn tăng lên hơn 1 triệu fan rồi. Sau này sao sống nổi chứ? Kiều Kiều, em mau nhìn tấm này nè. Ha, điều ta anh cả đấy. Lục Cẩn Niên mau xin lỗi em đi. Em muốn anh xin lỗi em thế nào? Quỳ xuống xin lỗi. Được đó, anh quỳ xuống xin lỗi em đi. Lục Cẩn Niên, lúc nãy không phải mới, sao lại? Anh không mệt sao? Mệt, nhưng cũng phải ngủ với em đỡ mới mệt. Kiều Kiều, anh quỳ gối xin lỗi em suốt đấy nhé, không có chút ăn xen nào đâu. Anh nói là quỳ xuống xin lỗi em, chính là quỳ gối lúc ngủ với em, dùng thân thể xin lỗi sao? Chút lúc nào đó chúng mình cũng đi đăng ký đi. Hôm nay cả Weibo được khoe giấy chứng nhận kết hôn. Đúng vậy, em xem đó, Kiều Kiều cũng lỗi giấy chứng nhận kết hôn rồi, làm chị cũng không thể bị tụt lại phía sau chứ. Anh vội vàng gì chứ? Lục Cẩn Niên kết hôn với Kiều An Hảo thật rồi. Có phải Kiều An Hảo đã biết là năm xưa vì mình không muốn kết hôn với Hứa Gia Mộc để con bé ra đỡ tên được không? Nếu như không phải là do mình thì con bé và Lục Cẩn Niên sẽ không phải trải qua nhiều lần bỏ lỡ và ly biệt như thế. Đây là bộ phim mà Hollywood đầu tư nhất trong năm nay đấy. Nếu như cô giành được vai này thì không còn cách ngôi vị anh hậu mấy bước đâu.
Tôi gia nhập lớp giải trí không phải là vì ngôi ảnh hậu. Tôi và Lục Cẩn Niên giờ đã là vợ chồng ngoài đời thực rồi. Ước mơ đã thành hiện thực, tôi đang muốn giải nghệ rồi đây. Ngốc quá, sao cô lại nghĩ như vậy? Cô phải nhớ rằng hiện giờ cô không chỉ còn là Kiều An Hảo, mà còn là Lục phu nhân. Cô không được làm mất mặt Lục Cẩn Niên. Chẳng lẽ cô muốn bị mọi người nói leo lên được vị trí ngày hôm nay là nhờ vào việc lên giường với cậu ấy sao? Tôi được rồi, thật ra hình như đúng là nhờ vào việc lên giường thật. Xin mời số báo danh 48, Kiều An Hảo lên sân khấu. Phần thể hiện tài năng của tôi là một tiết mục âm nhạc. Bài hát mang tên Vậy thì đã sao? Chẳng qua chỉ một mình đau thương mà trốn mất. Chẳng qua là buồn bã nhưng không có ai lắng nghe. Chẳng qua là lần này thương tổn thấm vào tận máu xương. Tôi không sợ tình yêu mà còn yêu da diết. Giờ này năm ngoái Lục Cẩn Niên đang không rõ tung tích. Mình tìm anh ấy rất lâu, trước đó không nghe thấy bài hát này. Nhớ lại thời gian yêu thầm anh ấy, có chuyện buồn cũng không dám để anh ấy biết. Vui cũng phải quay người đi rồi mới dám cười. Mỗi lần một lần tưởng như xích lại gần một chút, đến cuối cùng lại càng cách xa hơn. Rõ ràng nhút nhát, nhu nhược không dám yêu đấy, nhưng lại vẫn yêu đến khắc cốt ghi tâm. May mà được Thượng Đế chiếu cố cho mình tìm thấy anh ấy, cùng anh ấy nắm tay lại một lần nữa. Lục Cẩn Niên, bài hát này không phải là vì em hát vì cuộc thi này, mà là em hát vì anh. Bài hát này được thể hiện qua giọng ca của cô ấy, có thêm một cảm giác rất khác biệt, giống như là bi thương mà lại không bi thương đến vậy. Nghe thì rất đau thương nhưng lại ẩn chứa cả niềm hy vọng. Chúc mừng cô Kiều An Hảo giành được toàn bộ phiếu. Nhìn kìa, Lâm Thi Ý cũng vào top 8 đấy. Cô ta đang khiêu khích cô đấy. Đừng để ý đến cô ta, làm như là không nhìn thấy mới là sự trả thù độc ác nhất. Lục Cẩn Niên, em thể hiện rất tốt, cố gắng lên. Kiều An Hảo, bây giờ cô hot rồi phải không? Phách lối đến sao? Phách lối đến kết hôn, phách lối khoe ân ái. Nếu không phải là cô, làm sao tôi có thể rơi vào tình cảnh như hôm nay chứ? Phu nhân, nếu không phải là cô, làm sao con trai tôi lại không thèm để ý đến mẹ nó chứ? Cô tưởng rằng trong mắt tất cả mọi người cô đều tốt đẹp sao? Giờ đây đã có dành đủ sự nổi tiếng rồi. Vậy thì tôi sẽ dùng chính những thứ mà cô có làm cho cô thân bại danh liệt, chịu sự chửi rủa khinh thường của người đời. Chào cô Kiều An Hảo, tôi là phóng viên của HF. Phần thể hiện của cô trong vòng lại thật làm say đắm lòng người. Xin hỏi tôi có thể phỏng vấn cô một lát không? Nghe nói trước đây cô là vợ của tổng giám đốc hiện nay của tập đoàn Hứa Thị, có phải là sự thật không? Cô Kiều An Hảo, vì lý do gì mà cô và cậu Hứa Gia Mộc lại ly hôn? Có liên quan đến cậu Lục Cẩn Niên không? Chuyện mình và Hứa Gia Mộc chỉ có một số nhỏ người trong giới thương nhân biết, sao bây giờ ngay cả phóng viên cũng... Có phải cô đã qua lại với cậu Lục khi cô và Hứa Gia Mộc vẫn đang là vợ chồng không? Có phải cô sống như những lời đồn trên mạng có quan hệ mập mờ với cả hai anh em họ không? Cô Kiều An Hảo, tại sao cô không nói gì? Cô im lặng có nghĩa là đã thừa nhận rồi phải không? Cậu Lục, phương án hợp tác lần này vô cùng hấp dẫn, tôi không có ý kiến gì. Tôi chỉ muốn hỏi một chút, vấn đề giá cả thấp nhất là bao nhiêu? 300 tỷ, không phải là 300 tỷ, mà là 3.000 tỷ. 3.000 tỷ, sao có thể? Tôi biết là sản phẩm của Hoàng Ánh đều nhận được sự quan tâm lớn, tôi có thể chia lợi nhuận cho cậu 50% lợi nhuận. Không, cậu hiểu sai rồi, là tôi cho cậu 3.000 tỷ. Cậu Lục, cậu đang nói đùa với tôi phải không? Hay là cậu đang có ý thu mua cổ phần của Ngụy Thị? Không phải, vậy thì tôi không hiểu ý cậu cho lắm. Tôi muốn có được món hàng quý giá của công ty cậu, trái tim vĩnh hằng. Không xong rồi, cô xem tin tức trên báo đi, ảnh của cô. Đây là ảnh tại hôn lễ lúc đó, ngoài Hàng Như Sơ ra không có ai biết cả. Cô xem này, trên mạng cũng có một người khác phát thảo một sơ đồ quan hệ, nói rằng Lục Cẩn Niên là anh cùng cha khác mẹ với Hứa Gia Mộc, cô là vợ cũ của Hứa Gia Mộc, cũng là vợ hiện tại của Lục Cẩn Niên. Khi cô còn chưa ly hôn với Hứa Gia Mộc đã mập mờ không rõ ràng với Lục Cẩn Niên rồi. Tôi phải về nhà ngay mới được. Kiều Kiều, cô phải về cẩn thận, nhà cô bây giờ đã bị đám phóng viên vây kín rồi. Cái gì? Cậu Lục, tôi nghĩ cậu cũng biết, trái tim vĩnh hằng là viên kim cương mà Ngụy Thị chúng tôi không sao bán. Trái tim vĩnh hằng là một trong 10 viên kim cương lớn nhất trên thế giới. Ông nội tôi phải bỏ ra 30 triệu đô la Mỹ mới mua được ở bên Anh. Viên kim cương này là bảo bối trấn tiệm của tập đoàn Hứa Thị, trước giờ chưa từng sao bán. Nếu như cậu thấy điều kiện mà tôi đưa ra không đủ, vậy thì tôi sẽ cho cậu thêm một món nữa. Một trang giấy trắng. Cậu Lục, ý cậu là điều kiện là do tôi tự ý soạn thảo sao? Tôi đã ký tên rồi. Về việc điều kiện, cậu có thể suy nghĩ, sau đó điền vào. Cho dù là tôi không làm được, tôi cũng sẽ nghĩ cách làm bằng được. Kể cả là tôi ra điều kiện muốn lấy toàn bộ cổ phần trong công ty cậu, chỉ cần cậu Ngụy viết ra, tôi sẽ dâng cả hai tay tặng cậu. Cậu Lục, cậu biết thế. Cậu có thể cho tôi biết tại sao cậu lại nhất định muốn có trái tim vĩnh hằng không? Bởi vì vợ tôi thích.
Kiều Kiều, tại sao em lại đặt tên cho vở kịch này là Trái tim Vĩnh Hằng? Đúng vậy, sao không đặt là Trái tim biển cả, sao sáng đất châu Phi gì đó? Bởi vì tôi thích Trái tim Vĩnh Hằng. Tôi và vợ tôi kết hôn hơi nhanh chóng, không tỏ tình, không hẹn hò, không yêu đương, cũng không cầu hôn, thậm chí để đính hôn và kết hôn cũng không có. Chỉ vì vợ cậu thích thì cậu không tiếc vung tay bỏ ra nhiều tiền như vậy mua một viên kim cương. Tuy đã cô ấy không mở lời nói ra, nhưng người khác có làm sao cô ấy không có được. Cậu Lục đúng là một thiên tài trên thương trường, Trái tim Vĩnh Hằng tôi bán cho cậu. Trong tương lai hy vọng dưới sự giúp đỡ của cậu Lục có thể đưa tập đoàn Ngụy Thị lên tầm thế giới. Gọi điện thoại vào giờ này cho tôi làm gì? Cậu không biết là tôi đang đàm phán một hạng mục rất quan trọng sao? Cậu Lục có chuyện lớn rồi. Chuyện kết hôn của cô Kiều và cậu Hứa bị tung ra rồi. Bây giờ trên mạng đang loạn như một nồi cháo. Cũng không biết là ai để lộ địa chỉ nhà cậu. Đám phóng viên vây kín cả Cẩm Tú Viên rồi. Cậu Lục, bây giờ cậu có thời gian để đến lấy trái tim Vĩnh Hằng không? Bây giờ tôi có chút việc gấp, tôi sẽ đến tìm cậu lấy trái tim Vĩnh Hằng sao? Cô Kiều An Hảo, xin hỏi những bức ảnh trên mạng đều là thật sao? Cô Kiều An Hảo, cô và cậu Hứa Gia Mộc ly hôn có phải là vì cô và cậu Lục Cẩn Niên phản bội cậu ấy trước không? Tôi nói rồi, tôi không tiếp nhận phỏng vấn. Các người còn làm ầm lên tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Cô Kiều, chúng tôi đều biết cậu Lục Cẩn Niên và cậu Hứa Gia Mộc là anh em cùng cha khác mẹ. Xin hỏi trong hai người họ, cô yêu ai hơn? Cô Kiều An Hảo có phải là vì cô mà quan hệ giữa hai anh em cậu Lục Cẩn Niên và Hứa Gia Mộc đổ vỡ không? Kiều Kiều, em không sao chứ? Anh Gia Mộc, mau vào nhà thôi. Trời ơi, đây chẳng phải là tổng giám đốc đương nhiệm của tập đoàn Hứa Thị, cậu Hứa Gia Mộc sao? Cậu Hứa Gia Mộc, tại sao cậu lại xuất hiện đột nhiên ở đây? Cậu Hứa Gia Mộc, điều này có thể chứng minh cậu vẫn còn yêu vợ cũ không? Cậu Hứa Gia Mộc, sau khi Kiều An Hảo phản bội cậu, chẳng lẽ cậu không có bất kỳ sự căm hận nào với cô ấy sao? Cô Kiều An Hảo, cô và cậu Hứa Gia Mộc đã ly hôn rồi, tại sao cậu vẫn đối xử tốt với cô ấy như vậy? Có phải là hiện tại cậu và cô và Hứa Gia Mộc có quan hệ bất chính hay không? Cũng có thể nói rằng hiện tại cô vẫn qua lại với cả hai người, đùa cợt với tình cảm của họ phải không? Các người ăn nói hàm hồ gì vậy? Bên mắt nào của cậu nhìn thấy quan hệ của chúng tôi mờ ám? Sao cậu ra tay đánh người? Phiền cậu xin lỗi chúng tôi. Đúng thế, tại sao cậu lại mắng chửi người khác vô cớ như thế? Ai nào động tay đánh người rồi hả? Tôi đã đánh ai nào? Mau gọi điện thoại cho bảo vệ, báo bọn họ đuổi bọn phóng viên đi ngay. Tôi đến bây giờ đây. Vâng cậu Lục. Cảnh sát sao? Số 106 Cẩm Tú Viên, vòng 2 phía tây, có người đột nhập vào nhà riêng của dân. Xin các anh mau cho cảnh sát đến bảo vệ hiện trường. Kiều Kiều, cố gắng lên, anh về ngay bây giờ đây. Cảm ơn anh Gia Mộc. Em đừng nói như vậy, em càng nói trong lòng anh này càng cảm thấy khó chịu, thấy hổ thẹn. Anh Gia Mộc, anh trai anh vẫn ổn chứ? Anh Gia Mộc, anh có bao giờ nghĩ chuyện chúng ta kết hôn chỉ có mấy người biết? Những tin này từ đâu đổ ra vậy? Chỉ có hai gia đình chúng ta có những tấm ảnh đó, tại sao lại bị phát tán lên mạng chứ? Anh Gia Mộc, anh cũng biết đấy, lúc trước em đồng ý đề nghị của mẹ anh là vì em coi anh là bạn. Hơn nữa, anh bị tai nạn hôn mê bất tỉnh, em cũng muốn giúp đỡ anh. Đúng vậy, đúng là em muốn giúp anh. Thế nhưng có lòng tốt của em cuối cùng lại biến thành tai vạ cho em. Anh Gia Mộc, em thực sự không nghĩ rằng mọi chuyện đã biến thành như ngày hôm nay. Bây giờ trên mạng ai cũng chửi rủa em. Cả cuộc đời này của em coi như xong rồi. Em tự hủy hoại của cuộc đời mình không chỉ có một mình em mà còn liên lụy đến cả Lục Cẩn Niên. Anh xin lỗi. Anh Gia Mộc, anh không phải xin lỗi em, đây cũng không phải là lỗi của anh. Kiều Kiều. Sau khi Hứa Thị bị thu mua, đây là lần đầu tiên hai anh em gặp mặt. Cẩn Niên, anh về rồi sao? Lúc nãy em bị phóng viên chặn lại là anh Gia Mộc đã giải vây cho em. Anh đã gọi cảnh sát đến đuổi đám phóng viên đó đi rồi. Thế thì hay là hai người ngồi nói chuyện một lát. Không cần đâu, anh ở đây cũng không có việc gì, anh về trước đây. Tại sao Gia Mộc lại ở đây vậy? Em cũng không biết, em bị phóng viên xô ngã xuống đất, sau đó thì anh Gia Mộc xuất hiện. Em bị ngã sao? Có bị thương ở đâu không? Em nhìn đi, cổ tay bị thương rồi. Không sao, chỉ là vết xước nhỏ thôi. Qua đây, anh bôi thuốc cho. Lần này cũng may là có Gia Mộc, không thì không biết đám phóng viên đó sẽ làm gì em. Chắc là anh Gia Mộc ở bên cạnh nhìn thấy nên mới chạy sang giúp em. Anh còn nghĩ là vì em từng thích cậu ấy nên gặp nguy hiểm liền tìm cậu ấy xin giúp, cứu giúp. Sau này gặp phải chuyện gì thì phải tìm chồng em trước. Có chuyện gì mà chồng em không giải quyết được chưa? Em nhớ rồi.
Cậu ăn cơm chưa? Tống Tương Tư à Tống Tương Tư, sao mày cứ mãi không điều khiển được con tim vậy? Đã cho anh ấy cả 7 năm thanh xuân, vốn quyết tâm từ bỏ trái tim u mê con tim không tỉnh này đi rồi. Vậy mà chỉ cần nhìn thấy anh ấy khóc một chút là toàn bộ lý trí của mày lập tức bị đánh bại. Đừng để ý những tin đó nữa. Những tin đồn nhảm thế này về Kiều Kiều và anh tôi, đối với họ mà nói hậu quả tồi tệ nhất là gì? Toàn dân đang chửi Kiều An Hảo là tiện nhân, cậu thấy hậu quả này vẫn chưa phải là tồi tệ nhất sao? Với Kiều Kiều, ngoại tình ô uế thanh danh, cả đời này danh tiếng của cô ấy coi như xong. Sau này e rằng mỗi lần mọi người chỉ mặc điểm danh những minh tinh cặn bã, cô ấy sẽ bị lôi ra chửi. Còn về sự nghiệp chắc là cũng không còn có sau này nữa đâu. Gần đây chẳng phải là cô ấy tham gia thử vai trên vai nữ chính của Hảo Lai Ổ sao? Xem ra trước mắt chắc không còn kịch mà xem nữa đâu. Còn về Lục Ánh Đế anh trai cậu ta khá hơn Kiều Kiều một chút, nhưng cả đời này sợ là sẽ không giống như mẹ cậu ta, không tránh khỏi ám ảnh của kẻ thứ ba. Cho dù bây giờ hai người bọn họ có đứng đây nói rằng trước kia chỉ là đóng giả kết hôn thì cũng chỉ là giả tràng xe cát mà thôi. Nó không bằng chứng. Cậu thấy so với những tấm ảnh đó thì cái nào đáng tin hơn? Tao không biết là ai ra tay tàn độc như vậy. Nắm được những thông tin nội bộ thế này lại không đến tìm Lục Cẩn Niên tống tiền mà tung thẳng ra như thế. Rõ ràng muốn hủy hoại cả đời người ta mà. Tôi ra ngoài một lát. Hứa thiếu gia, tại sao cô Vân lại đưa tiền cho cậu? Cậu có chịu nói không? Nếu cậu không nói, có tin tôi sẽ đốt toàn bộ số tiền trên tay cậu ngay bây giờ không? Nó là tiền thù lao cho việc Hứa phu nhân bảo tôi câu kết với một số phóng viên đến Cẩm Tú Viên. Quýt! Kiều Kiều, nếu như không vui thì em đừng cười. Đâu có gì mà không vui chứ. Chỉ là bị người khác chửi thôi mà. Từ nhỏ đến lớn cũng chẳng phải là chưa từng bị chửi bao giờ. Có điều lần này bị rất nhiều người chửi mà thôi. Dù gì thì cũng chỉ là chửi thôi, không đau đớn. Không ảnh hưởng được đến em. Sao lại em lại không vui chứ? Em đâu có ngốc. Kiều Kiều, anh biết là em buồn. Buồn thì em cứ nói với anh, không phải nén lại đâu. Anh là chồng em, là người mà em có thể tin tưởng và dựa dẫm mà không cần suy nghĩ. Anh không muốn chỉ có niềm vui mới chia sẻ được với em, mà không thể cùng chia sẻ nỗi buồn. Lục Cẩn Niên, nếu như không phải là em, anh cũng sẽ không bị liên lụy và phải hứng chịu nhiều rắc rối như vậy. Kiều Kiều, chỉ cần được liên quan đến em, cho dù có là rắc rối tày trời thì đối với anh đều là niềm vui. Em đó, sao lúc cười lúc khóc thế như trẻ con ấy? Thì em đúng là trẻ con mà, mới 3 tuổi rưỡi. Thật sao? 3 tuổi rưỡi mà đã lớn thế này rồi kia à? Lục Cẩn Niên, anh là đồ con dê. Kiều Kiều, mặc kệ người khác nói gì em chỉ cần nhớ, người mà Lục Cẩn Niên anh cần là người tốt nhất ở trong lòng anh. Trước đây là như vậy, bây giờ cũng không thay đổi, sau này càng không thay đổi. Người đó sẽ chỉ là em và chỉ có thể là em. Vào khoảnh khắc đó, cảm thấy những phán xét đăng mạc của thế giới bên ngoài đều trở nên vô nghĩa. Có một người như Lục Cẩn Niên yêu mình sâu đậm như vậy, một người mà toàn bộ phụ nữ trên thế giới này cũng khó có thể gặp được. Như vậy là đã mãn nguyện rồi, đủ mãn nguyện rồi. Cậu Lục, có chuyện gì vậy? Sắp xếp cho tôi một chương trình phỏng vấn trong thời gian nhanh nhất. Triệu Anh, không hay rồi, cô mau cùng tôi đến bệnh viện một chuyến. Cô Kiều, chúc mừng cô đã có thai rồi, thai nhi đã được 1 tháng rồi. Cô Kiều, tôi khuyên cô nên tĩnh dưỡng. Tôi biết mà, tắc kinh lâu lắm rồi, 2 hôm nay cũng cứ thấy đạo rực trong người. Thật là, tôi nói rồi mà, theo như tần suất của cô và Lục Ánh Đế, đáng lẽ là phải trúng sớm hơn nữa. Ha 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 ha. Mình có thai rồi, mình có thai được rồi, mình mang thai con của Lục Cẩn Niên. Nhưng bây giờ trên mạng đang chửi mình như vậy, để em bé lớn lên rồi, đi học rồi, tiếp xúc với những bạn nhỏ khác. Nếu như có người nói với em bé những chuyện xấu này thì phải làm sao? Không lẽ mình và Lục Cẩn Niên phải chuyển đi sao? Anh ấy có đồng ý vì mình, vì đứa bé mình rời khỏi công ty mà anh ấy đã phấn đấu lâu như vậy không? Kiều Kiều, mau xem này. Là phỏng vấn Lục Ánh Đế. Cậu Lục, cậu có tiện chia sẻ với chúng tôi một chút về câu chuyện của cậu và cô Kiều không? Hai cô cậu quen nhau khi nào và quen nhau như thế nào vậy? Tôi quen biết cô ấy từ nửa học kỳ đầu tiên của năm lớp 9. Lúc tan học đi đá bóng ở sân vận động, thường xuyên nhìn thấy cô ấy đi ngang qua. Lúc đó tôi bắt đầu để ý đến cô ấy. Đây là cuộc phỏng vấn mà Lục Cẩn Niên cố tình sắp đặt để giải thích cho mối quan hệ của chúng ta sao? Kỳ 2 năm lớp 9, sau khi tan học thì trời đổ mưa, tôi và cô ấy cùng trú mưa dưới một mái hiên. Đẹp nhất không phải là ngày mưa rơi, mà là mái hiên trú mưa cùng em đó. Kiều Kiều, thì ra Lục Ánh Đế thích cô từ lúc lớp 9 cơ à? Hóa ra anh ấy có nhớ.
Hóa ra anh ấy nói là anh ấy cũng thích trời mưa bạch là bởi vì những sở thích giống nhau giữa chúng ta đều là vì đối phương. Có điều tôi thực sự quen biết cô ấy là lúc vào lớp 10. Ồ, vậy có nghĩa là cậu Lục đã yêu cô Kiều một thời gian khá lâu, 1 năm. Không phải 1 năm, là 13 năm. 13 năm? Trời ơi, 13 năm không phải là một khoảng thời gian ngắn đâu. Rất nhiều người từng trải qua giai đoạn yêu thầm, nhưng cuối cùng đều thất bại với hiện thực. Cậu Lục, cậu đã kiên quyết như thế bằng cách nào vậy? Không phải là tôi muốn kiên quyết, mà là tôi không thể không kiên quyết. Bởi vì, ngay từ lúc ban đầu tôi đã đem toàn bộ tình cảm của mình dành cho cô ấy. Từ đó trở đi, không còn lại chút tình cảm nào để dành cho người khác nữa. Vậy tại sao cậu mãi không tỏ tình với cô Kiều vậy? Tôi của lúc đó muốn tặng cho cô ấy món quà sinh nhật còn phải đi phát tờ rơi mất mấy tuần liền. Chưa nói đến chuyện cho cô ấy một cuộc sống tốt, ngay cả những thứ cơ bản nhất là cơm áo gạo tiền tôi cũng không thể cho cô ấy được. Cậu Lục sợ rằng người con gái mà mình thích phải sống cuộc sống cực khổ nên mãi không tỏ tình sao? Vậy sau đó thì sao? Số tiền lương cậu nhận được sau khi đạt giải nam diễn viên xuất sắc nhất cũng rất cao mà, hoàn toàn có thể cho cô Kiều một cuộc sống sung túc, tại sao vẫn không tỏ tình? Tôi có đến tìm gặp tỏ tình, nhưng lúc tôi còn chưa kịp thổ lộ thì tình cảm thì tôi lại biết là cô ấy và người khác đã có hôn ước. Người khác chính là cậu Hứa Sa Mộc phải không? Phải. Vậy liên quan đến những tin đồn vô cùng nóng hổi trên mạng thời gian gần đây, việc cô Kiều và cậu Hứa ly hôn quả thật là có liên quan đến cậu. Nếu như một người đàn ông thật sự thích một người phụ nữ, tôi nghĩ rằng sẽ không có ai muốn hủy hoại danh tiếng của cô ấy. Nếu như tôi thực sự muốn đục khoét chân tượng thì tôi có thể ra tay từ 5 năm trước, rồi vì lúc đó họ mới chỉ có hôn ước với nhau. Tôi chẳng việc gì phải làm cho tình yêu sâu đậm của tôi biến thành không thể tiếp tục yêu nữa. Tôi cũng chẳng việc gì mà lại dương mắt nhìn quãng thời gian 5 năm của tôi và cô ấy trôi mất như vậy. Tôi cũng biết rằng tôi đứng ra nói những câu này thực ra cũng không có tác dụng gì cả, cũng không thay đổi được điều gì. Mọi người đã coi những thứ trên mạng đó là sự thật, tôi nói không phải. Ai tin? Thế nhưng hôm nay tôi vẫn muốn nói là bởi vì quan trọng nhất là tôi muốn nói cho cô ấy nghe. Cho dù cả thế giới này có quay lưng lại với cô ấy, tôi cũng sẽ không chút do dự nào mà đứng bên cạnh cô ấy, đối đầu với cả thế giới. Kiều Kiều, không cần biết có bao nhiêu người nói em không tốt như thế nào, không cần biết có bao nhiêu tin đồn xoay quanh em vẫn mãi mãi là cô công chúa mà anh nâng niu nhất, yêu thương nhất. Xin lỗi em, ngay lúc này đây lại không thể chia sẻ những lời chửi rủa đối với em, nhưng anh sẽ cố hết sức để bảo vệ cho em. Lục Cẩn Niên chưa bao giờ đồng ý quay phỏng vấn. Hôm nay ngồi đó chỉ vì tuyên bố trước mặt toàn thế giới cô ấy đối tốt với cô ấy như thế nào. Cô ấy biết rằng không có bất cứ bằng chứng gì chứng minh rằng Hứa Sa Mộc mà Kiều An Hảo kết hôn cùng trước đó chính là cậu. Vậy nên cậu ấy chỉ có thể dùng cách này để làm sáng tỏ mọi chuyện. Tất nhiên, sức thuyết phục của cách làm sáng tỏ này rất thấp, không thể làm cho ai cũng tin. Thế nhưng cậu ấy muốn làm. Cậu ấy chỉ muốn làm cho cô ấy vui. Lục Cẩn Niên, anh đúng thật là cái đồ làm cho người ta u mê quay cuồng. Rõ ràng là em cũng yêu anh suốt 13 năm. Nhưng tại sao so với việc anh yêu em 13 năm lại nhỏ bé không đáng kể đến thế? Kiều An Hảo, em may mắn đến mức nào lại tìm được một người tình nguyện vì em mà chống lại cả thế giới vậy? Lục Cẩn Niên, Kiều Kiều em làm sao vậy? Lục Cẩn Niên, cảm ơn anh. Em xem truyền hình trực tiếp rồi sao? Lục Cẩn Niên, em muốn ăn quả hạch. Đúng rồi, cả táo nữa, chuối, dâu tây, nho, cả bào ngư nữa. Trứng gà, sữa, đúng rồi, cả chân giò nữa. Bây giờ em muốn ăn mà. Không phải là em ghét ăn chân giò sao? Được, anh mua về cho em. Vâng, em đợi anh ở nhà. Đợi lúc anh ấy về đến nhà biết mình đã có thai, không biết sẽ phản ứng như thế nào nhỉ? Chung cư Tô Uyển. Hứa công tử, cậu định ở chỗ tôi suy sụp đến lúc nào? Hay là nhìn thấy anh trai cậu bảo vệ Kiều An Hảo trước bàn dân thiên hạ cậu sợ ngốc rồi? Chỉ là tôi cảm thấy bao nhiêu năm trôi qua rồi, vốn tưởng là có một số chuyện tôi đều hiểu cả. Thế nhưng bây giờ tôi mới biết là tôi không hiểu gì hết. Có lúc nào mà anh tôi công bố ra ngoài chuyện riêng tư đâu chứ. Kết quả là anh ấy lại nói với dẫn chương trình là tôi rất sẵn lòng. Tôi vẫn biết anh trai tôi thích một cô gái, chỉ là tôi không ngờ rằng người đó lại chính là Kiều An Hảo. Vậy cậu có thích Kiều Kiều không? Bây giờ tôi mới nhớ có lần trong một bữa tiệc anh ấy hỏi tôi có phải liên hôn cùng với Kiều Gia không. Anh ấy còn hỏi tôi là Đại Kiều hay là Tiểu Kiều. Tôi nói là Tiểu Kiều. Tôi thật tình không có ý đó. Nếu như tôi biết anh ấy thích Kiều Kiều, tôi nhất định sẽ không nói là chính tôi chọn Kiều Kiều. Chỉ là tôi thấy trong số bao nhiêu cô gái để liên hôn đó, Kiều Kiều tốt hơn cả mà thôi. Chỉ vì câu nói đó của tôi mà anh ấy đã từ bỏ người con gái mà mình yêu thầm bao nhiêu năm như vậy sao? Vì tôi là em trai anh ấy nên anh ấy mới không muốn làm ảnh hưởng đến hôn nhân của em trai mình, là ý này sao?
Hóa ra người anh lạnh lùng cao ngạo từ trước tới giờ luôn coi mình là người thân thiết nhất, thậm chí còn vì người thân này mà ép bản thân buông tay người mà anh ấy yêu nhất. Ngay cả lúc người con gái mà anh ấy yêu thương nhất bị mọi người phỉ báng, anh ấy cũng không nói ra sự thật rằng người đóng giả là Hứa Gia Mộc đó chính là Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên, chúng ta ra nước ngoài được không anh? Được chứ, em muốn đi nước nào chơi? Em cũng muốn đi chơi, em muốn ra nước ngoài sống. Là vì những chuyện trên mạng đó sao? Sao tự nhiên em lại có dự định này? Kiều Kiều, anh xin lỗi, cuối cùng anh cũng không bảo vệ tốt cho em. Cũng không hẳn, anh có đồng ý không? Thật ra cho dù là ở thành phố nào, quốc gia nào, bất cứ góc nào trên trái đất này, chỉ cần Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo ở bên nhau thì chính là cái kết tươi đẹp nhất rồi phải không? Được, nghe em hết. Chúng mình ở nước ngoài sống. Nơi có Kiều An Hảo chính là nhà của Lục Cẩn Niên. Chị Tương Tư, em có thai rồi, vậy nên em và Lục Cẩn Niên bàn bạc sẽ ra nước ngoài sống. Chị xem lúc nào chị rảnh em mời chị ăn bữa cơm. Nè, anh xem đi. Đúng thật là bây giờ có thai ở trong nước lo lắng không có lợi cho việc dưỡng thai với sự phát triển cho em bé. Mẹ tôi cuối cùng cũng đã ép được họ phải rời xa quê hương sao? Tôi nghĩ chắc là vì đứa bé thôi. Họ cũng không muốn đứa trẻ mới ra đời trong không khí như thế này. Họ cũng không muốn em bé giống như Lục Cẩn Niên, ám ảnh lúc còn nhỏ cả đời không hạnh phúc đâu. Ngày mai là ngày cuối cùng Kiều Kiều tham gia vòng loại phải không? Cô giúp tôi một việc. Nghĩ cách giúp tôi lên sân khấu cho tôi thời gian 10 phút. 10 phút là đủ rồi. Không nghĩ kỹ chưa? Một người là anh trai, một bên là anh trai và người bạn tốt nhất của cậu, một bên là mẹ ruột của cậu, vì đạn nhĩ diệt thân không dễ dàng vậy đâu. Cô đang quan tâm tôi đó hả? Tôi nói cho cậu bát mì, ăn rồi hãy đi, coi như là tiễn cậu. Tống Tương Tương, cô có thể cho tôi biết rốt cuộc đây là thứ gì không? Mì trộn tương, chưa ăn bao giờ sao? Mì trộn tương nhà cô như thế này đó hả? Cô nói xem, có nổ bát mì thôi cũng không biết đâu, sao nè ai lấy cô? Liên quan đến gì tới cậu? Dù sao thì cũng sẽ không gả cho cậu đâu. Tôi rất vui mừng khi được làm khách mời trong cuộc thi chung kết hôm nay, vậy nên tôi đặc biệt chuẩn bị cho mọi người một bất ngờ, xin mời lên sân khấu. Hứa Gia Mộc. Chào mọi người, tôi là tổng giám đốc đương nhiệm của tập đoàn Hứa Thị, Hứa Gia Mộc. Đúng vậy, sao hôm nay cậu ấy lại xuất hiện ở cuộc thi này? Hứa Gia Mộc chính là chồng cũ của Kiều An Hảo sao? Tôi rất cảm ơn cô Tống Tương Tư vì đã tạo tôi điều kiện. 10 phút này, tôi đứng trên sân khấu này không phải là để biểu diễn mà là muốn giải thích. Anh Gia Mộc, cậu ấy muốn giải thích cái gì? Không sai, đúng là tôi và Kiều An Hảo đã từng có hôn ước, nhưng giữa tôi và cô Kiều An Hảo không có bất cứ chuyện tình cảm gì đơn giản mà nói. Những năm nay cô Kiều luôn là một người bạn tốt của tôi. Nhưng trên thực tế cho đến tận hôm nay tôi là một người độc thân chưa từng kết hôn, chứ không phải là ly hôn rồi độc thân, đơn giản là tôi và cô Kiều chưa từng đi nhận giấy đăng ký kết hôn. Tấm ảnh cưới mà mọi người nhìn thấy trên mạng, người trong ảnh không phải là tôi. Cái gì? Cậu ta nói gì vậy thật sao? Sao có thể như vậy được? Chẳng lẽ trên đời này lại có hai cậu Hứa Gia Mộc sao? Không sai, đã từng có hai Hứa Gia Mộc. Cẩn Niên. Hứa Gia Mộc còn lại chính là anh trai tôi, Lục Cẩn Niên. Mọi người đều biết năm ngoái tôi bị tai nạn giao thông, vậy nên tôi muốn cho mọi người xem một thứ này. Đây là bệnh án của tôi. Từ những bức ảnh này mọi người đều có thể thấy rõ rằng lúc tôi thực sự tỉnh táo lại là tháng 9 năm ngoái chứ không phải tháng 2. Bởi vì lúc đó tôi đang trong trạng thái hôn mê, ngay cả các bác sĩ cũng không dám chắc khi nào tỉnh lại, mà tập đoàn Hứa Thị đã đang trên bờ vực nguy hiểm. Vì muốn giữ vững gia nghiệp đã tìm anh trai tôi và Kiều Kiều đóng giả làm tôi, giả làm vợ chồng. Anh trai tôi là Ánh Đế, diễn xuất của anh ấy hoàn toàn có thể đánh lừa tất cả mọi người. Anh ấy giữ kín chuyện này là bởi vì anh ấy không muốn làm tổn thương tôi, làm tổn thương đến em trai này, người thân ruột thịt của anh ấy. Tôi hy vọng sau khi tôi đứng ra giải thích, làm sáng tỏ chân tướng sự việc, mọi người sẽ ngừng việc công kích cô Kiều An Hảo. Xin cảm ơn. Tôi thay mặt mẹ tôi xin lỗi hai người, thành thực xin lỗi. Anh Gia Mộc, cô Kiều cố lên, chúng tôi ủng hộ cô. Sự thật đằng sau câu chuyện này thật khiến người ta giật mình. Mau lên mạng xem video đi. Lần này thì những người từng chửi Kiều An Hảo phải xin lỗi cô ấy. Mình rất muốn làm một đứa con trai có hiếu, nhưng người có lỗi là mẹ mình. Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo đều vô tội. Mời cô Kiều lên sân khấu. Cô Kiều An Hảo sẽ mang đến tiết mục gì cho mọi người đây? Thật ra tôi đã chuẩn bị một số tiết mục vũ đạo, nhưng vì một số lý do tôi không thể nhảy được, vậy nên tôi định kể cho mọi người nghe một câu chuyện. Chuyện kể rằng có một người nói anh ấy đã đợi tôi suốt 13 năm. 13 năm nói ra thì chỉ có vỏn vẹn 3 chữ, nhưng lại ẩn giấu hơn 5.000 đêm dày đặc.
dày dặt, dằn vặt. Có điều anh ấy không biết rằng để lại trong tôi ký ức sâu đậm nhất là anh ấy đã đợi tôi 16 tiếng đồng hồ. Cậu Lục, cô Kiều hình như đang kể về cậu. Lúc còn đi học, tôi thường xuyên nhìn qua khung cửa sổ, thấy anh ấy cầm chiếc bút chì vẽ gì đó. Lúc đó tôi rất tò mò rốt cuộc anh ấy vẽ gì vậy, có điều tôi chưa từng có cơ hội để hỏi. Sau rất nhiều năm tôi mới biết những lúc đó anh ấy đang vẽ tôi. Có một khoảng thời gian anh ấy xa rời tôi. Trước khi rời đi, anh ấy có gửi cho một người bạn một mail rất dài. Trong mỗi câu nói đều liên quan đến tôi. Đêm hôm đó rõ ràng đã hẹn cùng ăn tối nhưng tôi lại lỡ hẹn không đến. Trong đêm trời đổ mưa anh ấy vẫn không chịu ra về. Anh ấy gửi cho tôi rất nhiều tin nhắn, một mực nhấn mạnh câu nói đó: anh sẽ ở đây đợi em, không đi đâu hết. Năm ngoái khi tôi bị cuốn vào tin đồn dùng thuốc viện, anh ấy thương tôi bị mọi người chửi nên đã đứng ra tung tin mình là con riêng, sau đó dùng toàn bộ những chuyện đen tối nhục nhã để lộ cho mọi người biết, chỉ là vì muốn bảo vệ tôi. Không phải là tôi đang khoe khoang, cũng chẳng phải là tôi đang khoe mẹ hạnh phúc. Tôi chỉ muốn đứng trên sân khấu này kể một lần tất cả những chuyện mà anh ấy đã từng làm vì tôi. Tôi muốn nói với anh ấy rằng tuy là tôi chưa từng nói ra nhưng trong lòng tôi luôn ghi nhớ. Ở phần kết của câu chuyện này tôi muốn nói với anh ấy một câu: em yêu anh. Lục Cẩn Niên, có lẽ chúng ta không cần phải ra nước ngoài nữa đâu. Còn chúng ta có thể để con của chúng ta được sinh ra dưới chế độ quốc gia này, chứ không cần phải sợ nó bị người khác chỉ trỏ nữa. Em nói gì cơ? Con của chúng ta? Vâng, Lục Cẩn Niên, em có thai rồi. Thẩm Minh Triết, có. Kiều Kiều vừa nói gì vậy? À, cô ấy nói là cô ấy có thai rồi. Kiều Kiều có thai rồi? Em có thai rồi? Phải, hôm qua vừa mới kiểm tra xong, được 1 tháng rồi. Anh sắp lập bố sao? Vâng. Sao hôm qua em không nói cho anh biết? Chẳng phải là em định hôm nay cho anh một bất ngờ sao? Hả? Lục Cẩn Niên, anh làm gì vậy? Wow. Lục Cẩn Niên, mau thả em xuống, anh bế em đến tận bãi đổ xe, cả thế giới đều nhìn thấy rồi đấy. Mang thai rồi mà em vẫn chạy đến đây thi thố à? Em không biết chăm sóc bản thân quá rồi đấy. Em thế này làm sao anh yên tâm để em trông em bé được? Em chắc chắn tư thế ngồi này là thoải mái nhất chứ. Có cần phải đổi góc một độ một chút không? Thế này có thoải mái hơn không? Em bé bây giờ vẫn chưa thành hình đâu, mới nhỏ như hạt đậu thôi. Vậy nên ngồi thế nào cũng không sao đâu. Bác sĩ nào nói thế, đúng thật là lang băm. Con của anh sao lại là hạt đậu tương được? Chăm sóc và yêu thương quá mức sẽ làm cho người ta nghẹt thở mất. Mau về cảm thú viên thôi. Lục Cẩn Niên, em cho anh biết anh mà cứ quan tâm em bé thế này bỏ quên em sẽ nói với nó lúc đó ở Mỹ. Lúc trước ở Mỹ em có nó, đến ngày thứ 2 anh bắt em uống thuốc tránh thai muốn bỏ nó. Kiều Kiều, anh vui mừng quá thôi, em đừng giận. Kiều Kiều, anh sẽ là một người bố tốt. Có điều trước khi làm một người bố tốt anh chắc chắn phải là một người chồng tốt trước. Những lời em nói trên sân khấu lúc nãy là sự cứu rỗi của cả đời anh. Kiều Kiều, cảm ơn em. Anh sẽ đối tốt với em cả đời. Cảm ơn em đã yêu anh, cảm ơn em đã làm vợ anh, cảm ơn em đã mang thai đứa con của anh. Anh sẽ dùng toàn bộ thời gian của mình cố gắng đối thật tốt với em. Kể từ hôm nay, tao không có đứa con trai như mày. Mày cao thượng, mày công tâm, tao là kẻ tiểu nhân bỉ ổi, mau cút đi. Thiếu gia, bây giờ phu nhân không muốn gặp cậu, tạm thời cậu đừng ở đây, đừng để bệnh tình của phu nhân nặng thêm. Vậy hôm khác tôi lại tới. Em có rảnh không? Rảnh. Đấu một trận nhé. Được. Sau khi anh đi có một thời gian dài em chưa có trận bóng nào thoải mái như thế này. Anh cũng lâu lắm rồi không chơi bóng. Sao Mộc, anh chưa bao giờ trách chú cả. Em biết, thật ra em cũng chưa từng trách anh. Cảm ơn chú. Sao Mộc, từ xưa đến nay mẹ con không có thù sâu hận lớn đâu. Vâng. Chơi thêm trận nữa. Vâng. Chúc mừng hai người, mẹ bầu và em bé sức khỏe đều rất tốt. Anh đưa em đến một nơi này nhé. Đi đâu? Đến rồi em sẽ biết. Đây không phải là trường cũ của chúng mình sao? Đã gần 10 năm rồi, có nhiều thứ đã không còn như trước nữa rồi nè. Nhưng bố cục cơ bản vẫn không đổi. Em nhìn quán internet đối diện kìa vẫn còn mở cửa đấy. Hôm nay là cuối tuần yên tĩnh thật đó.
Chiếc bàn này là lúc em vẫn đang học ở lớp số 3 hay bò ra đấy. Wow, toàn bộ bạn học trong phòng đều giống hệt như cũ. Em còn không nhận đấy. Anh lừa em hả? Anh làm gì? Em sợ xem bên trong có khắc chữ phải không? Smiley? Là anh khắc sao? Smiley nghĩa là see how much I love you. Lục Cẩn Niên, hãng hàng đó là của anh. Sau khi anh chuyển từ lớp chọn số 1 sang lớp số 3, có phải là cố ý chọn cái bàn mà em từng ngồi không? Không chỉ có bàn mà em từng ngồi, ghế cũng là ghế của em từng ngồi. Wow, anh thật là biến thái. Chỗ đó, em từng nhìn thấy một bạn gái đưa cho anh một bức thư tình. Thật sao? Thế thì trùng hợp quá. Anh nhìn thấy từng có một bạn nam nhét sô-cô-la cũng ở chỗ đó. Có đâu, sô-cô-la em không ăn, em cho chị ăn hả? Anh cũng vậy, thư tình anh không đọc, vứt luôn vào thùng rác. Thời còn đi học, em thường xuyên dạo bộ trên con đường này, lần nào đi lăng quăng cũng gặp anh. Trùng hợp quá, trước đây anh thích con đường này cũng bởi vì có thể gặp được em. Lúc đó mỗi lần gặp anh hoặc là anh vừa từ thư viện đi ra hoặc là chuẩn bị đi vào, đúng là bác học. Anh không thường xuyên đến thư viện đâu, chỉ là hay gặp em trên con đường này, chỉ là lấy cớ vào thư viện thôi. Trước đây, nếu như em lấy hết khí nói với anh, em thích anh, thì có thể chúng ta sẽ có thể hạnh phúc ở bên nhau như thế này sớm hơn không? Lục Cẩn Niên, nếu như anh ra hiệu cho em một chút thôi, chúng mình sẽ không bỏ lỡ lâu như vậy. May là anh Gia Mộc không thích em. Nếu như em và anh Gia Mộc không hủy bỏ hôn ước, có phải là cả đời này chúng mình sẽ không có cơ hội ở bên nhau không? Trong lòng anh, Gia Mộc tốt hơn anh gấp trăm lần, cậu ấy càng thích hợp ở bên em hơn. Cho đến bây giờ anh vẫn thấy mình không xứng với em. Nếu như Gia Mộc không hủy bỏ hôn ước, anh nguyện nuốt hết tất cả đau thương, cũng tuyệt đối không để em biết được rốt cuộc anh đã làm cho em những gì. Bởi không mang lại gánh nặng cho em là việc duy nhất mà anh có thể làm vì em. Nếu như em thực sự ở bên người khác, anh sẽ thế nào? Cả đời không lấy vợ, cô đơn đến già. Kiều Kiều, em còn nhớ chỗ này không? Đây là nơi mà lần đầu tiên chúng ta chính thức quen biết. Em nhớ, lúc đó em đi cùng với Kiều An Hảo, anh Gia Mộc giới thiệu chúng ta cho nhau. Em nói, chào cậu, mình là Kiều An Hảo. Đó là câu đầu tiên mà em nói với anh. Nhưng lúc đó, nhìn anh hơi lạnh lùng, chỉ một câu. Cuối cùng thì anh Gia Mộc là người nói cho em biết tên của anh. Anh nhớ lúc đó anh nói hai chứ không phải là Kiều Kiều, đây là thứ mà anh nợ em. 13 năm trước, anh đã muốn nói với em rồi. Kiều Kiều, anh có thể theo đuổi em không? Sau khi anh theo đuổi được em là bạn gái anh nhé. Kiều Kiều, anh yêu em. Lúc anh nói ra câu này anh còn yêu em hơn ban nãy. Chỉ cần một nụ cười vô tình của em thôi cũng có thể làm ấm áp cả thế giới của anh. Kiều An Hảo, em có đồng ý lấy anh không? Lấy anh đấy, đồng ý. Mọi người, hôm nay anh bảo đến đây đi dạo thực ra là đều là chuẩn bị những thứ này sao? Vậy em không đừng tùy tiện những lời anh nhỉ? Hả? Bởi vì luôn là anh đơn phương tỏ tình với em. Nói về tình cảm 13 năm nay của anh dành cho em vẫn chưa từng nói với anh chuyện. Thật ra em cũng yêu anh 13 năm nay rồi. Bức thư tình này Thư đã viết xong từ 5 năm trước, cái đêm từ Hàng Châu về đây. Chuyện này là sao? Đây không phải là đoạn trong bút ghi âm. Xin lỗi em, đây là lỗi của chị. Lúc đó bố tôi muốn ép tôi lấy Hứa Gia Mộc. Cái gì? Chị đúng lúc ghi âm lại đoạn em đọc thơ cho Gia Mộc rồi đưa cho Hàng Như Sơ. Chết tiệt, Kiều An Hảo, cô hại tôi hả? Chẳng trách mẹ tôi gán ghép tôi với Kiều Kiều với nhau. Ồ, nếu không lừa mẹ cậu thì cậu muốn ly hôn với tôi hay là thế nào? Thế có phải là xong không? Đừng, tôi không muốn lấy cô đâu. Tóm lại là bây giờ Kiều Kiều và Lục Cẩn Niên đã tu thành chính quả. Cục đá này trong lòng tôi cũng coi như không còn nữa rồi. Kiều Kiều, em đừng trách chị sợ em sẽ ghét chị nên mới không có dũng khí xin lỗi em. Kiều Kiều, có tha thứ cho cô hay không cần biết. Sau này cô phải giải thích rõ ràng chuyện này với mẹ tôi. Nhìn mẹ tôi tức như vậy, đấy là do mẹ cậu tôi làm ầm lên thôi. Đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ý là Kiều An Hảo và Hứa Gia Mộc bọn họ chưa từng thổ lộ tình cảm với nhau, mà là đang kiểm định thư tình. Đoạn thư tình này là Kiều An Hảo viết cho cậu đấy. Vậy anh có thể hiểu là từ rất lâu về trước em đã thích anh được không? Anh không biết đâu, cái chỗ mà anh khắc chữ ấy là em dùng 2 tháng tiền tiêu vặt đổi với Kiều An Hảo đấy. Bởi vì mỗi buổi tiết học số 3 chiều thứ tư hàng tuần có thể nhìn thấy anh chơi bóng rổ. Anh không biết đâu, ở trong bụi cây nhỏ đằng sau trường thì bỏ lỡ anh mà em đã khóc biết bao nước mắt. Ở tiệm tạp hóa bên cạnh nhà anh chỉ muốn
Cạnh nhà ăn chỉ muốn giả vờ không hẹn mà gặp, muốn biết bao là nước tăng lực mà em không thích uống. Quãng thời gian khờ khạo của tuổi thanh xuân đó, không phải chỉ có một mình anh cố gắng, mà em cũng ra sức hệt giống như anh vậy. Kiều Kiều, anh rất vui. Vậy, vâng, vậy nên bây giờ em có thể trả lời câu hỏi của anh rồi. Em đồng ý. Hóa ra bao nhiêu năm nay không phải vì có một ai đó nỗ lực vì tình yêu, mà là cả hai chúng ta đều cố hết sức để yêu cha giết đối phương. Em có biết không, chỉ vì có một câu cậu bạn nam nói xấu sau lưng em mà anh đã đánh nhau với cậu ta đằng sau tòa nhà lớp học. Vì muốn thi được vào lớp số 2, đến 1 giờ đêm em vẫn chưa ngủ, thật là một cô ác mộng kéo dài nửa năm. Em mua bao nhiêu nước tăng lực thì anh mua bấy nhiêu kẹo mút mà anh cũng không ăn. Chực, hai người đang thi đấu xem ai là người yêu hơn. Ai là người yêu hơn ai sao? Khoe ân ái quá cũng làm tôi mù cả mắt. Kiều Kiều, em có biết trên đời này hai tiếng hay nhất là gì không? Vợ ơi, Lục Cẩn Niên, có một chuyện em vẫn chưa nói với anh. Em yêu anh từ cái nhìn đầu tiên, chính là hôm cùng trú mưa đó. Em đã thích anh rồi, thích anh suốt 13 năm. Trùng hợp quá, anh cũng thích em 13 năm rồi.